for the next round. It does mean that you want to keep it clean. Meteor, the only player that can really go down with it out being too much of a detriment. And obviously getting that extra information is a decent start. Zeka finding one. That's the spike down for Gen.G as well. This is starting to get worrying. Well, Texture's down to 13 HP as well. You know, he's pretty much in an even fight regardless of who he takes on. That heal needed to come through. Luckily, there's been some time. As that clock runs down, the health goes back up for Texture. 100 HP. Lakia and Munchkin there to fight with him, but they have to walk into the open to take that spike into a big crossfire in play for Sentinels. Instead, they're going to take some space in heaven, get that little bit of extra space to play with. Here comes a snake. It's not gone fully into the corner. Still a nade to play with for Texture, flash for Lakia, but they're caught off guard, and Zeus is intense. Pick off both up top. That's a disaster for Gen.G. Now 1-1 after winning the pistol. Ôi lộn vậy, vừa vô cái thắng đầu quá. Echo luôn à. Maybe some jitters for Gen.G because anh ngủ thiếu quá, anh quên á. Mệt quá. Rồi xong rồi đủ má, Gen.G hôm nay cút luôn. Thua Echo luôn. And that is a really rough way to kick off your attack. Rồi xong rồi. Fully bought up on what was meant to be an easy victory. Má, Sentinel đội tuyển tôi yêu rồi. Chết cơm. Just a few pistols will struggle immensely on this. Now we've seen this a couple times. This poison orb thrown up over. Đánh dễ khúc đầu đúng rồi đó, khúc sau thôi. Khỏi em ơi, khỏi quanh ơi. Biết sao không? Trận sau mình set up. Hiểu không? Tại vì trận này á, thật ra là nó cũng là kiểu có bùa hộ mạng rồi. Ai thua thì vẫn còn cơ hội, nên là mình không cần vô Discord. Nhưng mà trận sau Paper Dead bắn thì mình vô Discord mình coi. Hiểu không? Mình chừa lại cái limit của mình đó để mình vô Discord mình coi. Trận này mình coi làm thủ tục ở ngoài đi. Trận này chưa quan trọng lắm. Rồi đủ má, mấy ông này lại thua Discord nữa. Để thua cái round bonus rồi. Sassy! Ôi! Rồi, Sassy bắn như cặt nha này. Sassy tầm này hết giết được một. Sassy tầm này giết được một là hết cỡ. Chán. Xong luôn. Xong luôn. Lại thua kiểu này nữa rồi. Đéo hiểu luôn, thua Echo tiếp. Just absolutely insane to see this in the first 3 rounds. That back and forth. That was Zeus's orb as well that went down, because the other one was thrown in B main. Yeah, you're right. So that means that he got caught by his own utility. Again, it's an error from either side. Both in the early stages have made mistakes. All right, Tens. That's one hell of a em có đi SOY đi 100 con là không? It's definitely not the prettiest of buys, but even still, somehow the team with the weaker has got off to a good start. Well, that's it, because they happen to take the fight up against one of the players who has that rifle. And Gen.G, other side of the map, he's running the Phantom, now actually swapping over. Gonna be Sen and Tens towards A. But for the side of Sentinels, those 2 rifles, they stand a good chance in any fight. Those pistols, though, they're left to do a lot. The whole mid-control is around those pistols. They want to be playing this off the utility. That's the nade going through. Trời đủ má, hai team này thi nhau thua Echo vậy. Now down to 83. Nữa hả? There's a little bit of decay as well. The orb had gone up. They got a rifle. Má, hai team này thi nhau thua Echo à. Check if anybody was holding the rifle. So that's now a 3rd gun picked up from Sentinels. So they have boosted this. Mấy này anh giỡn. 40 seconds left. 3 players still within the B side. Ồ má, mấy này anh giỡn. Tens with a paranoia available to him. Nothing really on Zelsis though, so it is going to be onto him. Oh, he's forced out of position. That paranoia. It's landed on the players further. Trời. Was blinded. Caught by the trap. Another now inside, and while he's. Trời ơi, đủ má, con cặc gì vậy? For Zelsis, he's being wrapped on. At least a chance to shut him down. One that they must realize. Meteor, there we go. It's a connection with 12 seconds left, and the spike Phải luôn. into heaven. Phải luôn. Even if the last kill wasn't found,
Vãi lồn, hai cái ông mà đạp vô cái cháp nhìn địt con mẹ nó đần. Cái ông nào á đang đứng chung với đồng đội á ở trong sóc á, đéo đồng đội bị đạp cháp mà đéo dơ bắn phụ đi. Vãi lồn. Bố nào ấy nhờ? Đĩ mẹ đó, bố nào ấy? Để coi coi ai đây. Rồi. Xong rồi Sky đạp. Ôi ôi, ông Caron. Ông Caron với ông Lakia, hai ông này đập cháp xong đéo phụ nhau gì hết. Hài vãi lồn. Kaplan with his thrifty calls. Forgot the MasterCard in front of it, but I'll forgive him. I'll forgive him this once. Well, Gen.G, they're not going to be too happy. Đúng má, thế giới, hai ông này thế giới. Một cái cháp mà nó đập, một cái cháp mà hai ông thay phiên nhau đạp. Phải cứt. Chịu con mẹ luôn á. Lần này có mùi hề hề. Got so far forward before anybody really realized. Tens up above. Has support from Celsius, but this will be an afterplant. This time, I don't think there's any denial. And Meteor hasn't stopped his push. He's still going forward. It's a lot of space to take. A position you usually expect, but the big difference to this is Karen. He's also there with a paranoia in hand, and it's about to come through. There it is. The step was heard. But luckily, those players are able to round the corner just in time. Nade really going to force Meteor back, but he falls back anyways, concedes the space. They're going to commit utility to trying to clear that back out, at least in his mind, but the paranoia is kept in the back pocket, now burned up to go towards Elbow. Here comes the blast pack from Zekin. He's towards the side, picking up Karen, and Celsius had opened up the rest, leaving Meteor alone, doing so much damage. It looks like Munchkin was able to reach an angle, and with the snake bite landed, that's buying a little bit more time. Tens has to run for the hills now. Trời ơi đủ má, hai team này tấu hài. It's not quite a MasterCard thrifty, but it is a Red Bull clutch. The script really is just paying dividends at this point. A round breakback for Gen.G. Coming off the clutch again, we talk about Sentinels and retakes, and they're phenomenal. Just being able to come in from behind, isolating these fights, and even after the aggressive positions that were held. But as Munchkin, the leader of the team, someone who's been highlighted so many times by different members of his roster. Thư ơi, đừng đi em ơi, đừng đi, ngưng đi. Straight away, Bladestorm popped. The pacey side of this round looking to come out as they take early space towards this A site. Pit already into mid, but straight over the top goes Meteor. He's looking to pressure. Má, thằng John QT này trốn hay quá. Thằng John QT này độ má. Nó lẫn kìa. Thằng John QT này nó lẫn kìa. Sentinels crunch just yet, and look at how much they're keeping in their back pocket for the eventual fight. Paranoia is still to work with. Almost every piece of utility, that the big ones online. One flash just popped by Sassy, but Meteor returns. The blades are used up. Look, they're not finished pushing. Lakia phải lộn. Hello Meteor, đụng má vừa ném phát xong nhảy ra bắn cho mặt bồ luôn. Đụng má ông Munchkin này địt mẹ sập lồn vậy. Oh, you bắn rồi. That's a huge position for them to play with. And now Sentinels even send Sassy back to reclaim it, buying so much time as only John QT's on the site, flanked out and distracted by Meteor. The clock is running down. Munchkin late flanks up through heaven, and the classic flank's awkward. The knife kill is in, but it's too little too late. Again, the time is enough for Gen.G to claim the round. Má, gì xịt bắn cái pha dở quá. Di xịt bắn cái pha đó dở quá. Di xịt pha đó mà ăn hôi được là win rồi. Ăn hôi được là win rồi đó. Ồ dở. Nó đang chạy này mà. Anh là ủng hộ team nào á? Team chiến thắng. Vậy cũng hỏi. Vậy cũng hỏi. It's the spike to do the job. 4-2 in the lead. As said, this has been Sentinel's home turf. We even saw the video earlier, John QT saying, wow, you know, it's his favorite map, and you can understand why. Làm như mới coi kênh này lần đầu hay sao? Hỏi câu ngôn nghê. 7 of the last 8 won on this map.
đây không phải là gió chiều nào theo chiều đó, đây là phương châm của kênh này, là chúng tôi là fan của những đội chiến thắng. Kênh này ghét người thua cuộc. Nói cho đúng, nói thì nói cho đúng. Gen.G denied some more information around mid. Looks like the rotates are underway. Swinging all the way back to the B side. Sentinels have been able to win with pistols before. Má, game B giờ thành game của tương lai rồi kìa anh em. Mấy đứa, game B giờ thành game của tương lai rồi kìa. Độ mấy cái kênh mà anh đang coi là kênh quốc tế của nó đúng không? Valorant Champion Tour bây giờ đang là 112.000 view rồi kìa. Má, ác chưa? Má, game tương lai tới rồi đó. Đát vô, mù. Hay luôn. Round to win, but a showstopper pop. It's going to be a gamble from Zek, and he has to pick a spot, and he's found Karen, but landed with his back turned to Munchkin. A quick execution leaves John QT alone. Cái đó là trên Switch Hoàng. Cái đó là trên Switch mà. Này là mình trên YouTube, mình chỉ nói tính đi một bên YouTube thôi. Này là mới là trên platform này thôi, còn nhiều platform khác nữa mà. Này mình chỉ nói riêng cái kênh mình đang coi thôi, hiểu không? Riêng cái kênh mình đang coi thôi là nó đã nhiều rồi. Còn những cái platform khác nữa là thôi á. Ôi, Sentinel bắn đéo lại tụi này rồi. Đám này chạy bài 2 cơm đủ má, mượt quá. It has been such a worldie of a game. And here's someone as well. This is his 7th, I believe, international event. The best spot the Munchkin has ever finished is 9th to 10th. He went through the likes of Crazy Raccoon in the past, a team that never really achieved anything. As mentioned, he has already got top 3. This man is gunning for so much more. Yeah, they were Crazy Raccoon. I remember a good regional team, but once they came to the international stage, and for a lot of Munchkin's teams, they thì KOL lớn they couldn't stand up to. Vẫn không qua được CS nữa hả? Actually, even Munchkin's runs, it was always playing the same teams twice. Like chịu thôi em ơi, CS giờ sống hơn mười mấy năm rồi mà, gần 20 năm rồi, game đó giờ 20 năm rồi. Bây giờ CS cũng xuống từ từ rồi, mình phải chấp nhận thôi. Anh chơi cả 2 game mà, nhưng mà phải chịu thôi. CS bây giờ khó thu hút người mới lắm, khó. And he's leading by example right now. He's forced Sentinels into a position where they're taking a pause. And again, you look at some of the results. This is a team that không chết được, nó vẫn khỏe lắm. CS vẫn ok. CS vẫn chơi khỏe em ơi, nhưng mà nó không đại trà nữa thôi. Hồi xưa không có nhiều sự lựa chọn khi chơi FPS, bây giờ đầy. Khó rồi em ơi. Giờ đầy. Thích game gì thì chơi game đó thôi. Clearly having a lot of faith in this gun, but having your Sky play it, that's intriguing. If I wasn't already a fan of Gen.G, I'll tell you what, I'm gonna need a jersey after this one. Been complaining all tournament, all month long about how little this is being used, and they're coming in attack side on split and on Sky as well. Nếu mà người mới chơi bắt đầu thì chơi Valorant là hợp hơn, dễ hơn, dễ chơi hơn nhiều. He's learning from the best. Well, 5 on the board already for Gen.G, as we said. This was not going to be a pretty start from what we guessed at least. Split. Ví dụ như bây giờ em chơi đơn giản thôi. Bây giờ em mà bắn như CS:GO á, mà em CS2 á, mà em CS:GO đã sẽ gọi chung là CS:GO đi. Mà em muốn có một cái highlight kiểu như A clutch hay là 1 đấu 3, 1 đấu 4 á, đồ má. Đối với người chơi mới đó là khó, thực sự. Tại vì nó kết hợp nhiều thứ lắm. Em phải có một cái vị trí đẹp, kỹ năng em phải tốt, timing của em xài bơm mềm phải chuẩn. Đấy. Còn cái game này thật sự là nó không khó để làm được những cái điều đó, kể cả những găng thấp luôn. Nói thật. Biết một chút xíu line up là gần như là em đã có thể thắng được một cái tình huống nữa, bắn bot lane rồi. Nó dễ hơn rất là nhiều. Cho nên là em không có cần đầu tư nhiều thời gian để bắt đầu chơi như là CS:GO. CS:GO á, nội cái chuyện mà cần fix thôi là nó đã là một cái rào cản lớn đối với những người mới chơi rồi. Mới chơi biết con mẹ gì đâu cần fix. Trong khi Valorant này cần gì phải biết, lóc vô chơi luôn, đeo cần. Default chơi được hết, đã cần phải chỉnh gì đâu. 43 với 12, 16 9 y chang nhau. Đúng chưa? Không gì mất, không gì đặc biệt hết. Full HP,
Khó rồi, rồi ông này bay kiểu điên rồi. Khó luôn. Ở Valorant thì 16-9 với 4-3 thì như nhau, nhưng mà CS:GO thì nó khác, cái hitbox nó sẽ khác. Cái kiểu như mà em nhìn cái model nó bự bự hơn, nhìn nó dễ chơi hơn. Anh vẫn chuộng 4-3 mà, anh vẫn chuộng 4-3 hơn ở CS:GO hơn mà. Nhưng mà cái đó là chỉ là tiểu tiết thôi, nhưng mà cách chơi thì này nọ thì CS2 chơi nặng hơn nhiều. CS2 nặng kỹ năng lắm, nặng nhiều thứ lắm. Ôi độ má, ông Minh Kinh này chửi kinh vậy. Thiệt mà, bố Minh Kinh này mới có đúng một mùa bay rồi má, bắn mà chửi kinh thế. Gãy to thế. Tính ra đợt Gen.G chưa lên, bố này bắn cũng thở như chó mà, không phải bắn hay đâu. Đợt này vừa lên tí mà chửi kinh thế. Cool as a cucumber as we go into round number 9. Sentinels, as we said, chẳng đấy. And the pistols are apparent to us. There's only a few ghosts, a sheriff. This is a round that they've won before, so you have to be careful. And well, caution to the wind for Tens. He goes through the orb and falls right down. Bày quá. Let's see what else we've got though. Đi mình 2 hả? Thôi, thằng này có tuổi em. Thằng này còn xa mấy bằng đi mình của anh em ơi. Ông này độ mà. Ông này gáy chơi thôi, Đang có mấy đồng đội bắn căng quá, gáy chơi cho mấy đồng đội bắn bay mà. On an absolute tear. Again, just the patience. You're going to see the gamble. I don't really blame Sen at this point. They've had so many late A takes that they're reading into the fact that, okay, this is going to be A. And what happens? Texture just walks a little stroll straight in towards this B site. A round that now already looks over. Yeah, sure, the Sentinels retakes have been good historically. But if they pull this one off with a couple of ghosts, a classic and a sheriff, well, we're going to be marveling at that for a long time. Sentinel cút mà. Cũng có vấn đề mà, Sentinel cũng không phải là vô địch lắm. Chẳng qua là Sentinel đang phong độ cao so với ngày xưa, là gọi là một trời một vực luôn. Đúng ra là nó thật nha, team Gen.G này và team Sentinel này là hai team mà độ má thay đổi. Đúng kiểu là hai bộ mặt khác nhau như vậy. Hai bộ mặt khác nhau luôn trước cái giải này luôn á. Nhà quê này. Ôi độ má, ông Lakia này nhà quê. Nhà quê này. Đồng đội thì đi sale, ông này cầm cây outlaw chạy ra CT đồ má cúng mạng, rớt cái súng. Mặc dù là nó không có nhặt được nhưng mà độ nó trong nhà quê quá. Không có ý nghĩa gì hết, hiểu không? Rồi ông này cũng xù vãi lồn. Xù vãi lồn. In an interview with Alex after their last match, he said that it just feels like Gen.G have a great read on us. At the moment, it's looking like they have a great read on Sentinels as well, because the way they've started this match off, they've gone the right way every single time. The paranoia, decent, but the counter there, Tens will be able to keep his life, and the aggression quelled for a second. And look how quickly they've got a response. There's 4 players from Sentinels here. Make that 3. Tens is down. Zels is spotted. Wallbang. Ăn hôi đẹp quá. Ăn hôi đẹp quá. Đồ này ăn hôi tốt quá. And that is about as bad of an attacking start as you could expect, in that they run into the entirety of the defense. And they still team này đang vào tay quá rồi. 4 thằng nữa. Mấy thằng kia bắn vào tay quá. They genuinely took about 40 damage across the board. Mẹ kẹp 4A vẫn thua. Chịu. 4A vẫn thua chịu. Sentinels had the perfect read. They had the expectations, they had the rotations, they had the players in position. And they lose every single fight. Jungqt, all he can do at this point is just look to hold on to the rifle, but the credits are flowing for Gen.G. Of course they're going to try and ngon. Yeah, why not? There's no hassle even for most of these players dying. I'll take an orb and give you 1 towards a neural theft. No worries. Sen đấu sĩ hả? Map này là map bit của Split, map này là map bit của Sentinel đấy chứ, khá căng đấy. Map này là map bit của Sentinel đấy. Mà bắn thủ như này là hơi mệt đấy. Tới hiện tại thì Gen.G đang xịt rồi, Gen.G đang xịt rồi.
on their attack side so far. Little surprising. The fact that we've actually, I would say, most of this game so far, I've been complimenting Gen.G, pushing and pulling the map, finding open. Tính ra em biết cái sợ nhất của thằng hai của em biết cái sự khó chịu nhất của hai thằng duelist này là cái gì không? Tụi nó đéo có sợ bắn nhau. Em hiểu không? Tụi nó đéo có sợ bắn nhau, tại vì nó cầm hai con bắn nhau, nó rất là cần được bắn nhau. Mà cái team Sentinels này á, cứ đụng má lao ra đấu tay với nó hoài à, lỗ vãi lộn á. Trong khi bây giờ để cho mấy thằng lùn này nó chạy bài nó vô sai á, mẹ rồi bóp vô mặt nó thì nó dễ hơn. Bây giờ Cường với tụi nó lúc đầu á, tụi nó sướng bổ mẹ ra. Đó, lại bắt đầu nữa rồi đó, lại bắt đầu nữa rồi đó. Đó, lại nữa rồi đó. Chó ẩu ghê luôn. Ông Sassy này chó ẩu quái lồn luôn. Đéo check bên trái em thấy không? Chó ẩu quái. Đấy em thấy chưa? Cứ để tụi này vô sai là bắt đầu mình dễ chơi hơn nhiều à. Cứ để tụi nó chạy bài đi. Mấy con lò mà bắn hai duelist này cứ cho mày chạy bài mày xài đồ rồi mày check góc rồi mày thua rồi ra bắn nhau tiếp thì con mẹ hai bố này. Thôi thua nữa chịu á, 3 đấu 1 thua nữa chịu á. Thề luôn á, thua nữa thì chịu á. 8-4 đi, 8-4 đi, ok, thắng cái đầu pistol là được. Thôi bố này thôi, đu dây thì cút. That orb only going to block vision, maybe add some decay, give him an opportunity though to play up top with the shorty. I like him trying to create some opportunities, but ultimately too big of a task for anyone to take. 8-3, and the last round could see Sentinels find a fourth. Tom, that is not something I was ready to see. Thấy không? Tại vì cái tụi này bắn hai duelist á, con Sky bây giờ nó không có như ngày xưa nữa. Con Sky bây giờ nó không có hồi được flash á, cho nên là khi mà nó phá ở đâu á là nó chiếm chỗ đó là mình biết à. Nó không có kiểu phát phủng được. Tụi nó xài đồ kỹ lắm, thì chó vô một cái là phải đi theo rồi. Em cầm hai cái cơm này, nó cầm cái cơm duelist này á, mà tụi kia cứ ra bắn nhau nó sướng lắm. Tại vì dẹt nó giữ lại cái đát, nó bật cái đát lên nó bắn nhau mà. Bây giờ mà em không cho nó bắn nhau, nó bật đát vô, nó chạy trong sai. Nó sẽ bật cái đát vô, nó chạy trong sai, nó mất cái đát. Ray nó sẽ mất hết hai cái sách trồ, chẳng hạn vậy. Đấy giờ bắt đầu nó khó rồi, đừng có đá bắn nhau với nó nữa. Ui đụng má gớm vậy. Rồi pha này được nè, pha này là kẹp chóc này nè mà này. Rồi, không thua được, không thể thua được. Gạt Cường luôn đi, địt mẹ. Chó. Sassy phải chó được bên trái á, ông Sassy này nếu bây giờ chó góc bên này hết. Hay. Thôi được rồi. Rồi, ông này thì gáy gì nổi nữa. 8-4 cũng được, thức tỉnh hơi muộn. Anh sẽ chấp nhận tỷ số 7-5 hơn. 7-5 thì nó sẽ đỡ hơn. 8-4, 9-3 ghê quá. Hy vọng là thắng được đôi pistol. Đó, ông này bắt đầu, ông Tenset bắt đầu smoke giống Thành rồi đó. Đó, nhưng qua smoke đồ mới vô trách nhiệm. Hay. To give them their fourth round onto the board after what was almost a flawless half out of Gen.G. An early, shaky back and forth that was competitive, and then a 6-round streak for the Korean super team. They've definitely put themselves in a good spot, but as we know, Sentinels can definitely turn the tide. It's not over yet, that's for sure, but Gen.G have to be happy with how things have gone so far. In fact, we've got some friends of Gen.G stood by in the audience. Bình thường mà anh Nhi. Hey guys, Mega Fabs here in the crowd right now. Bình thường mà Nhi. Không sao hết, thật ra em phải hiểu là mình có cơ hội để leo lên lại nữa, em hiểu không? Cho nên nếu mà Gen.G đợt này mình gặp tụi nó, mình biết cách bắn của tụi nó rồi, tụi nó không có đổi cơm đâu, quả cơm này nó không đổi map này đâu. Oh wow, so how do you know him and what is he like outside of the game? I'm his channel moderator, and he's just a great guy, a friendly guy as well. Yeah, you mentioned that he works really, really hard as well outside of the game, right? Absolutely. We call him pro streamer because he's a pro player, but he streams like streamer. He always works outside of his scrims as well. He's amazing. Yeah, he's been such a character as well, and so fun to watch too. Now, finally, ghê trời, mod. Em này là mod của thằng texter luôn rồi. You've been to so many events. Can you let us know? Lộn. Yes, I've been to Pacific last year, and
and also went to LA for champs. This year I'm at Madrid and I'm going Má em này là mod của kênh tester địt mẹ ghê trời. Đi theo đồ có thần tượng luôn mà, ác chưa? I need you to give one big shout out to all of the Gen.G fans over here in the stage and everywhere. Give your best battle cry for Gen.G. Thank you. Wow! I think Gen.G's gonna win. Guys, Gen.G has been exceeding the expectations, and they're really gonna do well. So please root for Gen.G. All right, let's hear it for Gen.G. But on the other side, we also do have to hear it for Sentinels before we get back into the game. Và giải này Gen.G thắng nếu mà có vô địch á, thật sự nếu mà vô địch xứng đáng mà em. Từ đầu đến cuối tụi nó bắn phong độ hủy diệt luôn á. I got to hear a Gen.G battle cry, but the crowd didn't really turn up for Sentinels, Tom. Give me your best Sentinels battle cry. Hype them up. Give it to me. Tụi này bắn phong độ hủy diệt mà, bắn từ APAC tới giờ rồi. Nếu mà có vô địch cũng xứng đáng thôi, không sao cả. Bắn quá đẹp, bắn quá hay mà. Tụi nó bắn, quan trọng là tụi này bắn chuẩn chỉ nữa. Bắn chuẩn chỉ vậy luôn. Ít làm mấy trò ngu quá trừ cái thằng lùn Lakia này nè. Đó, thằng đần đần này. Đó, mỗi thằng đần này thôi. Tốt mặt ném phá luôn rồi, ghê chưa? Sắc 3C, sắc 3B ngay từ đầu à, bắt bài à. Chó lên. Rồi, lỗi rồi. Rồi, đi về thôi. Nhẹ nhàng thôi. Đó, nhớ nha. Làm gì làm. Khi mà thấy một con Viper nó bắn cái molly rồi, đừng bao giờ đạp vô hết. Đủ má, nó hậu quả lớn vãi lồn. Mày, Lakia, ngáo lồn. Rồi, Lakia, đủ má, bị ao trình. Trời ơi, bây giờ nè, bây giờ phải check nè, ông Wescan bây giờ phải check nè. Ngon, đủ quá, cho QT bỏ cái pha này hay quá. Cho QT bỏ cái pha này hay quá. Nghe tiếng chạy về rồi. Hay, phải check sai. Cho QT phải check sai, phải check trong sai, phải check, chưa check trong sai. Chắc chắn là phải báo là đồng đội là chưa check trong sai. Đủ má, phải check. Lồn mẹ nó ngu. Lồn mẹ nó ngu. Lồn mẹ mày ngu điên luôn á. Sao có thể ngu như vậy nhờ? Má sao có thể ngu như vậy nhờ? Hả? Help me, sao có thể ngu như vậy, nó nghe coi. Sao? Hả? Thằng duy nhất độ má có công và cũng có tội là thằng lồng John QT này luôn á. Nó là thằng duy nhất bò vô trong A này. Chỉ có một mình nó mới biết được là trong sai chưa check thôi. Bây giờ nó đẩy về CT, nó giết người rồi, nó chỉ cần báo đơn giản thôi. Sai A có thể chưa check, đồng đội chạy vô check cái đặt bơm là xong phim. Đặt chữ bơm kính cũng win nữa. Đặt chữ bơm kính thôi cũng win nữa. Đéo hiểu. Thua cái round đủ má nó ngu điệt con mẹ ngu vãi luôn. Thôi xứng đáng em ơi. Tới này thì không thể nào trách được. Chịu luôn á, đéo tỉnh táo, con mà đéo tỉnh táo là thua. Thôi được rồi, tạm biệt. Cơ hội comeback mất rồi. Hết tỉnh táo rồi, hết tỉnh táo rồi. History might be made in more ways than one today. Unless Sentinels come alive fairly soon, we could be seeing their greatest ever defeat with this iteration on this map. Thôi anh em Gen.G con đụng má gáy thôi, bắn như này mà cút mắt bích rồi. Rồi bắt sao làm lại. Right now Gen.G are showing why they might just be the hope of Pacific to finally get towards a title win. It definitely feels still a fair bit away.
But in this round, they've not got a completely weak purchase. A few rifles, an outlaw as well. Okay, Karen's left on a pistol, and Munchkin's SMG. It's not the most desired weaponry. I'm also looking at Texture being 2 orbs away from having that showstopper. The main thing though for Sentinels is they finally got the rifles. Đi bắn em nhìn thấy không? Đi một cái pha di chuyển đẹp như vậy, sai chưa check cũng đéo hèm bá đồng đội check lại giùm cái. An toàn ở trên hết. Lịch mẹ 3-5 thua. Tính ra cái pha đó là Texter bắn cũng đéo phải là highlight cơ, nhưng mà này, người ta tạo, người ta tặng cho nó chiến thắng này thì nó phải lấy thôi. Đứng cái góc đó là góc tệ lắm á, góc đó là thường là nó chết chắc rồi, cùng lắm nó đổi 1 là hay lắm. Thịt mẹ nó làm được 3 luôn, mấy ông kia đần điên. Unusual position. Lakia can flash up from down below. And Munchkin can always have somewhere to fall back to. Oh, no, with his knife out. That's a big mistake. And now they know at least there's another player on site. They might even have heard them in screams. Lại đeo check. For this extra man, Lakia tucked in the corner. Má đỡ quá, súng tụi nó bé. Đại đỡ ghê, súng tụi nó bé. 10 năm. Thua nữa chịu, đụng má, rồi nó cầm gót đó, thua đi. Đậu má đó, nó cầm gót đó. Em hỏi thằng Sassy á em, Sassy nãy giờ chạy cầm dao, em Sassy nãy giờ cầm dao toàn chạy vào trong sai. Sassy cầm dao, nếu bây giờ chết nãy giờ Sassy bắn, ông Sassy này bắn phải. Thật ra là nếu mà sau giải này em nhìn á, tụi Sentinels này á mà vô địch được thì cũng ngờ đủ má, một kỳ tích á. Ông Sassy này là lỗ hổng điên luôn. Hôm qua giờ chỉ có đúng cái map 3 gặp với tụi Lao này là ông Sassy này á là bắn khá thôi. Ngoài ra tất cả các trận đều dưới phát hết. Bắn tại. Không độ quá tại. But now Gen.G have to fall back surely. They won't keep pushing. They won't keep taking this space. With Texture's gone back, but Meteor's gone bắt bài thôi, đừng ra. Đúng rồi. Đục nó. Láo này, bắn láo này. Bắn láo. Hay bắn láo không? Độ má, đồng đội gì đi về. Thông niên này để 2 trái smoke lại bắn tiếp. Bắn láo. Mày sẽ bị trừng phạt. Bắn láo phải lồn mà. And now it does kind of look like Gen.G is scrambling a little bit. Such aggressive positions, and the fallback is going to go towards that A site. The thing is though, because they had so much map control. Thật ra một cách nói ví von giống như là mình hay nói bắn đừng có nhìn kill phát, nhưng mà nói thật với tụi em á, đó chỉ là một cái sự an ủi nhẹ thôi. Thật sự. Kết quả không có nhìn kill phát khi mà trận đó, khi mà team em thắng thôi. Nhưng mà khi mày thua một cái là đủ má mổ xẻ là tới mày liền. Một khi mà em thua một cái là đủ má người ta mổ xẻ ra là lòi ra mày liền à. Rồi thua nữa rồi. Sentinel bắn chậm quá. Pháo này bắn chậm dễ chết quá. Thua rồi. Tại sao lại chạy đường này nhỉ? Ai con pha này ẩu quá. Tại sao lại con pha này nhỉ? Sao? Sao kịp? Hả? Sao kịp? How? Tại sao lại chạy bên? Hả? Tham minh kiểu gì đây? Hả? Texture is having a worldie of a defensive half, and Sentinels are just walking into this trap almost every single time. Gen.G's read to get 4 players there, perfect. He drops the spike and then instantly hightails it, knows that he can have faith in Munchkin to hold on to that site, and buys almost exactly enough time. The fact that it has to be slowed down just enough, that split second. Tại sao lại coi một cái pha đi về B như thế này? Còn có 10 mấy giây à. Sao mà xử lý kịp? How? Investing back into this one. How? They have some rifles. And they're almost at a Viper's pit. Em nhìn thấy không? Em cứ nhìn xu hướng của một người chắc đó là em cứ nhìn thằng Sassy là biết. Thằng này auto gặp ai cũng ngồi xòe. Thằng này cứ gặp ai là nó sẽ ngồi nó bắn. Auto luôn. Mà bố này bắn Phantom. Bố này là chùm bắn Phantom. Mà cứ gặp người là bố sẽ ngồi xòe, bố
bố spray liên tục là auto bị người ta mờm. Lần nào cũng vậy. Đừng có nói là hả bắn mấy con này không có cần kêu phát, xin lỗi luôn, bắn như cái đầu bùi. Đổi mạng hoài luôn, nó đủ má chay kêu đổi mạng làm đéo được rồi, bắt đầu ốc chó tới. Quá hay luôn, quá hay luôn, vừa chạy vừa cầm flash luôn. Xong đó, nếu có một tí tác dụng gì luôn. Em thấy không, nhìn thằng này nó thì con sexy nó bắn tải lắm, không khen được. Bắn như này thì đồ má gãy, đồng đội gánh tuột cả bùi. Rồi lỗi rồi, xong luôn. Ông Diêu thích đặt bơm thì đéo đặt, ra bắn nhau một mình. Thôi bỏ bóng này thôi em ơi. On their best map, the map they chose, and a map that I'll be honest, we did not see Gen.G competing in. I was already looking at Lotus once I saw the veto come up, and no teams being able to shine a light. Phải luôn. Coi ông, em coi thằng lồng sexy nó ném flash nhà quê vô mấy đứa. Nhìn nó kìa. Coi nó kìa mấy đứa. Con mẹ nó. Cài 2024 ném flash, bây giờ mới chạy ra ngoài smoke cầm trái flash ra ném. Địt con mẹ, trong nó đần. Cái lồn mà nó trong nó đần. Thôi nghỉ mẹ đi. Địt con mẹ, trong nó đần. Không sao, thua sớm mình nghỉ sớm, ngủ sớm. I can't imagine what the locker room chat's going to be like ahead of Lotus. This now puts it down to one map to Gen.G matching the best ever. Ê, anh nói thật với tụi em á, nếu mà tụi em không coi giải thì thôi nha. Chỉ cần coi giải anh thôi mà sẽ thấy đủ má mấy thằng lồn này nó bắn ngu quá lồn. Người bình thường đéo ai bắn như thế cả. Nhưng mà vô giải tâm lý nó như vậy em ơi. Tâm lý nó như vậy á. Em thấy không, bây giờ một cái chuyện cơ bản thôi là em ném trái phát ra ngoài trái sốt là xong rồi. Không, bố này phải chạy con mẹ ra ngoài, vừa tay cầm flash thì con mẹ nó mà flash, nó tính phát cái heo đấy, nó tính chạy ra ngoài trái sốt nó phát xuống cái heo đấy. Đủ má trong nó đần quá luôn, đéo có một tí tác dụng con cặc thì luôn. Anh nói em á, một trận em có thể âm đạo được, nhưng mà trận lồn nào mày cũng âm đạo. Thiệt mà em sắp xong rồi. Em sắp cút rồi. Sao em? Tụi này mới quá đúng không? Âm đạo là từ này là từ của sexy, em cứ nhìn sexy là sẽ hiểu âm đạo là gì á. Red Bull gives you wings. Đó, một ngày đẹp trời thấy không? Một ngày đẹp trời khi mà tên Z đéo bay. Đấy, Wescan bắn cũng bình thường. Rồi, ai gánh cái team này đây? Đó, sexy đâu? Gánh nó đi, đứng dậy gánh giùm, đứng dậy gánh hộ cái. Đéo thể. Đừng có chửi tên Z nha. Đừng có nói là tên Z bắn ngu nha, khó nha. Đồ má. Cả giải này bay hơi nhiều đấy. Cả giải này đồ má bay hơi nhiều đấy. Bay hơi nhiều rồi đấy. Em chỉ cần đếm vị trí thôi. Em chỉ cần đếm vị trí đi. Bây giờ này cái thằng đi đầu là thằng Duelist, thì cái thằng đi thứ hai thứ ba là thằng nào? Có phải là những cái thằng mà độ má vừa chó vừa flash cho đồng đội không? Là vị trí của em chứ còn mẹ gì nữa. Em đi thứ ba thứ tư còn gì nữa. Mà em đéo bắn được. Làm sao? Thằng smoke thường sẽ là thằng đi cuối cùng. Tại vì nó phải smoke cho đồng đội, nó không thể nào đứng giữa đường mà nó smoke được, chắc chắn. Mà bắn hai smoke thì thường á, một thằng á là sẽ đi bò một chỗ, thằng còn lại là sẽ đi theo team để hỗ trợ team smoke flash chẳng hạn như vậy. Thì cái thằng mà những cái thằng bắn nhau đầu tiên là thằng Duelist, kế tiếp là sẽ là những cái thằng mà ném đồ, những cái thằng mà ném flash,
Để bộ chào đồng đội là phải đang hôi liền. Tại vì mày phát xong là mày đứng gần nó nhất. Mà bây giờ không ăn hôi được thì thôi. Ông đầu má ông cứ dạt ra ông ngồi thấy người ta ông ngồi ông xòe. Cứ ngồi thấy người ta là xòe. Tính ra qua coi cái pha 1 đấu 4 á, cái pha mà 1 đấu 4 của thằng Sassy với tụi Lao á, thật ra cái round đó tụi Lao ngu quá, anh nói thật. Round đó là tụi Lao ngu vãi lồn. 1 đấu 3 bom vừa đặt ở A. 1 đấu 3 bom vừa đặt ở A, nhưng mà điệp con mẹ nó chắc chắn là phải nghi của thằng này nó đẩy CT được, mà tụi mấy ông kia chạy một đường để ai nhìn CT hết, để nó giết trước một thằng. Nhưng mà em nhìn pha đó đi, Sassy cũng ngồi xòe điên lắm. Sẽ tới luôn. Không ở bạc ti là sao? Trận sau em ơi. Trận này không cần em ơi. Trận sau đi, trận sau nó mang tính sống còn hơn. Trận này thằng nào thua cũng trận nào thua thì còn được có cơ hội làm lại mà. Trận sau mang tính chất sống còn hơn. Sao xì sao tôi giải nghệ. Thằng này nhiêu tuổi rồi? 97 rồi hả? 97 mà tới tuổi gì em? Đụng mẹ trẻ chán. 97 tuổi gì? Trẻ chán. Welcome back. We're here right now with Solo and with Gen to help with some translation. Now, Solo, once upon a time, it was you and Lakia up there, up against a very different Sentinels. But I wanted to know how it feels like now that you're seeing this matchup, but now you're in the coach's seat. 감독님 마지막으로 센티널을 만났을 때가 감독님과 라키아 선수가 선수로서 뛰고 있던 때였잖아요. 이제 좀 감독. Thì anh nói rồi mà. Anh nói rồi mà, dễ mà cái rớt đủ mà, anh nói thiệt luôn. Giờ cứ đẩy thằng Sassy này cút là được, anh nhận một nửa lương vô anh bắn cho. Chỉ cần bắn với Sassy thôi, gì dễ bỏ mẹ. Chỉ cần bắn với Sassy dễ vãi lồn. Đồ mấy trận nào bắn không quá 10 mạng, đủ má đưa đây tao làm cho, tao bắn cho coi. Quá đơn giản. Nhận một nửa lương, giải quyết vấn đề kinh tế với Sentinel luôn. Bao nhiêu cũng cắt. Tính ra là độ má nó, nếu mà ngồi xè nhiều quá bắn con mẹ nó banh đồ đi, bích ra nó còn gây sát thương, chỉ cầm phanh tâm ngồi xè không có nhiều máu hết trơn á. Ỉ mẹ nó ỉa quải luôn. Trời trên xuyên có miếng gì đen đen che đâu. Trời ơi, Chí Dũng bữa giờ không có coi giải hay em. Chí Dũng bữa giờ có coi xem mà, sao hỏi câu kỳ vậy? Shaky for both of the teams. We saw, teams getting echo time and time again. It looked like Gen.G was going to have all the effect in that defense because Gen.G was a little bit lost on how to play around it. And I think Gen.G executed on a lot of the things that we talk about being so good on this map for Sentinels. On their attack side, they had great entry pathing with this double duelist comp. Actually, I feel like em nhìn in a lot đi, of these rounds, after those anh nhìn nãy giờ cái map split này á, thấy không? Anh nhìn nãy giờ cái map split này tụi Gen.G này có bài gì đâu, không có bài gì luôn. Đây không gọi là bài, đây chỉ đơn giản là chia ra chiếm vị trí, sau đó mình rớt một sai nào đó chơi vui vẻ. Nhìn thấy không? Thấy không? Nãy giờ chạy vô sai bắn giống như là bắn răng luôn. Có bay bụng gì đâu, có phép phủng gì đâu, chả hề phép phủng làm mẹ cho mình. Dạt vô bắn vô mặt mày luôn, cho nhanh. Đúng mới nó dễ đến như vậy luôn á. Chưa có làm gì khó khăn á, có làm gì khó khăn đâu. Ba cái chịu lay up red side ném bình thường thôi mà, vô chiến vị trí đẩy lên heaven, bình thường bắn đăng đây cũng làm vậy mà, đúng không? Đó lên heaven xong rồi hai duelist lên đó bắn nhau, chiến đội heaven thì mình ùa vô trong side thôi, ao tay chính xác. Đây đang là ao tay đó, ao tay còn gì nữa.
Yeah, and Gen.G was good on the rifle rounds, but the make or break in this match was rounds like this. Was the second half pistol, was the eco rounds they won at the beginning. Those little margins are what changed the outcome of a series. Yeah, and also Gen.G like reading onto the read that that Sentinels had. I remember when they went onto A, they knew that they were going to do something aggressive, and they responded with even more aggression, sending the race, sending all the utility to shut down any kind of idea that Sentinels might have had to turn the match. Nhưng mà được em. Tính ra là nếu mà tụi Gen.G đợt này mà vô địch được á, nó sẽ làm cái điều mà tụi BDS đéo làm được. Đó là vô địch một giải Master hay trăm bình nào đó. BDS tới giờ vẫn mãi mãi là kiếp độ má hạng nhì. Quá đen. Quá đen. Yeah, and it's been a long time since a Korean team has been in a finals. The last time was when Solo was a player. We heard that in the coach. He's nostalgic in that coach's interview. We heard him. He's nostalgic about it. It feels like he's bringing something up again, and really hopes his team can close this out, because it would be a massive moment for Korean Valorant, for the Pacific region, là Phú Cường nha. for the rookies like that guy that was just warming. Muốn coi hả? Trận sau hay hơn ơi. Trận sau hay hơn. I don't even know why he goes into the aim lab shooting out after what we just saw with the judge. He doesn't need that kind of training, but then exactly just by a judge to do a little bit of crazy things. Now moving on. Trời ơi, Trung Kiên ơi, em đừng có đổ thừa cho thằng Gen nữa. Cái team Playerduo này nó ngu đều em ơi, đừng có đổ thừa cho nó nữa. Không phải là do nó mất thằng, đâu phải do nó đâu, bây giờ nó ở lại team này nó cũng lỏ à. Nó tin anh, nó ở lại team nó cũng lỏ à. Bị ao tay đâu phải một mình nó, đâu phải là nó đi rồi bố thằng kia bắn kinh đâu. Ao tay hết rồi. Ao tay hết rồi. Em nghĩ nhiều. Bây giờ riêng dài thì nó cũng vậy thôi. Bộ sậu nó cũng sẽ đỡ hơn một tí thôi. Không có gì gọi là nó sẽ chiến thắng cả. Tại vì phải vô bắn mới biết. Em hiểu không? Phải vô bắn mới biết. Em nói vậy thôi, chứ lần cuối á tụi cái giải ABC gì, cái giải nào anh nhớ có thay thằng Gen vô mà. Lúc đó có Moniet luôn, có map cũng thay thằng Gen vô bắn, kết quả cũng có khá hơn đâu. Khác đéo gì nhau đâu. Nha. Anh nhớ còn có trận trước khi thằng Gen nghỉ hẳn á, là có trận thằng Gen vẫn còn đi mà. Có cái giải nào ấy thằng Gen vẫn còn chơi. Có một cái map là nó thay thằng Matrix ra cho thằng Moniet vô cả Gen luôn. Kết quả cũng không thay đổi lắm. This could be a massive moment for Korean Valorant, a massive moment for Gen.G, but Sentinels can look to force a map 3. Let's send it back over to your casters, Mitch and Tom. Mấy cái game này nó chơi theo mấy cái game này nó chơi theo nhiều thứ lắm. Need 2 in a row. It's not a position they find themselves in often. No, it's actually a very scary prospect. I don't say, oh, I've got an interesting stat too often, but in the last 9 series, Sentinels have won. Đây là nhánh thắng. Đây là nhánh thắng. Còn Playerduo thua là đi về. Tới đây là nhánh thắng rồi. Tụi này thua còn một cơ hội nữa, tụi này còn một mạng nữa. Cho nên là trận này không có kêu anh em vô trong Watch Party coi. Trận này không có vô Watch Together coi. Đẩy cái Watch Together mình coi trận sau. Rồi, ốc chó sẽ xì thua nữa rồi. Thôi. To wrap all the way behind and now end up coming back as a death ball, eliminating Texture with the trade stage. Thôi vô đặt bom đi mấy bố ơi. Bố đừng làm trò điên cho khùng nữa. Bố này gài đạn đủ mà người ta nghe rồi, đừng có đu lên. Ngu vãi lồn quá, điệp cho má nó đần. Má mấy này nó đần. What a start. I love the way that they have come into this matchup. Khó hiểu thiệt. Many were saying that, oh, they should just ban split. Oh, them picking Lotus. That would be silly. That's one of their opponent's better maps. But the fact is, Gen.G, I genuinely feel like I've come into this series and gone,
We don't care what they play. We don't care if that's their best map. We don't care if this is one of them. Gì vậy We are trời? going to play our own game. We're going to play to our strengths. And just look at the way they started off in this pistol. A highly aggressive. Má đu dây nghe tiếng luôn, ác thiệt. Got in the faces of their opponent immediately. This is a team running with confidence. Just having a great time. I mean, you could see it the second they stepped out on stage and the crowd was there. The smiles on their face. They are happy to be here. They know they're making history, but it doesn't seem like they feel that pressure right now. They are vibing and thriving, 1-0 up. Nó nói cái kèo BO3 này á, thằng Sassy này bắn chắc đéo tới được 20 sát. Ai nhanh tay check thử coi trận hồi nãy nó bắn được nhiêu mạng vậy? Chắc 8-9 mạng là hết cỡ. Bây giờ cách duy nhất để nó lên được 20 mạng là độ má nó phải lên bắp 3. I believe they even before Zelsis went down, he threw in a nano, so you just had so much damage being issued on that spot. Rồi nha, ông Sassy còn sống nha. Độ má. Sassy còn sống nha. Độ má nó. Rồi, con mắt đẹp. Rồi, đứng sát trái luôn là win, đứng sát trái thôi. Nghĩ nhiều, đứng sát trái thôi. Dịch mẹ. It's easy pickings with Texture the last alive. He doesn't stand too long either. 1-1 as Sentinels pull it back. Reminiscent of the last map. Yeah, they're not Mastercard aren't getting a shout out as much this time because it was a full investment out. Rồi một đều đẹp nè. But what a way to get right back into things. That's the thing. They had a slow map in the last. They got outplayed by Gen.G. Bình thường thôi, bình thường thôi. Bình thường thôi. Đây là phóc bay. It would be foolish to admit. Either way, not going to be a mass investment on the other side. A few pistols, a Marshall put into play for Meteor. Definitely know what he can do. He's actually going for an aggressive peek around the edge of the one way. But again, this control is being taken. Sassy farming up the orb, not far away from his ultimate already. Dẻo. Dẻo quá. Once Gen.G go for those fights, you know, they're really not favored. It has to be a miracle shot, although we've seen plenty of them. Tên Z bắn góc này xấu nha. Tên Z đứng góc này xấu nha. Góc này là cây súng này bắn góc này là cực xấu. Không, xấu quá. Gen.G able to clean house. Big kills to have as well. For Gen.G, this man is now 3 away, I believe. Yeah, 3 away from a Viper's pit. Very early on as well. After cái góc mà tên Z này nó đứng á. Cái góc này nó đứng góc đó là chỉ có bắn nhau thôi. Góc đó không có ném đồ. Trời ơi đủ má. Lại là bố Sassy nữa. Điệt con mẹ nó, bố Sassy cứ ngồi xè hoài luôn á. Má nó. Má bố Sassy bây giờ riết bắn tệ quá luôn. Cứ ra là ngồi. Cứ ra là ngồi. I have to say, like, you bring in Gen.G, someone that obviously a lot of the reason he's into this squad is for the strategy side of things. He's been popping individually. Definitely ngồi á. Best fragging IGLs. Em thấy em nhìn cái animation của nó đang chuẩn bị ngồi xuống ngồi nhìn. It's going to be our first 4 by. Ngồi sấy hả? Được. Em sấy được thôi, nhưng mà phải giết lẹ. Em ngồi sấy lâu quá em chết. Ngồi được, nhưng mà ngồi nhiều quá thì nó giống như Sassy đó. Em ngồi nhiều quá là như vậy đó. Cứ gặp người ta ngồi nhiều á. Ở những trận đấu đỉnh cao như thế này á, em ngồi như này là khác gì em tự chết. Tụi nó âm đầu lẻ. Ngồi cũng được nhưng mà đừng ngồi nhiều. Nhưng mà Sassy là giờ này là thấy là ngồi. Ông Sassy là thấy là ngồi. Wanted to see if someone was on the angle, but 6 HP is all he escapes with. Now they've got to be worried about this position. Karen just bailing. Happy to cause problems. And look, he's already burnt up their paranoia. A very valuable flash used up for next to nothing because he was baiting them. And that's one of the major things, is you don't really have flashes when it comes to this composition. The paranoia really is a huge, valuable piece. Already though, early rotations did actually pull players away from the A site.
You can see that Sassy has managed to drag them back. He is selling a ruse. This is going to put serious pressure onto Meteor. He is now the only player. This fake from Sentinels is Sublime. Even using the Nightfall. And Meteor's even starting to rotate away. They have fallen for the bait completely. Ôi ôi, tên Z địt mẹ. 2. No đồ má. Nhảy dẻo quá, nhảy vô cái góc này dẻo quá. Nhảy vô góc này dẻo quá. Munchkin's dodging the bullets for now. An angle for Karen as he sees the corner, but Tens will make it out just about. The shrouded step buys him the space, and he's going it to play the post plant. 6 HP on Zelsis, 22 on Tens, and second and John QT are not too healthy, but they have to go for a save on Gen.G. Chạy đi boys. Those players still standing. Lồn. A bullet or two mẹ nó. Chạy đi, với đường 1 chạy đi, ném con mắt lại. Có người thì mình ném chó ra. Đúng không? Đâu mất câu giờ đợi đồng đội về đâu mới chung bắt súng đó. Ôi tay đéo to mà cứ thích bắn Cường. Dưới đường 1 xong chạy tao, nó thiệt gặp tao là dưới đường 1 tao chạy luôn. Độ má mình tay bé hơn, dưới đường 1 chạy luôn. Sợ chặt. Tao đéo dưới đường mày thôi, ít ra tao đéo chết. Độ má game lồn, rau nào cũng dưới được có 1, lâu lâu dưới được có 1. Mà này là gọi là thí con mẹ, nó cả 4 thằng đồng đội trong team mà đi Fighter rồi còn. Nếu mà comeback được thì map sao căng đấy. Map Re này cũng căng đấy. Map Re chắc cũng căng, anh nghĩ chắc phải 13-2 cho, nếu mà có map 3 thì phải 13-2 cho Gen.G. Hang lùn kia lại ủi vô trong side tiếp giờ mà. Đủ má cho QT bắn cháy thế nhờ. Má cho QT bắn phái lồn cái kèo B3 này. 2. Biết luôn có thằng ở trong A rồi, bây giờ không lẽ đi vô đúng không? Chuyển về một side nào khó bắn chung đi. Bỏ thằng này đi. Thôi bố này chấp xong rồi, bố này chắc đồ má trong lọ quá. Play patient. A second round again where they're using Sassy as this luck. What? Meteor, though, he's just executed him. And Karen's managed to get a kill as well. He peeked stairs, and now he's up top suppressing fire. The guy's got 42 HP. He swung out wide. Paranoia hadn't quite landed just yet, and that's a little disappointing. Em thấy không? Could have been close with Meteor now. Anh nhìn thấy không? Em thấy chưa? Đừng có nói với tao về KDA nha. Đừng có nói là độ má không cần giết người nhiều nha. Đừng nói với tao điều đó nha. Đừng. Này là đéo chấp nhận được. Này nói thật. Oh, it was so close to seeing Meteor fall. He catches John QT on the other side of the wall. Zelsis is standing and now spotted and taken down. A sensational clutch for Meteor. 3-2 now for Gen.G. 2 đấu 4. I am flat. 2 đấu 4. Má, nhìn nè, 2 đấu 4. Thấy gớm. Didn't believe this is a thing. A Red Bull clutch, and at this stage, honestly, you're going to look at the clutch statistics. You might head over to VLR, and you'll see, Meteor's really not that high on the board. But there's been so many occasions where he's in a 2v2, and he wins the 1v2 while his teammates rotating. So I am not surprised that he was confident in the 1v2, because he's been doing it all the way through the tournament. To use his lockdown there to force them out, he's wasted their Viper's Pit, but more importantly, he's put them on the board when they shouldn't have been there. A big clutch coming out of Meteor. Texture now has an operator. They're putting in utility, but it's being destroyed. Thôi, ông này sắp kích rồi. The fact that there's someone here, but he's so clean with it. First kill goes through, instantly retreats. And a few shots landed, but with the op refacing to land those last bullets will be a difficulty. Even the shot just here, whizzing past the head. Sentinels, one man down. They've gotten mound control for it, but not necessarily a worthwhile trade. From here, though, maybe they can posture a fake. Not really, though, considering Meteor's utility in play. They'll have a lot of information and content to play a little further back than the C site. Reveal goes up and over C, confirming there's still someone on mound.
And Munchkin's in position here on this B site. Wall up. That'll slow down any attempt at a push, and with 45 seconds left, we see the spike rotate around to A. Still stacked up, and look who's rotated into position, Tom. Textures here with the operator. That's the thing they use. Khó lắm, giờ đi đâu cũng khó. Destroy their opponent's utility and bait out that they might be going in this direction, but the fact is Munchkin has sat around. There's still a showstopper available here for Texture. He might be able to deny them, but he goes. Hay, bắn láo, hậu quả tới. Mất ngay hàng lùn này đỡ quá. Lùn này có qua ulti. Được, được. Cơ hội tới. Xử lý chuẩn là được. Because of that, he's able to drop two. Surely it's too far gone. Karen takes this round into his own hands, and Sentinels, they've been flabbergasted, flustered again by just one man on the site. Má, bùm kính luôn. Đi ra là đặt quả bom nhìn nè. Chán chưa? Thôi nghỉ đi em ơi. Mấy lầu này nó ngu quá rồi em ơi. Đồ mẹ nó. Đồ má nó 11 giây nữa hết giờ, nhưng điệp mẹ đặt bom là hở. Đặt quả bom là hở. Đéo hiểu luôn. Bên kia đéo ai có con cặc gì để retake hết. Đéo có quả ulti gì để retake hết, nhưng vẫn phải đặt quả bom đó. Đủ má ngu thì mẹ chịu. One of them taken by Meteor now, but they're not stopping. Great start to the round. Zekken on these Má đỡ quá. Has been unstoppable. The showstopper in his hands, and he's just not stopping. The youngsters had enough. Má, anh nói thằng Sassy này không xứng đáng đi vô team này đâu em ơi. Thằng này giờ hết xứng rồi. Ngày xưa bú kèo như địch team lao thì còn kinh, bây giờ lỏ. Giờ về chắc là bắn mấy tier 2 thì được. Chắc về tìm mấy team Ascension bắn rồi. Bố này giờ lên team 1 bắn hết nổi rồi, bắn franchise, bắn đồ mà bắn tay đéo có tay luôn. But this entry was just too much to handle. The fact that the players are already tagged up, caught, I believe, by a a reveal on the way through, and then blasted with a showstopper, left to no HP, and you got a quick draw on that stinger to finish them off. That's the sensational round. I feel like you have to look at someone like Sassy. Để mấy tài năng trẻ này về gánh em ơi. Tài năng trẻ này đầy. We saw his lurk in one of the previous round victories where he basically. Em biết cái role này gọi ai về không? Role này nếu mà có thể gọi được thằng lùn Naray về cũng được. Naray bữa giờ bắn ở bên EU cái team KC đấy cũng ổn. Đồ má bế về kích mẹ Sassy rồi đẹp. Bắn y chang role luôn á chứ. Sassy lại 3 sát. Đồ má lại 3 sát. Fuck man. From the Brazilian team of Loud, why he was a hot sought-after property. Like this though, Gen.G instantly looking for a response. 4 players looking to pressure onto A again. They put some real value in Meteor being solo, and he's gone up this time. Changing around, who's pulling that off? Nãy giờ người Tây này bắn tốt. Texture had the early pick before, but Meteor the. Nãy giờ bắn đồ má gánh liên tục, bắn 2-3 mạng không? Only now having a player come towards him. Munchkin that's around. Not even, previously we've seen Lakia. This is where he'd throw over a haunt and figure out if there's someone in the area. That's a tough smoke to play around. Yeah, you have to take the risk because if he goes down here and they close the distance, there's no way out. Rồi, thấy mày rồi. He's gonna take that way out. Thấy mày rồi, đồ má đục trên đường về luôn. It's dangerous. The nade from Texture might delay them slightly, and he has a showstopper to work with. He's sticking around. That nade actually landed perfectly, and now the showstopper comes through. It doesn't find the kill. Đồ má sao kẻ bắn hay vậy? And second takes it. The site now under threat with Xong đồng đội như cặc. Meteor's big gun shows up, and he's got the little one out as well. The one from the bundle. Má đồng đội bắn như cặc. With 10 HP inside that smoke, he just backs off. Posts up with the operator again. The snake bite's coming for him. He's got to back off, and he does. Má, đen lùn cầm nhắm 10 má nó giết hết. Đen lùn cầm nhắm 10 má nó giết 3 luôn. Vãi lùn. Vãi lùn. Má. This is where we want to see him stick that plant. Oh, but there's no chance with Lakia lining him up through the wall. That was filthy. Thua. A seize to catch him, hold him in place, and a headshot straight through the wall to put him down.
Meteor Ngu though, quá. 3 kills Mấy chị gạo á. on 10 HP. It's just absurd. Bear in mind, he got dinked in the first, before he even saw anyone, he got dinked through the smoke and then just wipes out half the team before eventually, I think, going down to a snake bite. What a fantastic round. And again, another huge individual step up for the side of Gen.G. They've had so many ridiculous hero rounds. Sao đéo lấy chó vô nhỉ? Hả? Tại sao vậy? And yet, Tell me. he's still going to give up that Yeah. operator detection. Tại sao thằng đó có thể đứng một góc đơn giản như được? That's a good teammate right there. Thằng Sassy làm gì ở pha đó nhỉ? Nó còn một cái kéo, nếu mà đúng là nó còn một cái kéo là chó mà ta. No one reveals themselves. Sentinels hunkered down. There's 5 players here. They don't want to give it away and have the rotation. Em ơi, này là ngu em ơi. Gen.G come through to catch them. Này là ngu em ơi. Going to wait, but Này kiếm tiền về dưỡng già rồi. anyone pokes their little nose out before that smoke is up. Thôi em ơi, đây bắn 2 trận thôi, vẫn còn mấy trận nhánh dưới mà. He's sticking around and he's caught his shot. Zeus is down, Blast packing away, being Xong chased by luôn. the Boombot, but he's able to post once more, and the door control remains in the hands of Gen.G. There's no threat from his left-hand side. This man only has one direction to look at, and Sentinels realize there's no way through. There's no space. Ủa má bố này chơi quá, giờ về bắn banh đồ rồi. Break the door, at least that's the idea. But Meteor's waiting for that too. Oh no, in fact that was Lakia breaking the door. Yeah, I think he's almost trying to give his teammate an opportunity to make a play through the door. 30 seconds left. Still, Sentinels sit, waiting for someone to make an error, someone to make a mistake. They've still got utility. The Nightfall previously used by Lakia delayed them a massive amount. And it looks like they might just have to save this one. Not finding any gap, any way. Không sao, không sao. Thủ đẹp. It is going Thủ lại thôi. another on the board. The question is, can they remove any of these extra weapons? Because they do not want Thôi đừng chết. to get away scot-free. Đừng chết đụng má gãy lắm. Well, they haven't pushed the door, so it's only the one player hunting. Meteor. Ui lộ rồi. Not this time, so a few weapons saved. This man Texture, he swung into 3 players, but again, there's a lot of utility coming their way. It's pulling their crosshairs off the angle, and I think they just weren't expecting this man to be as unhinged as he is. He did it almost off the rip of the Nightfall. Yeah. So that's where all of your opponents get instantly taken down to Để xét lỗi bãi lồn. Tính ra ta thấy thằng Sassy này, hai thằng này đéo có teamwork lồn hết. Nhìn thấy không? Con Sassy này á, đợi người ta dẹt ra chết thì con chó mới tới. Đúng ra là phải đợi con chó tới, chó mà nó dí xong nó cắn. Hiểu không? Chó nó dí theo hướng nào nó cắn thì Sentinels mới chạy cầm cái phát vô. Ông Sentinels này ông chạy trước rồi, chạy trước con chó chưa tới chết mẹ rồi, tay còn đang cầm cái flash kìa. Tham quá. They definitely feel more comfortable on the attack, which is a very scary prospect for Sentinels, who, sure, there's no doubt they can do it on the defensive side, but you look at their victories versus Heretics, you had a 9-1 over on that attack side, 10-2 versus Loud the last time they played, 9-3 versus 100 Thieves. They've always been solid on this attack, and right now they are being challenged. Well, after split, you know, it can't be a nice feeling for this squad. One of the bigger tests that they've faced from a team that I think the community has been favoring Sentinels. Cái này bắn bình thường, vẫn đang cân lắm. Hơi xui thôi. Sentinel hôm nay hơi đen. Map này tính ra là Sentinel khởi động hơi bị mạnh á. Đang rất ổn ấy chứ. Chạy A lũng quá nhiều quá. Team này đừng cố đi A, nó đi C mẹ rồi. From what we've seen, they look like the better team so far. Sentinels had to be challenged by Texture's aggression once more, but this time chó, caught him. Chó cái đi. Trời ơi, sách xì chó đi. Nhìn mẹ gì nữa. Đủ mẹ còn phải chờ. Thấy không? Nhìn là phải chó. Tại sao một thằng nhắm mà nó dám đẩy ra như vậy? Chắc chắn phải có một thằng đứng gần backup nó. Thằng đang làm cái gì đó. Chắc cứu có hay không có cứ chắc. Mình loại bỏ trường hợp nó bắn láo đi. Nó bắn vậy là có cơ sở đẩy mà. An toàn là trên hết. Đang hơn người đúng không? An toàn lùi về. Bây giờ lấy con mắt ném vô trong B một cái, trong C cái chẳng hạn. They love selling this ruse towards the A site, using this time John.QT because of the fact that Sassy has his ult again. Not going to be used to fake it as he instantly catches. Có nghe nha, có nghe. Chó vô.
Nghe 2 tiếng, nghe 2 tiếng. Nghe 2 tiếng rồi. Ăn thôi luôn. Rồi xong, đẹp, mất C. Đó, vậy thôi. Rồi đừng có vô nữa mấy bố ơi. Chết con mẹ bây giờ. Thôi. Đủ má ngu. Ngu vãi luôn. Ngu vãi luôn. Hai. Rồi đó, Sassy biết phải bắn cái súng gì rồi đó. Sassy biết phải bắn cái súng gì rồi đó. Đừng cầm vô Phantom hộ cái. Đời này cũng chặt cái Phantom giùm cái. Xóa cái Phantom khỏi trí nhớ mình là đẹp. Cầm. Being able to take this much space, they even knew he must have been around this angle, even putting in a snakebite just moments later, split second later, to stop him from being able to do that. But luckily, they have this man, my bald brother, in Sassy, to be able to clutch things out. We've credited him when it comes to his utility usage throughout the game, but he also has the clutch in his locker. Again, though, this control instantly fought for by Gen.G. They are never they are never comfortable just giving up map control. And while this is a bold position. I've seen an op whole day alone before, Tom, but you know, usually from a little bit further back. Yeah, just he does have the short range weapon of the op, so you know. That's true. You do have to get up nice and close. Yeah, see if he pulls out any hip fires with it. Well, đó nhẹ cái đi. For Sassy. Snake bite up and over. That's probably for Rubble. Yeah. Unfortunately, he's a bit more aggressive than you anticipated, my friends. It's got to be infuriating. Why would he be that far? He's going back. He's not shying away. That's the thing. He's gone right back to the same spot again, confident that he'll hit the shot. Obviously, his teams have also sort of stacked it up over on the C side. Utility being broken, still a chance, but just look, 2 players already. The meteor goes through. He spots the majority. They're not just about. Mà thì kèm bắn hay quá. Thôi, đừng để cho kèm bắn nhau. Ui hay. Thôi. 25 seconds left, trying to fake out the plant, but Lakia not wanting nghe to rồi. Exactly where he is, and Zekan's gonna go hunting, gonna try and take về luôn, chạy luôn. Về bơi đặt bom luôn. He's also got a flank coming in from Tech. Cui bắn nhầm, báo lên. He'll make the realization that this is going to be a push towards the B site. He's actually going to go running in. That's the thing. Texture instantly puts the nade. He has to try and stick this. May even go down to just 25 HP. But Zekan's still standing. Still holding. Gỡ luôn rồi. Texture just sticking it though. Already gets it to half. And looks to try and bait chắc chắn là gỡ half rồi. So much time to play with. Ui! Wow! Wow! Vãi luôn. What an incredible play. Wow, cái pha này phải ôm chặt luôn. Pha này là kỹ năng đó. Cái đó mới gọi là tay to đấy. Đủ má, cái đó là tay to đấy anh em. Tại vì sao? 25 máu, 1 viên là chết. Kể cả người, súng nào cũng vậy, 1 viên là chết. Nhưng mà điệp mẹ nó bắn ngay đầu luôn. Mà nó đang cầm Phantom nó mới dinh chứ. Mà đi con mẹ, bắn vãi lồn. Bắn vãi lồn đấy. Tay to là như thế nào? Đây là tay to. Ok chưa? Đây mới là tay to nè. Đúng nghĩa tay to luôn. Tay to là mấy pha như này mới là tay to nè. Đi mẹ to, vãi lồn to. Không, pha lít ulti thì không kinh. Pha đó thì bình thường. Tại biết là sao muốn Cường cầm ulti Ray mà nhảy vô trong side thường là sẽ check góc trái trước. Góc đó là góc người ta dễ đứng lắm, nó phải check, nó buộc phải check. Sao mà trốn kỳ, 1 đối 1 gỡ nữa mà kỳ, sao mà trốn em? Nói gì vậy? Sao mà đứng, sao mà trốn được em? 1 đối 1 gỡ nữa rồi, sao mà phải ra chứ? Khùng hả? We played the round correctly. Sentinels were just better with those individual. Thăm minh gì? Em nói vậy là nếu mà em nói như vậy nghĩa là em không có hiểu gì về thăm minh hết. Tại vì á
Khi mà nó đập gỡ một lần mà nó không ra là nó đã gỡ một nửa rồi. Em mới biết là nó thông minh, nó đã gỡ rồi một nửa, em buộc phải ra. Làm gì mà có chuyện không thông minh, làm gì có chuyện thông minh em, bậy bạ. Em nói gì là em không biết thông minh, em không có hiểu về thông minh hết. Dùng sai từ rồi, đó là em sợ. Dùng đúng đi, đó là em sợ. Thông minh cái gì? Thông minh là tới pha đó là phải đi ra rồi, buộc phải ra. Nói là mình sợ quá rồi. With the way the last few rounds have gone, wouldn't be surprised to see the clutch. Also, a plant for Gen.G thì thua. Thì bây giờ em ngồi đây chơi với anh là kỳ. The Viper's pit is great, but it's not going to be that thì thua. If your opponent has a lockdown. Especially on this side, Tom, you can very easily box them in, and the only way out is it's a long run. Probably not getting back in. There it is. Ultimate ready. You hear the voice line called. Gen.G probably wants to use this a little closer so they have an escape. And in fact, ulti đẹp. Very aggressively used. Rồi tay kêu tốt mà em. Rồi, thôi. Với hai được không? Với hai. Chạy. Hay luôn. Con mắt, gài đạn, con mắt. Chó. Con mắt. Trời ơi, đủ má hơn. Ném con mắt vô trong chú ulti đi. Đúng nó ghê quá. That was brilliant. Honestly, I'm 7 năm. enjoying this match. The adaptations from either side, the orb put in play deep to give him a little bit of extra space. Rồi. Sách xày đã tìm ra được chân lý rồi. Sách xày đã tìm ra được chân lý rồi. Sách xày đã tìm ra được chân lý rồi. Tìm ra được cây súng của đời mình rồi. Em xem trực tiếp mà chạm hơn Ngọc hả? Anh xem kênh nước ngoài em ơi. Tìm được cái súng của đời mình rồi. Bắn mẹ mày như vậy có phải nhanh không? Lồn. Hey guys, Mika Fabs here, and we are back in the crowd with some very special guests. I have Valerie here, who you all know as Tenza's mom, and we have Billy here, Tenza's uncle. The whole family's out here. Let's get a Trời độ má. Trên màn hình là mẹ của Ten thì mình biết rồi. Người thứ hai là tên Billy là cậu của Ten Z. Hi, it's been awesome here watching the Sentinels play their game. Yeah, and I hear that you were actually a big influence on Tenz while he was, starting his gaming career. Yeah, definitely. I started out. You're definitely a gaming family, and just making sure they stayed competitive and focused on getting better. Sao ai cổ vũ Gen.G điên hả cái rớp? Độ má em lại nhầm. Thằng Texter có một em mod độ má cầm cái bảng kìa ông nội. Em mod này là em gái này là mod của kênh streamer của nó. Kênh stream của nó mẹ đi theo nó từ đầu đến cuối kìa. Đi theo nó mấy giải rồi kìa. Giỡn hoài. Độ má fan girl của Gen.G đó. Đúng rồi với anh, người Việt mà. Gốc Việt mà em. Tyson, oh my god. So proud. We love him. We definitely do. Now, let's hear the both of you. Can you give a massive shout out to Sentinels and to Tyson playing up there right now? Let's go, Sentinels. You guys are amazing. Let's go. You got this. We love you, Tyson. Let's go, Tyson. Let's go, Sentinels. Let's get back into the game. We love you, Tyson. Tom, you just let me hang. Yep. We agreed on that. Tom, you told me let's do that when it comes back. I've heard a lot of people. Map này hả? Map này Sentinel thua em ơi. Okay, fair enough. Được rồi, không sao hết. Bỏ một kèo B3 để độ mới sắp xì nhận ra cái súng của đời mình cũng được. Khó thắng lắm, phong độ Gen.G này ghê quá. Khó thắng lắm. Tí vô rớt tụ má ỉa quần vợ mà. Giờ đủ má Wescan này phải bắn như một con quỷ luôn á. Đủ má bây giờ Wescan là phải bắn như một con quỷ luôn á thì may ra. Khó. Rồi, lũng mẹ rồi, ba ông đứng cái bài. Ba ông bắt bài B nè. Rồi, xong rồi, đủ má xong rồi. Kéo.
Zekin does have his Mắt. nade available if he wants Kéo. to try and deny. Hai. Instead, he's just gonna spam, and he's taken out Lakia. Đẹp, Tường đẹp. Chó. Còn chó, không có chó đúng không? Có mắt. Mắt cái đi. Mắt lại. Địt mẹ đéo xài luôn. Đủ má, người ta đi rồi bố mày mới mắc. Lộn má, tham binh xài đồ với cái đầu bùi hết. Nó mới mở cái cửa thì đủ mới ném con mắt vô. Hay. Trên xe lại, hai vô sai, đẹp. Hay, bắt. Bắt đi. Ôi, lỗi rồi. Đừng bố ơi, đủ ma, bố ơi, đủ ma, bố sát xì, swing ra làm cái con cặc. Thua luôn. Hay, ý, yếu, hai yếu, hay luôn. Ôi. There's a moment for someone to step up. It always seems to happen. Đủ má, nó ngu thiệt. Đi ra làm cái gì? Nó đâu có biết mẹ trong đó đâu. Unreal last map. Don't get me wrong. Pretty sure he came out of the first map. Yeah, the first half with 2 kills. Yeah. He was quiet, and now he's woken up at such a crucial time for this squad. It's not just the 4 kills. He's one hit. Nó đéo có biết mày nghe đó, mày hiểu không? Mày đi ra, mày không có cần phải bắn, mày chỉ cần nhìn một hướng thôi. Đợi đồng đội về kẹp chéo là xong, thằng Heaven về nhìn bên tay trái mày đứng nhìn bên phải, em nhìn bên tay trái là xong rồi. Đừng có cho tụi nó chạy vô trong cái drop là đẹp. Ý. Má nó bắn trước cho một người nó vẫn thua à. Con mẹ. Pretty clinical on the way through. One player lost. I need that much slower because my brain wasn't able to comprehend how Texture got 2 kills that quickly. Even still, relatively clean. I'm seeing Meteor with a sniper on attack, and I don't mind it because at this point. Đậu mấy thằng Minh Kinh, đậu mấy đang giết có 3 mạng cho nó giết 4 luôn. Để nó lên 4 để nó giết 4 con mẹ luôn. Tính ra gáy to xong đụng nó thở chó. Actually, both players not that far away from a showstopper. It could be a big round. Pha đó nữa, pha đó làm gì có góc nào mà Cương. Đéo bình tĩnh lồn. Rồi xong. Khó luôn. Không sao, một đều. Đỡ được 1 nhưng mà lỗ. Đỡ được 1 nhưng mà mình lỗ nha, mình thủ mình đỡ 1 lỗ đó. Zalsis with one of the stranger angles you'll see held with an Odin. It's just a fallback, so he's covering C and B with his utility. Đây nè, pha này chi ra, pha này chi phát nè, nó đéo có smoke vô sai, hết smoke rồi. Hết smoke rồi, phải chạy chay vô. Con mắt như vậy mà đéo dám đục, dở. Con mắt như vậy mà đéo ai đứng trong chơi đi đục hết. Không phải là gãy đâu, Tassia ơi. Trời ơi, em gặp team đang có phong độ vô địch mà. Em giỡn hoài, em đang gặp team có phong độ vô địch mà em phải nghĩ em phải tính đến những trường hợp này chứ. Gãy gì, tụi nó bắn kinh phải lồn ra. Hả? Discord coi trận gì mình coi nha. Trận BRS mình mới coi nha mấy đứa. Để tránh trường hợp độ nó limit đó, nó bị limit đó. Rồi đủ má, quả cơm, quả bài cầm Odin như thế này chết mẹ rồi. Ông này bỏ mẹ B rồi. Bắt bài lỗi rồi, bỏ C rồi. Cút người đi. Xong, Molly lên. Rồi mắt đéo có tác dụng luôn. 2 Molly, 6 giây, 5 giây, 4 giây. Ý. Chạy, chạy. Ngu, ngu, ao trình. Má sẽ kêu ao trình. Đẩy mày. Đủ má, nó vãi lùn. Gen.G made a good attempt at this one. Yeah, definitely made it a little bit more costly, but they did have a. Má tính ra là cái ông siêu xịt này đéo biết bắn Odin luôn á, bắn như con cặc. Thằng siêu xịt này bắn cầm cái Odin này bắn map này cực tệ mà đéo hiểu sao nó cứ bắn làm gì nhờ. Thằng siêu xịt này bắn Odin tệ phải lồn, hứa.
Good positioning though meant that they were able to find a lot of these kills before things really got too dangerous. And now we mentioned the showstopper. Texture used his in the last round. Zekken has his available now. Sao nhờ? Trickling in bit by bit. Ông như xịt này đụng má, cầm cái Odin bắn tại vái luôn. It's never safe, it's never secure, nor are these players. Early aggression, again from Sentinels, a lot of utility, and most importantly, 4 players here. Paranoia used, Zekken gets caught by the gãy rồi. So he's not able to get a clean shot off on the showstopper. It's Chạy. and Sentinels start to fall back. Hay nè. Pha này hay. Hay. Hợp lý luôn, bắt ngay một con bò lạc. Rồi bây giờ tụi này sợ rồi. Chắc chắn là không đánh A được, tốn quá nhiều đồ ra để chiếm lại cái A này rồi. Đấy, nghe có thằng Ray ở đây đâu dám vô. Bây giờ bò lại C rồi gặp một con quỷ Odin rồi, quỷ Odin thì bắn hụt, thua mất C. Walking into the lion's den. Zels is with his utility, but also with his Odin at the back. Hasn't been revealed. He sat patiently waiting with his gun in hand, and he's going to win the fight again. Even look at the spam through. He's done a lot of damage to Karen, but he's just buying time for the rotation. He's like this every single day. Bỏ luôn. Ok, hay. Vậy thì được. Ok, vậy thì được. Vậy thì được, bắn vậy thì được quyền cầm Odin tiếp. Vậy thì được, vậy thì cầm tiếp. Trời ơi, hồi nãy nó cầm cây Odin nó sấy thằng lùn kia, đéo chết kìa kìa. Muốn cái gì nữa? Nãy nó mới cầm gol đi, nó thấy thằng lùn đụng với Meteo đéo chết kìa. Thì nó sửa sai Thư, nó sửa sai. The dreams of Gen.G's 2-0 seem to be slipping away. Nó sửa sai thì tốt thôi. Extending that lead and now back to pistols and a hero rifle for Texture. Bắt bài à? He's had his moments. Bắt bài đi 3C à? Most of it has been with an operator in his hand. Once again, Zelsis is waiting. Ôi, lỗi thông minh rồi. Mém chết. With so little opportunity for where they can plant. Instead, they're going to go back, look to put some pressure onto Tens. Về luôn ơi, Ten ơi, solo A mà, về luôn đi. That's for sure. A có tiếng. All he really has to do is 2A. Nghe rồi, 2A, có smoke. Viper phay ở đây. Rồi, Viper phay ở đây, thường là sẽ đi chung. Đó. Rồi, vẫn giữ 2B đẹp. Quả cơm này 2B cực đẹp. Đặt cái xe lên luôn. Rồi, đẹp, không lộ được. Rồi, biết luôn, có người về C. Rồi, smoke cái C giùm cái đi. Một ly lên, một ly. Gen.G, yes sir, câu giờ luôn, được, đẹp. Một cái một ly nữa thì sao? Mày gặp ngay taxi cầm bánh đồ, ok đủ. Hết giờ phải vô rồi, có cái này, bom đặt ở đâu, thả này xuống. Thả cái này xuống. Sách nè. Ủa má đen thế nha. Hay, từ từ xuống. Rồi, bên phải. Rồi, hay luôn. Thằng cuối ở đâu? Thằng cuối đi móc. Chết mẹ rồi, hết giờ rồi, nó hết đồ rồi, chơi mày luôn. Đủ má. Con cậy vậy khách xì. Thôi, 4 bên kinh này thì thôi. Just to make sure that he's going to have weaponry for the next round. And it's going to be a small cost for the side of Sentinels. 3 rounds. Hợp lý mà. Relatively clean ones as that. They've got Zelsis now. 7,000 and they have got the crowd support. Xui á. Quả đó mà sách trầu mà trúng cái là đéo kịp thăm gỡ đâu. Đéo kịp đang đặt bom ấy. Hơi đen. Trời ơi đủ má, đừng sexy ơi, đừng cầm phanh tâm nữa. Đủ má mày. Đừng. Hay cầm phanh tâm rồi. Bắt đồ đâu, đi con mẹ. Thôi về. Đúng rồi, về đi. Lợi rồi, về. Nó mất đu lít rồi, nó không vô, nó đi bộ vô sai không à, mất đu lít rồi, nó đi bộ vô sai, có lời. Hốc lại. Cường luôn.
Nghe rồi. Rồi Gen.G ngáo. Gen.G cứ tham né smoke là cái con cặc gì nhờ. Hả? Gen.G cứ tham né smoke là cái con cặc gì nhờ. Dở. Hãy ulti kê lại đừng hay luôn đặt xe một ly đặt xe là bóp hay luôn mày luôn má shit bắn qua này hay nha quả ulti tới kịp lúc. Quả ulti tới kịp lúc. Má quả ulti tới kịp lúc luôn. Đĩ mẹ. Rồi đúng rồi mà sốc kẹt. Nó có cầm Udin nó sốc kẹt. Nó cầm Udin đâu em. Cầm bánh đồ đấy. Tại cái pha đó hơi cống. Thật ra lúc mà nó vừa anh nói tụi em á như thế này, khi mà tụi em bắn smoke á nha, tụi em bắn smoke mà tụi nó quyết định mà tụi nó vô cái side mình rồi á, tụi em đừng có ham smoke. Em đừng có ham smoke, tại vì sao? Cái trái smoke đó lúc đó không còn ý nghĩa nữa. Em hiểu không? Em có smoke nó cũng đi qua à. Mà em không có kê được thì cũng vậy thôi. Em cứ đứng, nếu mà những cái tình huống vậy á mà em đã sốc, một là mình sốc tại chỗ mình lẫn vô, hai là cầm súng bắn luôn. Tại vì em mà chó vô nó biết à, Omentale vô lẹ lắm. Em sốc đó là em cứ chậm một việc sốc là em thua. Cầm súng bắn luôn, tầm đó cầm súng bắn luôn. Nó mà đã vô rồi là đủ, mà em không có sốc kịp đâu. Giống như hồi đó mà còn bắn Haven bên C á, thường mà em biết nó vô là em móc trước trong side trước, em lẫn vô xong rồi em móc lại cái C em flash ra, hoặc là em flash ra sau em bắn sau. Nó mà ùa vô rồi trái smoke của em không ý nghĩa, tụi nó ùa vô lẹ lắm. Trừ khi á là có hai người đứng chung với em, hiểu không? Một thằng kê, thằng kia á em kê, nó kê cho em rồi á thì em mới được ok em smoke. Còn không thì thôi. Mình mà chơi một mình đó là cứ tự smoke, mình lẫn nó sẽ an toàn hơn là mình cứ chăm mình chứ móc cái đường vô làm gì. Tại vì không còn Molly chặn nữa, em hiểu không? Không có Molly chặn. Ví dụ như em ném trái bóng nó xong đúng không? Hai thằng nó dạt qua đồng đội, em đổi một thằng kia dạt qua đổi lại cái là mình thua, là lỗ liền à. Tại nó mất cái side nó liền à. Thôi đó, tao dám mà tỉnh có khi là giết được một rồi đó. Nó giết được một, đâu rồi là nó chạy tale đi nó chạy được. Đổi người lại cũng được. Nhưng mà phải nói thì ok, đồng đội bắn hay quá. Nè đẹp nè, quả này đẹp nè. Đó, đủ mấy xích bắn cái cây Udin này đứng ở trong đây đẹp. Sủi thì mất sai em. Yêu liêu nha em. Rồi, nó xì đụng má cho một con mắt đi chứ. Cho một con mắt đi. Nhanh lên. Bú con cặc rồi. Đủ má, Udin mà đứng đây mà chết một cái là mẹ quả tới thiếu lâm luôn. Nghe rồi, hồi đứng trên đường vậy. Cái lồn má ông tên Z này là cái con cặc gì nhờ. Vô luôn. Hay. Té, này luôn. Biết này đây rồi, hay. Trong tên chết này làm cái lồn gì nhờ. Flash thì đéo flash mà cứ đụng má nó cầm súng rồi đổi flash vậy. Quả ulti đẹp quá. Đầu tư quả ulti tụi nó yếu hết rồi. Quả ulti này vô á quét trúng 3-4 thằng ở trong 3 thằng rồi, nghe đủ hết người trong đó rồi. Nó bị yếu với lại nó bị điếc á. Ném cái này vô đẩy là đẹp. Góc nó góc chết rồi. Đó, đủ má cái bài Udin ở trong đây nè, đục ra mới đã nè. Đó, bắn thì đúng rồi đó. Bắt đầu đúng rồi đó, thôi được rồi, bố ơi đừng lạm dụng nữa, còn 15 viên rồi, địt con mẹ chạy đi.
Rồi ngu rồi, tới giờ ngu rồi. The door is open, but all the while Texture is creeping his way towards the stairs. Two players spotted, one up close, and even suspecting one near the switch. Zalsis has a lot of information. Oh, and even the kill on Lack. Bấm rồi. The blind fire. Bấm rồi. Hay. In danger too. He was getting có ai nhìn CT không? Phải nhìn CT nha. All the while they're just hoping that on the side of Gen.G. Phải nhìn CT, phải nhìn CT. On Sentinels will make a mistake. Má. Trời ơi đủ má, làm cái gì vậy bố ơi? Bố ơi! Bố sẽ suy làm con cắt gì vậy? Rồi xong rồi. Ha, ôi trời đủ má hơn. Thôi kệ đi, dí được một cũng đỡ đi. Rồi thua luôn, mất cái A luôn. Rồi tên xét đứng yên là trốn. Giết luôn. Mày thắng rồi. Hay luôn. Má, John QT bắn hay quá. Cái lồn má, John QT bắn hay quá. Má, John QT bắn cực hay luôn. Anh nói em á, Sentinel này đủ má mua được thằng lồn này về, để biết giá bao nhiêu nhưng mà anh nói em nó rẻ. Nó phải rẻ. Đủ má đáng tới từng xu. Nó bán cái từng xu luôn á. Anh nói thật, đủ má đưa thằng lồn này về một cái đủ má mua bao nhiêu tiền cũng là đáng từng xu luôn, đéo thiếu một đồng nào hết. Mà em nhìn nó xử lý cái pha đó hay, thật sự là hay. Đồng đội binh cho đục cái bể ulti xong đủ má đứng lại chơi giết người luôn. Đạp molly chạy qua để mẹ bắn luôn thằng lồn kia ở trong cái móc luôn. Thằng này ít khi thấy nó chóc. Mà nói thật nghe cái bài split nha, ở trong cái map split á, nếu mà nó bắn A em nhìn nó, thằng này nó bắn A mà nó bắn map split con Cypher này nó không phải là bắn cương tay như thằng Benji Fishy đâu, mà nó bắn kiểu lẫn á. Nó làm gì là nó cũng sẽ giết được một người sau đó bỏ nó chạy. Rất là hay, thằng lồn này nó bắn được cái kiểu đó hay lắm. Cái điểm yếu á của cái lối chơi đó là mình phải retake thật là tốt thôi, nhưng mà luôn luôn sẽ có lợi thế về người. Còn thằng Benji là đủ má đúng kiểu là bố mày trẻ, đủ má điểm danh luôn, thằng nào vô điểm danh từng thằng. Em đọc tên đó là John dễ thương á nhân, tên của nó là John dễ thương á, chữ QT á em. Tiếng lóng á, từ lóng á có chữ Q á, dễ thương á em. Đọc tên nó là John dễ thương rồi đẹp. Giấu tên đã Wescan 50.000 đồng. Vay ma champion cô cast thì hỏi ương nha anh. Cha mình không cast là sao em? Má, em thông cảm em ơi. Em thông cảm em ơi, đồ má khổ quá, không có xin view em ơi. Không có xin bản quyền em ơi. Mình coi lén tí cho đỡ cực em ơi. Em có thể qua mấy kênh lớn coi nha em. Này là toàn coi radio á. Không, anh nói em á, thằng taxi này một là phải che lại tay. Nếu mà nó muốn ở trong cái team này, cầm banh đồ bắn đi. Chứ bây giờ nó bắn đủ má như này chưa đủ trình, không xứng bắn franchise luôn, anh nói thật. Vậy hả? QT này là quality tactic à? Má có không nó dình? Có không? Em là fan của nó hả? Nhưng mà anh đánh giá cao cái pha mà Odin nha. Anh nói thật với em, Odin á, thật sự em cái map C này bây giờ á, cái map C này bây giờ em cầm Odin nó không mạnh. Anh nói thật. Thứ nhất là nó có cái thùng gỗ. Em hiểu không? Thứ nhất là nó có cái thùng gỗ nó che đi cái tầm nhìn của em. Thứ hai là nó có cái góc bên tay trái nữa. Hồi xưa cái bom C này nó khỏe là vì nó chỉ có đi một đường vô thôi. Bây giờ nó có thêm đồ, nó có thêm nhiều góc chết quá, em không có dạt ra bắn sấy Odin khỏe như ngày xưa được nữa. Em chuyển về ai bắn hay hơn. Cái khu vực chi này cái tường nó mỏng bỏ mẹ ra. Vậy hả? Vậy hả lên? Ok em. Rồi ok, quality tactic. Ok luôn. Rồi được.
Tại anh đọc nó là QT thôi em. Mình cái đó là kênh đó thôi, mình cứ nói là John dễ thương là đẹp. Được em ơi, cứ lít đẹp là nhìn lít được là dễ thương à, mà hàng này tỷ lệ lít của nó cao. Chelsea nhiều pha lít đó hả? Em có lộn không á Tuấn Thành? Em có lộn không á Tuấn Thành? Em có nhầm không đó? Em có nhầm không vậy? Một thằng mà 3 map bắn không quá 20 ngàn thì lít cái gì? Em có lộn vậy? Tính ra không giờ anh coi á, nếu mà gọi là lộn nó lít đúng 2 pha là nãy cái map lao với lại cái map nãy là thôi hết rồi đó, đúng 2 round á. Anh chê, anh nói thật với tụi em á, một người bình thường nhìn em nhìn đi, em nhìn nó đi, phong độ như vậy là quá tệ. Mà anh nói với em nè, thằng này gà hả? Nó không phải gà, thằng này già hả? Nó cũng chả phải già lắm, độ tuổi của nó chưa gọi gì là già cả. Nó là nhà vô địch Trăm Bình đó em trai. Em trai, nó là nhà vô địch Trăm Bình đó em trai. Ok chưa? First, Sassi, for this brilliant player, I thought he was cooked at this point. Manages to whip that headshot there. Kukuka finds the second, and then Zekin, here you go. Phong độ nó tụt quá trời tụt rồi. Bây giờ bắn cái phe trai bắn không nổi luôn mà, bắn team 1 bắn đéo nổi luôn mà. But also, I wanted to point out that even Kaplan asked for a timeout this late into the first half, being like, guys, this cannot be the way. I think that he had a major impact also in giving them the keys as to what to expect for when their defense came. Yeah, you absolutely need rounds like this when you're up against a team like Gen.G, because they're guaranteed to win at least 4 clutches a game, it feels like. But Sentinels can do it. Xuống nhanh quá. Showing us the John QT is quality tactics, but also insane clutches for John QT. I couldn't agree more. But also, I mean, listen, I said it on Twitter. Zekin's out here making a case to be the best in the world. He is. Anh nói rồi, team này á, chẳng qua á, cái tụi G2 á là team tình bạn. Anh em hiểu không? Cái tụi G2 này á là đúng nghĩa là độ má team tình bạn. Chứ cái đám G2 này á, cho thằng lồn trên đi qua đổi sách xì là được á. Thằng lồn trên thấy vậy thôi, thằng lồn trên này bắn ghê quá luôn. Tụi em không tin, tụi em cứ coi lại. Tụi em không tin đúng không? Tụi em cứ coi lại mấy cái trận mà tụi G2 bắn. Thằng lồn trên nó bắn quá không cả. Nó trẻ phải lồn luôn. Đủ má nói về trẻ có trẻ luôn. Nói về map Bull Hero lớn nó bắn được nhiều con luôn. Mà những con nó bắn đều là những con mà thằng sách xì bắn. Coi đây đi. Nó nói thật. Đồ má thay thằng đầu này vô Sentinel mạnh khủng. Mạnh điên, mạnh quyền, mạnh khùng luôn. He just turned 19, by the way. It was just a guy's birthday. Yeah, when I was 19, I was really trash at Halo. Meanwhile, this đúng rồi, tụi G2 là tụi DG đó. Biết tại sao không Vinh? Tụi G2 này á, tay nó to nhưng mà bài của nó dễ đoán quá. Tụi này chơi bài default nhiều quá. Nó giống như là cái thói quen của em ấy. Cái thói quen của em khi mà em bắn một team mà em thắng rồi á, sao em gặp cái team khác em cũng bắn cái kiểu thói quen đó mà em không chịu thay đổi á. Mà khi mà thay đổi thì muộn quá. Cho nên là em sẽ dễ bị người ta phát hiện. Giống như là ở cái team đó có thằng gì ta, thằng Ten á, thằng Ten á, thằng Ten đó, nó là cái tên viết tắt của tên viết ngược của nó là Net á. Thằng Net đó, thằng đó đó. Em nhìn thằng đó là biết thằng đó là thằng đủ má debater cực chậm. Đủ má, em nhìn nó một lối bắn luôn. Anh coi nó từ thời DG tới giờ rồi, thằng lộn đó lối bắn luôn, đúng một lối bắn debater chậm cực kỳ chậm luôn. Cũng nó chậm điên luôn á, nó chậm điên luôn á chứ không phải là chậm thường nữa. Không phải, nhiều khi do thói quen. Nó thói quen của nó vậy thôi. Tại vì tụi đó giống như bây giờ mình không sai thì không sửa. Giờ sao sửa? Thật ra là lần cuối cùng á, tụi Sentinel gặp nó thì tụi nó vẫn thắng 2-1. Cho dù biết là kết quả là tụi Sentinel có thua vẫn đi, nhưng mà vẫn là thua thì vẫn là thua thôi.
etc. And this map is something that regionally Tụi nó tay to, bắn khỏe mà. But it's going to be a third map here, and let's take a look at what comp Sentinels go for. It's the same thing as last time. This map, I think, is honestly a 50-50. It can come down to the duels, performance. Đúng rồi, không sai thì không sửa. Tụi nó vẫn là bắn từ Ascension lên, đúng chưa? Vẫn là từ Ascension lên franchise. Xong bây giờ được G2 bế vô. Thì gì đâu sửa, vẫn là đang là tiêu anh mà, không sai thì không sửa đó. Nhưng mà phải trả giá đó, cái giá phải trả là ngồi nhà đó, là phải bắt đầu sửa rồi đó. Cái giá phải trả là bây giờ là ngồi nhà rồi đó, giờ phải bắt đầu sửa rồi đó. Sửa dần là vừa. This has to be the case if they want to make history. The winner of this match has a huge advantage in the grand finals. This last match Team chảy máu hả? very well define the winner of Masters Madrid. This is it, folks. Map 3. Team chảy máu này nhiều vấn đề lắm em ơi. Thật sự, team chảy máu này nhiều vấn đề lắm. Nó không chỉ phải là vấn đề phổi đâu. Nó không còn là vấn đề phổi bạn nữa. Cũng có vấn đề thật, cũng có nhiều vấn đề lắm. And it looks like Có. Sentinels are pretty heavily favored to win this, Sentinels are winning a fan vote. I never could have seen that one coming. I wonder if we can get the stats from the Korean stream. It might be a little bit different over there, but Hơi, tại vì thật sự là cái team đó gặp vấn đề thay người nhiều quá. Team nó thay người nhiều quá, khó chơi. Dễ cứ thay người hoài bắn khó chịu. Không ok lắm. Nó hơi phiền. Làm cho nhiều thành viên dễ mất phong độ. Nó không có dựng thành mượt á em. Cũng không nói gì được Quan à. Không nói gì được. Ascension là em đang bắn cái tier 2, còn đây là đang bắn cái tier 1, nó khác em. Em cầm cái team ở tier 1 vô bắn, cầm cái team mà bắn Ascension vô bắn tier 1 chưa chắc kết quả đã được như này, nhưng mà mượt hơn. Kiểu như là gắn kết với nhau thì chắc chắn rồi đó. Gắn kết thì sẽ có, nhưng mà kết quả thì cũng chưa nói trước được. Khó, thôi mình coi map này đi. Map này khó nha. Bên kia lại cầm 2 quả duelist. Khó nha. Rồi, Wescan chơi ngu. Wescan lại chơi ngu. Má, trời ơi, tiền bắn ghê quá. Khó, rất khó rồi. Against Celsius, but the spike is down, and he knows it's not being defused. Sometime bought, but 50 HP. One more bullet's all that's needed, and it should be only seconds away. With Lakia's third, Gen.G find a first. Yeah, exactly how you want to start off on that defensive side. I think the expectations will be there for both sides to. Hàng Curry thay sách xì thì ngon mà. That's the thing though. Khó nói lắm. Tay của nó đâu, em đừng có nhìn những cái performance của từng thằng ở những thời điểm khác nhau mà em nghĩ là em thay vô thì sẽ được. Ví dụ kể cả anh có gợi ý thằng Gen thôi, nhưng mà thật sự thằng Gen chưa chắc nó bắn được cái team này, nó lại hợp, nó bắn với team mấy anh em nó lại kinh. Em hiểu không? Thôi nó nói vậy thôi Quan ơi. Đủ mẹ nói em nghe. Thằng lồn nào mà chả muốn đi bắn giải. Anh nói thật, trừ khi là những nó bắn đéo nổi nữa thôi thì nó đéo bắn. Chứ đủ má bây giờ bắn được nó bắn rồi. Bây giờ thử kích một thằng về đi. Kích, bây giờ chỉ cần kích đi. Đủ má kêu nó vô bắn nó lại chả bắn vội. Em đừng có thế. Còn cơ hội bắn giải là người ta sẽ bắn thôi. Chẳng qua là bắn đéo nổi thôi. Last map it was the full force and a lot of success found, but có tiện nó về rồi. Có tiện nó về layer thứ 6 rồi, nhưng mà nó có nói là trừ khi nào mà team này á thằng thứ 5 không chơi được luôn á, giống như là què giò cục tay gì đó thì nó sẽ vô. Còn mà sub này nó không có vô đâu, nó không có rảnh. Nó để nó vậy thôi. Cần đăng ký người thứ 6 vậy thôi, nhưng mà nó đéo theo team, em hiểu không? For now, Sentinels have claimed the space. They have got the plant down by the looks of things, and there's not a lot that Gen.G had to push them out. Even the shock dart doesn't land. So a chance now for the pistols, most of which are grouped. Trời ơi, ông ten Z. Shots to start this off. Má, Cường điên, Cường khùng. There's too much being found, but you gotta look at the HP bars. Meteor's down a little bit low and emerging. Này trai, chúng bé quá. Heavy traffic, but Lackey is down. Another opportunity for kills here on second low. Này trai luôn. Meteor, but not a shot to hit, and John QT's last alive. Này trai. 2 súng, đặt được bom 2 súng.
đợt giải bên Nhật thấy nó bắn thì ok thôi. Ok thôi Phúc, nó chỉ là ok thôi Phúc. Nó chỉ là ok thôi Phúc à. Nha Araki, nó chỉ là ok thôi em. Khi mà đi thi đấu rồi á, người ta ít chấp nhận chữ ok lắm em trai. As we know, there is an outlaw on the other side, so that will actually make a difference. Yes, absolutely. Ok, có thắng không? Có thắng không? Ok, có thắng không? Vẫn thua đúng không? Vậy thì không ok. Bắn rồi, nhưng mà kết quả như bùi. You can do so much damage. As we see, Sentinels have got shields on every the full one. C9 vô địch hả? C9 bắn với Fnatic tự nhiên thắng mà. Fnatic thắng mà. Everyone's got their bite of the pie. It's just Sassy left alone. I mean, this is not a round that I expected Gen.G to win, but to dominate. There's barely been any damage done, Tom. Trời ơi, thôi, về lại cơm 2 đu lít rồi, gãy thôi. Về lại cơm 2 đu lít rồi. Tới đây thôi anh em ơi. Về lại cơm 2 đu lít rồi. Again, I want to shout out the utility being thrown in from Lakia. He's someone that I definitely don't think always gets his plaudits, has some rough games individually, but his dart basically gave a free kill over onto the side of Karen. Well, 30 seconds it is left. just going to be Sassy holding onto the gun. All 5 players looking to survive. Upgrades as well. We were talking about them having, I think it was a Marshal, a Sheriff, an Outlaw. None of those weapons are in play anymore. It is just the rifles for Gen.G. If you're talking about a great start to this map, it really đúng rồi, Abuden. Map hồi nãy là một món quà đó. Thật sự. Má hồi nãy là một món quà rồi, Wescan nó bay như con quỷ kìa. Wescan đồ má ray dip còn lòng tester rồi còn gì nữa. Trời ơi, đồ ma tay bé. Trời ơi, tay bé. Địt con mẹ nó ngồi luôn mà băng dần thua. Địt con mẹ. Ngồi trước, biết người ta tới trước, bắn trước, giận thua. Trời. Holy fuck. After what was probably a bleak 2023, it is paying dividends to be a fan of this team now. Yeah. Maybe even a few people might have jumped ship over, but we won't. Rồi, tụi Duelist, tụi này bắn cái cơm 2 Duelist, đám Sentinel này bắt đầu thở rồi. Gì xin cái mấy đứa? There's no evidence left behind. That's for Gen.G, gotta be one of the most successful rebuilds we've ever seen in such a short turnaround as well. I mean, to be at this stage, to have challenged Sentinels on split, to move to 3-0 up, winning out a low buy round there on Breeze. We've never seen a Korean team look this scary, and we've heard about them. Hell, I talked a lot to Achilleos and Paperthin back in 2020, 2021, 2022. I'll even throw 2023 in there. But now, for once, they were right. I think the thing that's been most impressive as well is they have built this team out of players that ultimately didn't have mass success. They were talking about Texture coming from G, Karen coming from Ranked, but Munchkin definitely didn't have a great 2023. Meteor as well, expectations were high. Lakia came back from Tier 2. Yeah. This team just works together. Nice. Ôi! Đủ má, Wescan bắn ghê vậy? Looking to try and break back with. Đủ má, Wescan bắn yếu 2 thằng luôn kìa, bắn yếu 1 giết 1 luôn. Rồi đéo chết. Đéo chết. Hãy! Wow! Wow! Wescan quỷ ra. Đừng. John QT, well, he'll find one unaware. That's a rifle to be retrieved, but in comes Munchkin to clear. Đèn thế. And clean for Gen.G in those last couple of fights. But the damage was done by Sentinels early on. Thing is, because of those massive economic... Sao đéo Molly vô đó lại nhờ? They're not really going to stay that too much. Nha. Definitely got dangerous, but is this man again?
coming alive exactly when they need him most. 7-1. Sao đéo Molly vô đó lại nhờ? Molly bốc lại cái. Chạy qua nhặt cái súng nó chạy về mid là đẹp rồi. Ồ, Lakia gáy khét, đụng má trận nãy bót đi chó. Đụng má chày cối này cái A này quá. Chày cối cái A này quá. Redemption arc to even get this far. Texture about to come under pressure, but he's not shying away at all. Ôi trời ơi. Zekka's removed him. Quá đã luôn. Má phóng ngay mặt. Holy shit. Nothing to be found. Ooh. From Zek and confirms another kill, and Tens answers up. Má nhanh. Dẻo. Bắn hụt cái pha này yên ổn quá. Hỏi đi Sexy ơi, lại mày á. Sexy làm cái con cặc gì vậy ta? Back a star, but well, that's going to be quite a while before that's up and online. Trying to bait out the op, but he won't hit the shot. Snake bite up and over. If he's anywhere nearby, it'll take him down. But playing ahead of it, Gen.G spots him. One round on the board for Sentinels. They found their first on the attack. Yeah, and a lot of that comes back off the. Má nó bắn vãi luôn. Definitely up there in terms of the entry fraggers and just was. Má em trai quá đẹp. That pressure straight onto Texture. Má em trai quá đẹp luôn. Này bị ngu mà, nó bị ngu mà em. Nhìn nó đần quá luôn. Làm tròn con bò vậy á. Literally just. I think it was during this tournament. It's crazy to have that success so early on in your career. And you better believe that contract is probably as solid as it gets. Nữa hả? Nữa hả? Nữa hả? Right back in for this play in towards the A site. Phát luôn. Phát luôn. No fear out from Texture. Ôi đủ má, nó nhìn rồi. Đi cái đường này là lỗi rồi. Tại sao lại đi đường này nhờ? Tại sao lại đi cái đường này nhờ? Đúng ra là phải tập trung lên phải nhiều hơn. Đi qua bên đây trái làm sao mà đi được? Quá khó. Đi cái đường này sao mà vô? Ông TZ còn đủ má chạy qua shop xong bò vô lại nữa. Uses his decoy as he comes out of the ultimate just to bait them even further. You can see they're getting hyped up on the Gen.G side, and understandably, as they now lead 5-1. We're quarter the way through. Mẹ chạy có cái A này quá. And Gen.G have their hands stuck on the reins. Yeah, we've heard behind the scenes that in scrims this map for Gen.G has been going fantastic, even if the results don't display that. When it comes to the officials, they were confident. They were happy to take it here. Again, biết đứng biết đông rồi. Sentinels, we haven't seen it successful in Americas, and it's thôi. Definitely not. Thôi, Sexy, thôi. Texture so aggressive in his control. They have to be using the drone just to force him back out of main shot that's being sent onto him. But if you believe that he's giving this up, 5-1 mà Minh Quỳnh, không sao, mình comeback được. Phải thắng được một round nữa là bắt đầu nó mở đường mình comeback. Có ulti Viper mà, giờ vô được B đặt ulti Viper thì đẹp. Nó hết đồ rồi. Mù. Cũng quét. Đồng đội đéo vô luôn, đồ má hay. Đổi mạng, đổi mạng. Đổi mạng. Đừng chết. Đủ má, nó còng Sexy lồn này. Nhảy lên chỉ cho chết đéo hiểu nữa. Đang cầm trái bom luôn á. This is beautiful play. They're not even looking as he goes back in. And now the plan, sure, it's going to be found, but blinded up. He's stuck in a corner. Gen.G doesn't stand a chance. Huge round from Meteor on the Yoru. And an even bigger one for Gen.G, leading by 5. Dở quá trời dở. That's the thing you love about this guy. Like you watched him play these. Trước đó là đã quét rồi. On Killjoy in the last map, happy to run in 1v2s, use his ult immediately and clutch out. But then you put him back on the duelist. Nhảy lên, anh nói em cái góc mà em nhảy lên cái thùng đó. Anh nói em nha. Cái nhóc mà nhảy lên cái thùng nó đủ má 1 tỷ thằng nó bắn vô mặt em. Từ mid nè,
từ nhà nó nè nhá, từ nhà nó nè, nó bắn em vô mặt em luôn. Góc đó là góc chộp đầu á, lúc nào cũng lộ cái đầu ra hết, lỗ phải lộn. Mà bố này cầm con mẹ nó cái bơm ra té đó mới chết. Thở đủ mấy bố này thở đều. Thôi hết rồi em ơi. Thôi được rồi, map 2 là một món quà. He bites, but he takes it with him. Zekin down and he's sticking around. Texture's not going anywhere. Eventually he has to fall back. The flash. Hey. Was that a leg? Chết góc đi, Sassy, lại mày đó. Indeed it was a spam from someone else. Lakia, who's now down on the floor. The ult used by Meteor, one spotted, two spotted, and two taken down just like that. They saw the final player. They know exactly where he is. Nothing slipping past Gen.G right now with a 7th round. Độ má nó cầm con vô ru quỷ mà. Have to be feeling stuck in the mud. They got one round and this A site has not worked for them since. Đấy, nó cầm con vô ru quỷ ma chưa? Either they go for these direct, aggressive takes on towards the A site, or they lose that map control immediately because it gets pushed by texture. Like they have to challenge for it. The problem is they're not winning that fight. So there almost has to be a response. Mid control. You say I own you. It sounds like it. Mid control has not been something that áo trình. Đúng rồi. Áo trình nó còn gì nữa. Ao từ tay tới tao thích là còn gì nữa. Tụi nó retake mượt như thế, chịu gì nổi. Ao trình từ tay tới tao thích mẹ này còn gì nữa. Trời chơi luôn. Chơi luôn. Chơi luôn. Chơi luôn. À, đụng mấy ông này bây giờ mới roll vội quá. He still got his flashes, cosmic divide, insult to injury. Sentinels are locked out as more rotations are coming through. Munchkin not even looking at the. He's not trying to hold better than Halls. They know that they can't go back because of mid, and there's two watching for that walkout. Sentinels need a miracle to get away with this. They also lined that up so that he can peek in front. Cái mid kìa, không có chịu khai thác cái mid. Cứ đi một đường như thế này chết mẹ rồi, em đánh A mà em đéo chiếm mid. Em đéo đi hôn, em làm cái gì cũng không nhanh hết sao chơi. Quả bài đi hôn này cũng có một thằng, đi hôn mà đi có một người à. Khó quá. Người ta đi hôn đúng là phải đi 2 thằng. Ít nhất phải 2 thằng. Phải chay được cái hôn này. Phải chay được cái hôn này nè. Rồi chạy ra lùa mấy thằng ở trong side A ấy. Đi có một thằng, thằng kia nó chết cái ai đổi mạng. Mất hết một thằng duelist. Chả để làm gì. Ran through the whole opposition's utility belt and came out on top. Gen.G have got Sentinels in their pocket. And so I don't know what they can say. Kaplan's got his task cut out for him and Drew. Better be combining in a fusion dance of brains to get this one across the line. It's looking grim. And the best part about it for Gen.G, you spoke about how they had all their ultis online. They've used them incrementally. We had Yoru pop his, Karen pops the cosmic divide. Still now. KO bắp này lọ lắm. Giờ ai bắn KO bắp này nữa. Nói thiệt. Giờ ở đây bắn KO bắp này lắm. Giờ người ta bắn cái đụng á, người ta cầm con mẹ Gecko còn khó chịu hơn. Cái phát của nó còn khó chịu hơn. Cái phát này khó bổ mẹ. Nhưng mà chịu thôi, nát chai. Nó này cầm con dao ném khó. Vẫn bắn được. Thật ra là vẫn bắn được nhưng mà với phong độ hiện tại thì tên chết ngày hôm nay tịch mẹ rồi. Phong độ như này thì tịch ngồi mẹ rồi. Tên chết ngày hôm nay bắn con này mà bắn con này phải bắn bằng tay nhiều lắm. Tại vì flash thường đó là em tự ném cho bản thân cũng được mà em ném cho đồng đội cũng được. Mà cái map này thường là em tự ném cho bản thân thôi, ném cho đồng đội nó tác dụng đâu. Map bự quá, flash không hết được. Rồi, ngáo luôn. Nè nó tham này thấy không? Nè nó tham này. Nó giết một xong nó về là được rồi, nó tham này thấy chưa? Tại nó thắng 8-1 rồi đó nó mới tham đấy. The man advantage might not sit with any team but Tens has been tagged pretty low.
That will stand to them in future fights. Not if it's Texture taking it with an operator, but he also has that blade storm. Rồi gì nữa? Molly rồi. Vô gì nổi? Molly nguyên cái kéo đặt ở đó mà. Dash online and back pocket, but Sentinels are on the wraparound, moving in for mid control, moving back through mid. In fact, hoping the rotations have come through. Thôi đủ má, chạy một đường ra vậy luôn. So he'll be inside of main for this retake, not able to get past the trap. Rồi không, xong rồi, lẫn. Rồi lẫn rồi, quá dễ. Lẫn bò ra giết thằng. Trời đủ má sồ. Chó sồ này chứ. Đục sồ chết lột cái rồi. Phải nghi nè. Bây giờ tụi nó phải khôn nè, nó phải nghi ở trong A có người. Rồi lộ rồi, ông Lakia lộ mẹ Amen rồi. Bom này là bom cho mid nè, mid móc được nè, mid đừng thua được. Một Zalo, báo lên, một Zalo. Ôi đủ má, tên Z ném flash bồ, quá luôn. Thôi, má, tên Z ném flash bồ, quá luôn. Mù con mẹ luôn mà. Well, as if I'm Cypher popping an ultimate, I'll take my hat off to you there, Kaplan and Drew. Good calls to change up the pace of this game. Look like it's a B play. Wrap back through middle, which is so. Má thì sẽ bắn hoa này độ má hên quá. They've barely gone middle. That's been the thing. It's been mostly A takes, like battling to make sure that control can't be taken. This time it was taken, but it didn't matter because they managed to get those rotations. Khó quá. Con dẹt bắn map này khó quá. Đéo được bay, đéo có được độ má như map kia, map này bay nhảy nhiều quá. But every single time there's somebody there ready and waiting for it. John did also get a little bit of space on mid, but they've seen the constant aggression. Camera up. I'm watching this, but gets a little closer than you'd like to see. John QT going to survive the round and rally the troops towards the A site. Good wall to cross in mid. Drone clearing it out and the pressure on. Lakia's close to the wall. Meteor's already rotating. Nghe mở cửa rồi. Ui hay. Zero HP now, never mind, not 40. But there's also Sao? camera on the site and they've managed to chop hay luôn. some of these fights. Ba đâu ba? There, but it looks like it's going to be fine with Sentinels crossing the site, grabbing the plants, presumably for free. Tag được chết, taxi. Ơi! Ơi, trời ơi, đủ ba. Trời ơi, đủ ba, một taxi. Yeah, it's almost like he just completely ignored. Lần taxi nó kìa. Would get a tag, kill someone with the hunter. Hello, taxi nó gà điệp con mẹ nó gà điên. He hits the most disgusting headshot with an operator, and then just peeks through the Viper screen to kill the last. The guy has no fear whatsoever. Gà quá. Bắn thế này thì gà quá. We've already mentioned. He may not be in the server anymore, but there is a story quá gà. Elise versus Sentinels. Ồ má, bắn lén một thằng đang cầm nhắm. Bắn lén một thằng đang cầm nhắm mà bắn đéo chết. Mà còn bị nó bắn. Mà bị nó bắn vô mặt. Anybody knew him was excited for. Quá gà. Now it's going to be a more direct approach, straight in towards this B site for Sen, desperately looking for a third round. Rồi tên Z cứ đụng mà ném flash qua smoke như này đụng má nhìn mẹ ỉa chạy quá. Thôi thua rồi, xuống dưới bắn đi. Còn thằng nhắm backside nữa anh em. Ý, hay. Quét, đốt. Hay luôn. Rồi hay, ui đụng má. Lúc này thì mới chịu để mẹ mày phát huy tác dụng. Yeah, it's definitely a scary prospect going forward, but similarly to Lao khó thì the thắng. first map, a slight resurgence from Sentinels at the end. Of course, as mentioned though, you look at the composition that's there for the side of Gen.G, and you feel like it's going to be better on their attack, which really is a marvel to look at, because they have been truly unbelievable, making a mark as the best team in Pacific. Đúng ra cái pha nãy á, nhảy lên bắn hụt rồi là chạy luôn. Lò cái đầu lên làm gì nữa? Lò cái đầu lên làm gì nữa cho chết.
안녕하세요. 젠지에서 활동 중인 메테오 김태호입니다. 일단 저희가 리빌딩 하고 나서 제일 성적을 좋게 내고 있는 것 같은데 사실 아직 실감은 안 나지만 그래도 또 저희끼리 phải đi thôi, anh nói mà Thạnh phải đi thôi, rúp lầm đầy ra, bắn giải cái là vô rúp lầm liền à. Cứ bắn giải là có rúp lầm mà, nó bắn vậy sao mà đi xa được, không thể đi xa luôn á. 페이퍼렉스 팀원들 간에 Đồng đội đéo bay bây giờ, đồng đội đéo bay nè, giờ sao đây? 우리도 한번 싸워보자. Giờ đồng đội đéo bay, mày bay giùm tao cái. Không, em đéo bay được anh ơi, rồi giờ sao chơi? 평상시대로 공격적으로 giờ sao chơi? 했으니까 이제 새로 리빌딩이 되면서 đéo bay nổi luôn. 친해지려고 노력을 많이 했고 그리고 팀들끼리 이제 각자 다른 팀에서 해오던 사람들끼리 모인 거라서 우리가 어떻게 게임을 풀어 나갈 건지 이런 거에 대해서 많이 얘기했던 것 같아요. Map này cầm KO nãy giờ ông này cứ me, ông này cứ chăm đụng á, thả flash ra smoke xong bắn nhau sao chơi? Có ai mù đâu, có ai mù đâu. Nếu mà bắn như này á, người ta cầm mẹ con Gecko cho rồi. Nói thật, bắn như này thì cầm mẹ Gecko cho nhanh, chứ phải Gecko uy tín hơn nhiều. 센티널이랑 하게 된다면 그냥 저희가 하던 대로 하면 충분히 이길 수 있다고 생각합니다. 일단 저희가 한국 팀이라는 게 굉장히 Gecko vô đặt bom phá cháp đồ mẹ có trái moly này nọ còn check góc được, làm được nhiều thứ. Lái cá vô được nữa, bật ulti lái con cá vô chơi nó nhiều thứ lắm. Trái pháp nó cũng xài đi xài lại được, nó dễ chém vị trí hơn chứ như này anh thấy khó. KO cũng được nhưng mà một mình nó thì không đủ đâu, bắn qua cơm này khó phải lộn. Với lại phong độ đang không cao ở Trung Kiên, bây giờ phát qua bắn đéo lại người ta nữa, rồi xong luôn. Đó, đấy, phát ra nó bắn vậy đó, sao chơi? Phát ra nó bắn vô mặt luôn. Thôi khó rồi. Winning this pistol could spell the end for Sentinels. That's the thing. He talked about the pride he has for being that Korean team in this tournament. They win 4 more rounds and they have got further than any Korean team. Cái này tụi nó vào tay quá. Phải chịu á. Cái này tụi nó vào tay quá. Right now they've matched Newturn and DRX and to do it on their first time out be truly impressive. The fact is they're building up into an A-take. The re-aggression. Rồi lại đẩy. Karen waiting, watching. Lại đẩy, lại đéo check. Second, but Sassy will take him down. Even still though, it's broad enough for the rest of the team to đấy, lại đẩy, lại đéo check hai bên. Hoping maybe he could hit cứu đi, cứu người đi. But instead, they're aggressive to try and take him down. Left on just 40 HP. He has done damage to the other side though. 68 and 40. Meteor tagged up in the earlier fight. Munchkin now in danger. One of the few full HP players goes back, opens the door, and is going to try to bail. Snakebite chasing him down, but he's out. And he'll close that door right in his opponent's face. That buys a little bit of extra time as he turns around to the bridge. For the fight. Munchkin wins his, and Meteor gets a triple. Chắc hết KO có lắm. Nó không có được toàn diện em hiểu không? Chắc hết nó không có toàn diện là một. Thứ hai á là cái map này là một map rộng. Nó quá rộng đi, nó quá rộng và trái pháp này nó sẽ không cover hết được nhiều góc. Trong khi con Gecko thì có thể, ít nhất á là nếu mà em không mù á thì nó cũng sẽ lộ ra được nhiều vị trí. Giờ cầm con KO này ném mấy quả bài đơn giản, mấy quả bóp flash này nhà quê quá rồi, nói thật. Tụi nó biết hết rồi mà. Biết hết rồi. Nhìn là biết mà. Bích con này nó nhìn nó biết liền. Phong độ hôm nay cũng tệ, bắn đéo chết được ai hết. Thôi sao? Thôi thua xứng đáng em ơi. To say that this Gen.G side, this squad is special, even if Sentinels manage to run this back. History is already being made. For the side of Sen, it's not a pretty picture. I say they normally buy nothing. Well, they have a single Marshall in the hands of Zekin. He's had an amazing tournament, but nó không mù đồng nội, giờ nó báo cho em biết là thằng kia đứng đâu nữa. Nghe tiếng bắn là biết. Con Gecko giờ meta mà. Gecko chơi khỏe mà. Off-rip textures down to 76. How much impact that can realistically have once these players round the corner. It's classics waiting for them.
Decoy leading the charge, spotted by Sassy. He's ready for this, and there's the finish on the earlier. Trời ơi, bắn lén tới lắm rồi. Bắn lén tới lắm rồi. Trời ơi. Mà nó bắn đéo nổi rồi, TZ bắn đéo nổi rồi. Trời ơi, tới rồi. Hết. From the side of Sentinels, but Gen.G 2 away from sending them to the lower bracket with players like Sassy showing up. We had a great first map. Rồi, chắc chắn hạng nhì rồi. Both of them fighting for their third appearance. Chọc keo anh lùn bắn đéo chết thằng lùn nữa. For now, it's looking like they're going to have another fight later on. Chốc 3 map. TZ hôm nay là chốc đủ 3 map luôn. Been there, done that. Masters winner. TZ làm đây là chốc đủ 3 map luôn á. Thở. Tham minh bắn flash tại thực tại ngày hôm nay lục TZ này tham minh bắn flash tại đó. Cứ flash là hụt hoặc là flash ra là toàn bị người ta bắn ngay trong mặt không à. Hạng nhì á hả? Em nói gì vậy Khoa? Thì ngày hôm nay có phải là thắng là chắc chắn là hạng nhì rồi đúng không? Kể cả có thua cũng hạng nhì. Chứ con mẹ gì nữa. Em lót tới được cái đó không? Em lót được cái đó không? Lót được cái đó không? Lót được tới cái chỗ đó chưa? Lót được tới đi rồi mình nói chuyện tiếp nè. Chậm quá đúng không? Chậm quá đúng không? Chậm quá hả? Chậm quá. Chậm quá. Xong rồi đó. Rồi nó bắn bể đầu hết rồi kìa. Đó, nhìn nó bắn đi. Đó. Bắn gì nổi nữa. Ôi ai luôn. Not with texture on his fourth kill, a potential ace to put 12-3 on the board. John QT, all that's left of Sentinels, all that stands in the way for texture. And what a time it would be to find it. But for now, được, đúng rồi, nó lót chưa kịp thôi, không sao hết. Bạn nó bị chậm, bình tĩnh. Bạn nó bị chậm thôi, không sao cả. Chậm thôi, hơi chậm. Have just managed to slip through to the next round with this rifle by the skin of his teeth. It is going to be an escape. Unless he goes peeking into the window, but I don't think he's ever going to do that. He's also had his cam spot them out as well. Not going to risk the rifle, but it means that the purchase that's there for Sen. 9 rounds. Rồi, bắn gì xứng đáng rồi, thắng rồi em ơi. Gen.G bắn tốt quá trời, coi kìa. Nhìn kỹ năng kìa, đó. Đủ má nhìn kỹ năng bắn kìa. Đó, ghê chưa? Má, kỹ năng tốt quá. Sentinels, it wouldn't be doom and gloom just yet. A lower bracket awaits them. Không em ơi, đây còn Dogma 2 nghe nói là chưa được ok lắm. Lỏ lắm, nghe nói lỏ lắm. Mấy nay với lại mấy nay coi giải em ơi, coi giải ban đêm buổi sáng ngủ rồi tuột bùi ra, chơi gì nữa, mệt lắm. Xong giải thì tính. Kiểu bị đần nó diễn, em đừng có dùng cái từ qua Mỹ vậy. Em hiểu không Diễn? Đừng có dùng cái từ nhẹ nhàng vậy, bối rối gì. Bị đần, đừng nói vậy, bị đần, nó thẳng ra cho người ta hiểu. Nó thẳng luôn, bị đần. Bắn tôi lồn nào không thua. Bắn tôi lồn nào không thua. Force these players out into an open fight, and it's Sassy to look to punish. John QT gets it half, but they're both extremely low. The time is running out. Đủ má nó 12-3 mà đéo bắn ulti. History for Korean Valorant as Gen.G 13-3 Sentinels, an absolute demolition of America's #1. They booked their spot in the grand final. And anyone who faces them moving forward will be terrified. Thôi kệ, cống hiến được trận top 2 cũng đỡ, coi cũng được. Unbelievable performances from every one of these players. 3 rounds for Sentinels, Tom. Đồng đội bắn đéo nổi rồi, sao lệnh? Đồng đội bắn hết nổi rồi em. Bỏ rồi.
Ngày hôm nay TenZ không bay là thua, anh nói mà. Trời ơi, cái team này á, TenZ với TenZ nè, thằng Gen.G nè, thằng Wescan nè, ba thằng này phải bay mới gánh được hai ông kia. Hai ông kia bắn khó lắm, ông xách xì này bắn đéo nổi rồi. Vẫn còn một mạng, vẫn còn một mạng, được, làm được. Với bà thật ra là không, mình không có ghét gì, nhưng mà Gen.G này bắn như này làm phong độ nhà vô địch, em nhìn đi, bắn quá kinh. Nói thật, thằng nào bắn cũng kinh. Cái thằng mà kém nhất ở trong cái đám này là thằng Lakia đấy. Nói thật, thằng Lakia là thằng kém nhất thôi, còn lại thằng nào cũng kinh hết. Nó bắn quá vào tay rồi. Anh phải nói cho tụi em biết một điều nữa là gì biết không? Đây là map Re. Mà biết map Re này á, là 80% người ta sẽ bắn bundle, nhưng mà đủ mấy thằng lột tester này nó cầm Phantom nó bắn đấy. Con mẹ nó bắn phải cực kỳ tự tin lắm á. Map Re này em mới dám cầm bundle, em mới dám cầm Phantom em bắn với bundle đấy. Đụng má mà nó lách ra nó bắn mồm không chịu. Chịu rồi. Độ chính xác của nó quá cao. This was a demolition, 13-5 and 13-3. As well. Like the fact is they lost their own map choice, but they smashed them on Split, which is the map we were saying the Sentinels are the best team in the world on. So this series by no regard makes any sense. A map that, as said, Breeze, they looked rough on. They just won 13-3. I don't think anyone's going to want to play them on it anymore. After, I think their record now throughout this year is 3-3, by the way. One of those includes destroying EDG and destroying Sentinels. Like, this team has proved they can adapt, they can improve, but more so, they have faith in themselves. They go, okay, no, we like this map. It didn't work last time. We don't care. We're going to go back to it again. And they've done that a couple of times where they've made slight changes, slight adaptations. On Split, they changed from an Astra to an Omen. And that took them from a pretty bad team on Split to an unbelievable team on Split. It truly is impressive how much this team has managed to adapt in a short amount of time. Solo, you're doing God's work. Munchkin, he's got to be in a shout for being a fantastic IGL because he's getting shouted out by Lakia, who's finally making his name back in the scene. I'm so happy to see this team succeed. Hey, long have we waited. We heard about Lakia for a long time. This time around, you know, I'm just looking at Gen.G, a team who's been in this game from day one, May 4th, 2020. Almost 4 years ago, these guys put together a roster to try and compete, and they've never even come close to hitting this level. Even before today, there were accolades that they'd never seen. Now, though, history has been made all the way back on May 4th. It was the Phantom Menace like Meteor they needed, sneaking around in a different dimension. He was so fun to watch play. Texture's insane. But Lakia finally reaching that top level. This is what I wanted to see. And now I want to hear from Lakia. Let's toss it over to the stage. Muchas gracias, Uli, que te estaba escuchando. Congratulations. Let's give it up for Gen.G one more time. And Jen for some translation. Now, my first question is going to be, you, of course, have made it into playoffs in previous international events, but this is the first time that you're going to be in the grand final. I want you to tell me what makes this team such a good contender for winning the first trophy. 라키아 선수 그동안 국제전에서 결승전에 진출한 건 이번이 처음이잖아요. 젠제의 어떤 점이 결승전에서 잘해서 우승까지 가져갈 수 있을 거라고 생각하시나요? 일단 저희 팀이 오늘 나왔던 실수 정도만 좀 줄이면은 좋은 결과를 낼 수 있을 거라고 생각을 하고요. 네, 그리고 저희끼리의 믿음으로 좋은 경기를 준비할 수 있도록 해야 할 것 같아요. The fact that we believe in ourselves, and if we just clean up some of the mistakes, make sure that mistakes don't happen, I think we have a great chance at winning everything. Bueno, le he preguntado que después de toda la carrera que él tiene, que sí que ha llegado a playoffs alguna vez, pero nunca a la final. ¿Qué es lo que hace que este equipo del Pacífico sea tan bueno y que consiga tan buenos resultados? Dice que lo único que tienen que hacer es limpiar un poco de esos errores que cometen y que de verdad creen en ellos mismos. Now, my next question is going to be about the opponents that you faced. Of course, you have already won against all of the opponents that you have left here in the tournament, but you most likely take it to that last and third map. What are the biggest Thôi đủ má Murin này đủ má kiếm chuyện cho tụi BD nó vô nó chửi.
일단 젠지가 tao nói thôi, tao đâu kêu mày để đâu. 경기를 많이 해왔잖아요. 풀세트 경기를 Tao nói mà tao đâu kêu mày để đâu. 이기도 하는데 결승전. Ông này đúng đi kiếm chuyện cho tao chửi nè. Em có tính xin vô trong content creator ở bên SBTC hay đâu đó không? Là media giùm anh cái. Ôi ồ má, kiếm chuyện cho tao vô tao chửi. Đéo hiểu. Tới lắm rồi đó, này tới lắm rồi đó. 부분도 이제 감독, 코치 그리고 선수들과 함께 상의를 해봐야 될 것 같아요. Well, the first thing would be the fact that there's a lot of bots on us, but which is good for us as well because we can go review them. Đổi đi ông nội. Make the adjustments that are necessary. Vừa cái nào nó cũng có vừa thôi. Không lẽ bây giờ tao chửi cái phim gì đó, tao chửi ai, tao lỡ mờ tao chửi ai đó như con cặc, mày cũng phải chat lên nữa. Mày để lên trên mạng hả? Anh tao nói thằng này như con cặc, được chưa? Chỉ vậy trong nội. Bậy bạ không à. Sus series siempre se van al tercer mapa, bueno, casi siempre, pero consiguen ganar. Bye bye anh em. Limpiarnos para esa final, para que tengan esa ventaja y puedan. Bây giờ nha, mình sẽ muchísimas bots en ellos, tienen los oponentes muchísimas. Bây giờ mình sẽ như nào nha. Pero dice que ellos también los tienen y que ahora mismo se van a ir al hotel a darle una vuelta. Bây giờ mình vô đi. Absolutamente. Mình vô Discord nha. Thank you guys very much. We'll see you in a couple of days. Thank you, Jen. Mình vô Discord nha. A todos, esperad un momento. Okay. Luego que no nos vamos. Tenemos otro partido por delante. Don't go anywhere because Paper Rex versus Loud is on the other side. Vô setup mua đi đây. Rồi vô Discord đi. Trận cuối cùng độ má tiễn anh Cường về nước. History for Sentinels, it's about going back to championship form, and for Gen.G, it's about Gen.G establishing themselves as a top-tier team in Valorant. Sento rồi em. Ủa thì Sento nhanh mà em đĩa nhanh thì Sento cũng nhanh thôi. Nhưng mà một cái điều á tụi em phải biết là Sentinel á thì có thể thắng được BDS, nhưng mà tụi Lao thì trông hơi lõ. Thật sự mấy ông Lao này bắn hơi lõ. Trừ khi là ngày hôm nay độ má ông WCK này đẹp mẹ bật mod độ má tiêu diệt châu Á luôn, chứ không riêng gì Trung Quốc nữa. QT will close it. We're getting the map 3 we desired. Lucky's not giving it up. They've lined up for the triple. Đúng rồi, dễ ơi. Chính xác. Chúng có giành đua là BO5, chúng có giành thắng BO5, chung kết tổng BO5. Đẹp. Trời ơi, Sentinel bắn vãi lực. Tụi Gen.G này nó bắn ghê quá em ơi. Bây giờ không tìm được lời giải rồi. Tụi nó bắn bằng tay nhiều quá. Sentinels, an absolute demolition of America's number one. Em nhìn này, em nhìn thằng Caron kìa, nó đứng giữa đường ở A. Nó đứng giữa đường ở A, đủ má nó làm hai luôn. Rõ ràng là Thạnh, xem hỏi câu kỳ vậy Thạnh. Má, em hỏi câu này anh làm biến chắc anh khó trả lời vãi lồn luôn á. Má, nó tại vì câu trả lời nằm con mẹ trong câu hỏi của mày luôn rồi. Chết mẹ rồi, mày hỏi câu kỳ vậy. Má hỏi cái câu khó thở quá. Hỏi dễ thương, không có ngố gì anh. Câu hỏi dễ thương. Hai map này đưa ra khỏi map bull rồi em ơi. Hai map này đưa ra khỏi map bull rồi.
Thật ra em biết tại sao anh nghĩ bỏ mấy map đó ra cũng được, hoặc là bây giờ thêm map mới vô cũng tốt. Tại vì sao? Tại vì bây giờ nếu mà cái lượng map ở bên mình nó ít quá, có mà không thêm tướng hoặc là không thêm map thì nó sẽ có nhiêu đó làm hoài à. Giống như cái bài mắt Haven đi, em nhìn mắt Haven đi, thật ra có vài cơm bắn đi bắn lại hoài, em hiểu không? Nó có vài cơm mà rồi vài tactic làm tới làm lui à. Nó phải ra thêm nhiều tướng mới và nhiều map mới nữa, rồi cứ xây tour nhiều á thì sẽ có nhiều team nó sẽ đi lên được. Tại có team nó sẽ có team có thằng này bắn kinh. Nếu như bây giờ map bull mới, bây giờ em nhìn con Yoru bắt đầu tụi nó chơi nhiều, hay là con Neon map Sunset chẳng hạn vậy. Em nhìn thằng Mini Bu á, em thấy không? Em thấy nó bắn Neon chưa? Đụng không phải con cặc luôn, bỏ Neon ra cái thành một con người khác luôn. Cho nên là khi mà mình đổi map là một, mình thêm tướng mới là hai, nó sẽ tạo ra nhiều cái quả cơm rất là hay. Thì như vậy em coi em đỡ chán, em sẽ đỡ chán, nó cống hiến cho em nhiều hơn. Ví dụ bây giờ em nhìn đi, hiện tại bây giờ em đéo thể nào thay thế được con Viper á. Con Viper này địt mẹ, map bích của nó rộng vãi lùn, gần như 100% tất cả các map đều chơi được nó luôn. Em chưa thay thế được nó nha, hiện tại chưa có thằng nào mạnh hơn nó cả. Anh nói thật, chưa có thằng nào mạnh hơn nó cả. Với cái map bull hiện tại này lại càng đéo ai thay được nó luôn. Bây giờ em bỏ con Sky nè, ok nè, em bỏ được con Sky nè thì đỡ nè. Thì bây giờ Gecko đang đi lên nè, thấy chưa? Gecko bây giờ bắt đầu chơi được nhiều rồi nè. Quan trọng là team đó có bắn được hay không nữa, nhưng mà ít nhất là em sẽ có thể được thấy Gecko ra sân. Đấy, bây giờ nè em nhìn đi, kể cả cái con Yoru ngày xưa tụi em kêu là mình chê con Yoru, rõ ràng mình chê con Yoru quá trời luôn. Tới bây giờ sau bao nhiêu lần sửa rồi thì bây giờ nó bắt đầu được chơi rồi đó, bắt đầu được bắn rồi đó. Bây giờ người ta xài Yoru nhiều đấy, thì bây giờ chỉ cần chờ vài cái bản update nữa, biết đâu một ngày đó con ISO nó sẽ được trở lại hay sao. Chamber là một ví dụ quá mạnh, nớp đấy, nấp mạng ISO, nấp mạng con Chamber luôn đó, gãy luôn. Giờ Chamber ai bích nữa, rác được bao nhiêu team bích đâu, quá ít. Chỗ duy nhất mà anh thấy Chamber được chơi có khi là map Sunset, ngoài ra hay ít vãi lồn. Lựa chọn vẫn là ưu tiên hàng đầu là mấy con như Cypher này nọ, Killjoy chẳng hạn vậy. Nhi đâu rồi nhỉ? Nhi đâu nha? Mấy Nhi đâu nha? Mấy Nhi đâu nhỉ? Gen.G trung thành của BRX mà bây giờ chưa xuất hiện à? Ngủ rồi hả? Đau đớn quá hả? Đây. Saber bậy hoài, Saber vậy là không biết rồi. Đây nè. Giơ cao lá cờ Sentinel đi em. Ở đâu? Bậy Sentinel cút rồi, giơ cao lá cờ BRX đi. Tới rồi. Ôi đủ má, fan tiếng ồn nhiều vậy. Đâu? Thử coi kênh bây giờ đang có. Rồi, ở đây đang ai là fan BRX đâu? Ai là fan BRX đâu? Mình chia phe chơi nhau đi, ở đâu mình chia phe bem nhau đi. Ai chà, ít quá. T1 cút rồi Sage ơi, T1 làm gì có tuổi ở chỗ này em, giỡn hoài. Khó rồi Nhi ơi, nhưng mà anh nói gì biết nha, ngày hôm nay á, anh nói thật, ngày hôm nay là cơ hội cuối cùng của BRX để tỏ sáng luôn. BRX phải dùng cái tụi lao này để làm bàn đạp, giống như là phải làm một con boss á để luyện bắn deathmatch. Ngày hôm nay mà BRX á, mà thắng được lao á, là có khi ủi một đường làm một chuyến hành trình kỳ diệu. Là một chuyến hành trình kỳ diệu luôn. Không, thật sự nếu mà thắng được một cái là một chuyến hành trình kỳ diệu luôn. Trời ơi, fan trung thành của BRX bây giờ
còn kêu là phải mở đét cút nữa rồi, chết mẹ rồi, đội tuyển tôi yêu. Trời ơi, đội tuyển tôi yêu. Matches in second halves where it matters, they continue to step up and find that magic at the very last second. That's what brought them here. But what we're looking for today is really consistency from this team. But this is the match for Playerduo to prove if they're ready to lift a trophy in Madrid. Từ để anh đổi vô cho anh đổi lên cho anh em nào mà đang coi cái này anh nhìn nha. Hey Devi, what's up? What's up? How are you feeling? I'm good. All right, I like the smile. I like the smile. So, Forsaken previously at I believe the top of Masters Madrid, rated PRX a 6 out of 10. Now that you've made it to the top 4, would you like to go back and maybe? Để một lát nữa cái giải này nó lên đó thì anh sẽ kéo cái khung lại cho mọi người coi để thành cái bảng tỷ số cho anh em coi tiếp. Anh em nào vô Discord được thì vô, anh em nào coi kia được thì vô nha. I'm pretty excited to play loud and you know what. Nhìn người ta chơi Dragon.Ma ổn áp hết, hình như Dragon.Ma là chỉ có trên PS5 thì mới tệ thôi, chứ trên PC thì như vẫn ngon đấy. Mà để xong giải đi em ơi. Mệt quá à. I'm offended. PC tệ hả? Vậy thôi tạm biệt. Vậy thì tạm biệt. But by the way, least confident, like 10 out of 10 is at least saying that, right? Em nằm trên giường nghe radio được. Fired up for this match. Right, and the way not the Playerduo looked, but the way that Gen.G made. Oh, you know, we know that Playerduo is all about the flashiness, the quick plays, and Gen.G had a response for everything, but it is an opponent. Đã tối ưu em ơi. I feel like though we learned a little bit more about what Gen.G is capable of today than what we saw, so now that makes me wonder. Má nó chiều viewer vậy đó mà viewer nó còn anti tao. Đó, mấy thằng khốn nạn nó anti tao. Is this a Playerduo team that maybe has a little bit more to show here? Gì anh chán vậy? Kêu là coi chung với Ngọc xong Ngọc bú lon monster với anh đi ngủ đồ má chơi bẩn thiệt chứ. Chơi mà chơi vậy mà coi được. Hay da. Mai đi học thì sao? Đụng mẹ làm như đây có mình mày mai phải đi học. Có mình mày mai bận. Hả? Hả? Có mình mày ở đây ngày mai bận. Tụi tao rảnh. Ở đây thất nghiệp, ở đây là ai cũng rảnh lắm. Well, this Gen.G team is playing. I mean, we could probably talk about it all day, and that's why on the other side, you know, you're going to need some players to step up here, right? On the Playerduo side, you're really looking at Monyet. This guy has truly been impressive. But tôi không biết, tôi lo tôi. À thôi thì nếu nói vậy thì được. Ok, nói vậy thì được. Được. Không sao hết, nói vậy thì được, chịu thôi. Because it is crazy what we have seen from QCK, especially like the other day when he was sick, when he had to go to the hospital at the beginning of the day to then come in here, play the way that he did. Đồ má, anh nói tụi em biết nha, Wescan ngày hôm qua bắn hơi bị cháy đó. Ngày hôm nay mà Wescan bắn cháy, nhưng ngày hôm qua thì đồ má BDS hơi mệt nha, hơi bị mệt nha. Because in the end, it was two very close overtimes, and a QCK that overall is feeling super comfortable, that has found his space in Loud. Many people have that question of, can he be better or worse than Aspa? Doesn't matter, he's his own person. Đúng ra là team độ má, team gì ta? Team EDG độ má luyện tay cho thằng Wescan đấy chứ. Lúc đầu Wescan độ má bắn giải ngọt. Sau độ má EDG độ má đưa mặt ai cho Wescan nắc. Mẹ nắc cho đúng 2 map xong rồi má Wescan là thành con người khác luôn. Hôm qua bắn cũng 20 mấy sát, 30 sát ít gì. Khá rồi. Thật ra là trận này vẫn mềm. Trận này vẫn mềm. Something lo được. Thật sự. Trận này mềm, Something lo được. I feel happy that all of that people can be quiet for a second. Oh, for sure. I mean, honestly, if Sadok's telling me that this is what they wanted, I believe Sadok. Speaking of, actually, I'm actually quite excited to send it back over to Mika because we're going to hear from the Capitan himself, Sadok, as we get ready for this matchup. He's good. Hey, rồi, Sát cầm sẵn body luôn rồi. Super good. Feeling super good. Phải luôn, Sát cầm sẵn body luôn. What the fuck? PRX came out on top. Thua cái đi body về luôn mà. Cầm sẵn body luôn mà, đủ mà. Vậy là trả phòng luôn rồi. Rồi bắn xong cái ra sân bay luôn. Thắng thì ở lại tiếp, thua thì ra sân bay luôn. Crazy the crazy? Super crazy. All right, excited to see it. Good luck. Thank you.
ác vậy trời. These are definitely two teams that are going to be fighting here with very well unique forms, I would say, coming into this one maybe. Yeah, I think the last two matches for these squads was very different. For Loud, Chuẩn bị bắn nè Aki. Vô trong Discord coi đi em. Hay là muốn coi kia cũng được. Lát nữa anh chỉnh lại cái tỷ lệ màn hình đó rồi cho anh em coi bằng radio thì vẫn theo dõi được. Yeah, so many of these rounds come to close to nothing when we're talking about that. As you mentioned in those retakes, they do not go their well for literally less than a second. And time after time is not the kind of thing that just happens once. But for PaperX, I feel like yesterday, Gen.G just showed every single weakness that they had. And talking about vaults and talking about what Lakia was saying in the interview, there's so much you can learn about how to exploit those mistakes in PaperX that is very scary to go up against Loud today. Yeah, I think PaperX are definitely going to have to dial down. 1 giờ bắn 2 giờ lên máy bay hả? Đó là fan của Playerduo đó hả? Hay sao? Hay là Loud? Yeah, I mean, giving away those opening kills, giving away those opportunities is the reason that PaperX ended up getting rolled in the way that they did. Nãy giờ thấy trên kênh này toàn fan Loud hơi nhiều á. Cái fan Playerduo nãy giờ chưa thấy thở câu nào luôn á. Playerduo bây giờ đang nín thở á. Rồi, fan tiếng ồn đâu? Đồ mới cho tôi thấy cánh tay của mọi người đi. Fan tiếng ồn đâu? Trời ơi, đủ má nó đông. Con đĩ mẹ fan tiếng ồn nó đông. Hỏi lồ em Hoàng hay mang. Em Hoàng đủ má fan Playerduo nhưng mà để luôn, để lại một thằng Lao ở giữa, để thằng Lao con ở giữa. Rồi, vậy là đây là những người fan của đội chiến thắng. Ai thắng tôi là fan người đó. Loud. Bơi được vé mà là vé máy bay hả? Được luôn, gáy khét. Được chứ, hợp lý chứ. Rồi, khủng long giấy tới. Pacific in PaperX going up against the well-oiled machine in Loud. But the question on everyone's mind here is that man right there, Sadak in the middle? Anh nói tụi em nha, thằng TZ này á, thằng TZ với thằng Cao Anh Thiên này, hai thằng này mà chỉ cần bắn điếm một tí thôi. Hai thằng này mà chỉ cần điếm tí thôi, đủ má team Loud này mạnh lắm. Thật. Team Loud này bây giờ hai thằng đó bắn đủ có lọ quá. Hai này bắn đếm có đủ điếm. Ra cương tay nhiều nó thua nhiều quá. Thiếu điếm, không được thằng điếm thúi. Quay, Ascent Sunset. Má bây giờ đủ má ông Hoàng map Sunset rồi. Đúng là map Sunset này Mai Fit bắn mới thoải mái nhất. Ồ đủ má, map cuối là map bay à. Má ghê vậy. Map cuối là map bay à. Chết mẹ rồi. Chà. Má map bay hơi ghê. Không sao, map bay thì có bài hay có bài bot lane cũng được. Quả công, ba bích này cũng ok. Ba bích này cũng có một ít lợi thế cho Playerduo đấy. Ba bích như này mà Playerduo bắn khỏe luôn á, má xe này Playerduo bắn ngon mà. I think Loud is pretty favored when we get to Sunset, but this first map, I could see it going either way. Both these teams have looked really good at times, have looked really shaky at times on Ascent. I think PaperX need to win this map. If they get to 3, I honestly favor them in this
this series. Yeah, and of course, I think that fundamentally, Loud should have the upper hand coming into this Ascent, knowing that is, you know, the more basic map in those terms. Now, if PaperX, like shenanigans, all the crazy rounds that they put, are able to disrupt that confidence onto Loud, I can see them taking this 2-0. Yeah, and if they... I mean, look, I feel like no matter how you go here, one thing is for certain, it's that there's going to be just moments of absurdity on each side. Players are going to be pulling off some wild plays, but where I'm looking at here, I want to see if QCK is going to get rattled by... Rồi anh em chịu khó coi cái đầu Piston đầu nha, để anh ngồi anh chỉnh cái filter cái nha mấy đứa. Chỉnh ra kết quả cho mấy anh nào trên mấy anh em trên kia nó coi cái. I'm looking at Munyet. What can he do in map 1? We're into the agent select, and PaperX is running back this double initiator raise comp, and Loud have returned from the Yoru back to the Phoenix. I like the Who would have said, you know, that in 2024, no Sova, no Jet, this is a new way that Ascent is going to be played. I personally really like the Gecko and the Fade as a combo. I think that the information and the hurdling that you can do, all the flooding that you can do with the utility and how recurrent it can be, gives you an amazing edge. And I do think that Loud using the Phoenix here is something that can be countered easily. This is a massive rematch for Loud. If they could send them home, have a chance to go for a run in a PaperX bắn hay nhưng mà là hay thua. second trophy would be incredible. But PaperX, they always show up. Đúng rồi, đúng là hay throw chứ không phải là hay thua. Nó throw quá nó mới thua chứ. Yeah, we definitely do. I mean, there's plenty of it here. This is an elimination game. Loud versus PaperX. Without a doubt, one of these teams going to be going home, exiting earlier than they potentially hoped for here in Madrid. And it's a weird one in terms of the expectations, to be honest, Josh. I mean, you're writing down, going over storylines, whatever, putting a large focus. But for both of these teams, feeling like maybe they've got something to prove here, but maybe not so much for PaperX. I think at the very beginning, this is set up to be an explosive game. Rồi từ từ đến chỉnh lại cái. Neither of these teams are playing meta, and both teams love to fight. QCK immediately has just spotted 3 people over towards tiles. We got lucky that we didn't quite miss the action there, getting into the game, because both of these teams are so fast. Yes. Rồi lên rồi nè. As well, just off the rip, waiting Ok for the nha. of PaperX, and look at this, there is that reaction. Loud wandering and waiting into mid, trying to go for the double setup, just đẩy mid, into it now with the đẩy fault mid, line. Set this one up. They want cho to đi. brawl, and it's a delayed fight, honestly. Thấy rồi. Who can really call it? Hay, phát luôn. Ôi trời. Thôi xong. Anh Cường gãy. Ý, hay. Ôi đủ quá, Cường bắn ghê. Rồi xong. Mà họ sẽ cần bắn vãi luôn. Last one standing, players are weak, walking right into him, but he instant trade. Làm 4. Má, làm 4 luôn. Focused on by the desk, talking about. Rồi, cho tôi thấy cái cánh tay của mọi người đi. Fan Sentinel đâu? À, fan PaperX đâu? Má Sentinel hoài ta, để nhắc tới mấy ngu người hoài mặt ghê á. Quá dữ luôn. Against a tiles crunch, essentially. It's Forsaken, the guy who's been cay mấy ngu này quá em ơi. The best player for PaperX at this tournament. I don't think he was during kickoff. I don't think he always has been, but he is right here right now. 4 luôn mà. Bắn ăn hồi quá tốt. Getting him online, getting something online. Major win conditions in a match like this. Tính ra thằng Forsaken này á, buông nó ra là đủ, má team lồn nào cũng bú hết. Địt mẹ bắn flash cực kinh. Thằng này có thể là mình có thể nói đó là bây giờ là người chơi flash tốt nhất thế giới rồi đó. Bắn con nào cũng kinh. Rồi, anh Myfrick. Narrowly missing the heads here. Snakebite dropped down, vulnerable. Calzines holds some util out into his hand. Doesn't know which direction. Flash through. There it is. The follow up and double face. Ok nha. Làm vai. Ok. Ăn luôn. Trời ơi, má nó bắn. Chết mẹ rồi. Echo mất mẹ 2 súng. Ui! Echo mất 3 súng. Trời! Con mẹ nó. Phải lùng. Rồi. Thằng Calvin ngày hôm nay biến thành con quỷ rồi. Má ơi. 2 round nó bắn 5 mạng. It's one of the reasons I think that QCK's gone back to the Phoenix here rather than the Yoru they were. Anh Ti mà Nhi, anh Ti mà em. PaperX are running this comp without a Sentinel anyway. Alo K3 mà Nhi. Being able to get into the sites. It is truly a bizarre situation we find ourselves in.
Very different from metas past when these two teams clashed. But they have been here through thick and thin, through all the metas in Valorant. Don't get me wrong, I mean, PaperX have never been standard, even on Ascent. That's very true. Playing their Reina Harbor comp. They're not standard on any of the 3 maps we have today. Who knows which direction it's going to go into. Ôi, đẹp. Kawazin taken. Hay. Trời, lỗ. Mất cái phanh đồ. Hay. Led này bắn chớ luôn mà. Quá luôn. Led ngày này bắn chớ luôn. More exploration into mid. Only a stinger, so if Forsaken can't quite take a peek, but will they clear this? Chắc còn second không? Peek angle, Sadak might just be able to react in time. Trời. Má sao hát tỉnh. Má sao hát nó tỉnh. Sort of reaction there, something now. He's in a forward close position. Thôi xong. There with the util out into his hands, but finally with the paranoid sent flying. Hay. Follow through with Divide. Trời má, Divide này bắn hay quá. Appropriate angles and avenues. Divide này bắn hay quá mọi người ơi, Divide này bắn hay quá. Bom sắp nổ rồi đó mấy guy. Do something. Loud is successful. In the smoke, flash from the corner, but it's an empty site. Fully evacuated. Wall up. This is cheeky. Divide now has to get a move on, pushing forwards. QCK half on the board, finds the first kill. 1 versus 1. Can he win it? It's a gamble. Has he got it? Time just about. And that's from that half he got prior. Holy! What a clutch from QCK. Now that is going to obliterate the Loud economy. Sao đéo đục đi, địt con mẹ mày. Cái góc bơm nó đục được mà, sao đéo đục đi. Against Divide. Look, he comes off it just at the perfect time to be able to grab that one. But like I said, it's a bit of a Pyrrhic victory. Loud cannot buy it. Ủa sao đang đục mà sao đéo đục hết đi ta. Mới bắn có vài viên xong rồi ngưng à. And already we're seeing an attack-sided operator come online for something. Hai ông này bắn 2 đốt 1 xử lý cái pha chán chưa? Trời, góc đó đục là chết mẹ rồi, sao nó chạy được, nó chỉ có một góc gỡ bom thôi mà. Trời ơi, dở. Rồi đủ má cái cô cầm nhắm, full đồ đi bích chay. Coi nè, gặp con quỷ SH nó đụng má nó thụt ở trong mặt nè. Lòng SH là đụng má chùm cầm cái Z đứng ở đây luôn. Real specialist with that regard. Here we go. Thrash forwards. Wants to take the fight. Hay. Yếu con mẹ 3 thằng luôn mà, yếu 3 luôn. Bắn yếu 3 luôn. Now fast onto the approach here. Have to cancel that off for a bit of info. Divide. They have taken tree control. Looking to slip into the back here. Now QCK has a rifle and he's watching for this. No swings yet. Just holding for the right time. He's bite freak with that one. With the pause being called. I mean, PaperX. This is bit of nuance being added into the gameplay here. Two left standing. Trời ơi, đủ má tay bé. Đủ má tay bé cầm góc cương tay rồi ông QCK. Trời ơi, ông QCK này, con mẹ nó. Phải lồn Phoenix đứng một cái góc. Đủ má nhỏ xíu vậy đó. 2 thằng yếu máu bắn không được. Trời ơi, gà dữ trời. They were saying they'd be happy if they just got 1 win at this event. They're treating it as almost like just a practice boot camp. And so the fact that they've made playoffs, they're playing with house money. You might not think that's much, honestly, if you're listening to that as a viewer at home, but I tell you now, there is no team more dangerous than a team with nothing to lose. Yeah. And a team that's readjusted their expectations. Rồi, ông QCK này thở rồi. Ôi, con cậy vậy lép. Ôi, đủ má, ông lép này phải lộn. Faking as if everybody's coming towards A Mười. Rapid here with a nightfall as well. Sound cues cut away. It's going to be breaking the glass and already in their faces. Ôi, nó bắn láo, nó bỏ mẹ luôn. They've got a couple of trails, so that's why the nade's rebounding under, below, sees, connects, but there it is. Nade just wrapping around and collecting onto 2. Too much to deal with. Rocket in your face. Mày. Eager to really Mày gặp ngay thằng bắn láo đủ má. Ủi một phát con mẹ nó vào shot luôn. Ôi 2-0 rồi. Má thôi xong rồi, mấy ông lao này đủ má. Chết rồi. Làm nên hành trình kỳ diệu bê rồi. What a beautiful setup, though, for PaperX. I don't think PaperX get enough credit for the way that they set up some of their tactical stuff, because they move so quickly and so fluidly, people just assume it's very intuitive and there isn't too much thought really going on. That round, 2-0 nhẹ nhàng luôn á. Big A exec. All of the utility is coming. 2-0 nhẹ nhàng rồi. Finds the timing down mid.
Hành trình kỳ diệu về nhì hả? Tính ra là về nhì là độ má vẫn là không tệ đâu á. Anh nói thật. Đối với cái team Playerduo này bây giờ em mà hỏi nó coi nó muốn về nhì không, nó mừng vãi lồn luôn á. Về nhì đỡ hơn về 4 em ơi. Độ má bị loại là hơi bị buồn luôn á. Về nhì vẫn được nha. Về nhì là vẫn độ má vẫn là ok đấy. Nếu anh mà là huấn luyện viên là độ má, đối với cái anh là cái team này mà về nhì là cũng là một điều kỳ diệu rồi đó. Độ má phong độ như cái đầu bùi mà vẫn về nhì được là hay rồi đó. When he says that when they came into this, they were only looking for one win. And I was watching them in kickoff, and frankly, I wasn't that impressed with what I was seeing from Paper. No, it was very slapdash, you know. They were throwing ideas into the mix. It looked like they were really just improvising. And just to pull another quote from that exact same Má, đồ kỳ diệu tới rồi. Tắt à. Tắt à. We've been carried by our individual performances, in my opinion, rather than good gameplay and good Valorant. Nó nói này là điều kỳ diệu luôn nè. Đổi đồ rồi. Individual performances bought them enough time to start figuring out what is working for them. And they get into a match like this, and I don't think they are underdogs. I actually think that both teams could win on any of the 3 maps that we have here. And it's so difficult to predict because they play such off-meta styles. You know, when are either of these teams going to be practicing for what the other person is doing? Never. Nobody plays like Loud and nobody plays like PaperX. Yeah. So a blistering pace to begin here from PaperX, but throwing enough nuance into their own game plans that it doesn't quite feel like the old textbook, the old documents being read out aloud. They've had that time now to reinvent themselves ever so slightly. Now, Loud, with that timeout, we're heading into the half. We're going to have time to think about some of the mistakes, the adjustments. Probably not going to be seeing them active here. And I think one of the things that you're seeing from Loud is that they're very willing to fight forwards. You see the angle that Kawanzin is currently playing at. Sadek judge, Kawanzin playing market aggressively. They want to contest PaperX and not just give them space. But finding those timings and being able to match the tempo of a team like PaperX is quite difficult. Kỳ diệu. Rồi xong. Okay. Especially if they're hitting timing shots like that. Just off the cue of the flash. 2 players are left stacked now. Xong rồi, ông Wescan này đủ má gãy rồi. Anticipating that there might be that reflank with a minute on the mark here for the round. Definitely time to play with, definitely time to work around. But if they do walk into the bucky, there is some level of danger here. I mean, Sadak can't really escape though. No, but Mindfreak is way ahead of the pack, so I don't think he's going to get traded. And he isn't, so Sadak's still stuck here. Might have to use util. Nade drop down as well. This guy is now a nuisance. A thorn in their side. He's buying them time, and the mosh pit has to be committed. Force him out wide. Still alive, by the way. On yet, he walked in through A main. Okay, well, he's found that timing from the classic A, a heaven position. 2 years, he's got his, and now it is... Quải lộn cái bất kỳ đủ má, thủ cái shot lực quái con cặc vậy. But Monyet lurked in through A main, and now Device... Rồi, xin cái tường rồi đi về cái. Because Loud are playing this composition. Trời ơi, đại tường rồi. Chết mẹ rồi mà quên. Đéo có tường về hả? Mẹ đen thế nha. PaperX are finding those lurk timings real nicely. Hơi tham. Có phá rồi, nó phá trên trời rồi thì phải, nãy nó phá lên trời cái rồi. Xong. Trời ơi, đủ má gì vậy trời. Xử lý con mắt gì kỳ vậy, ông cao anh này. Rồi đủ má, ông cao anh này chạy ra cho ăn con mắt vậy trời. What the fuck? The fuck, bro? Wasn't the most danger in the world. That timeout that you were talking about, Ren, that Loud took, that's for the rifle round coming up here. We can see that QCK is going for an operator. So you've got the Phoenix. Xong rồi, ông QCK này hết phép rồi. QCK ngày hôm nay hết phép rồi. Hết phép rồi, hết phép rồi. Fast though, a lot of util now being dumped straight into main. Instant response though, that was a paranoia fragment. Yeah, actually so much utility being used there by Loud because every other team would cancel after they get by the KO knife, but not PaperX. They will still try to apply pressure to you, trying to look for that timing. So Loud forced to use more utility than you would normally expect, but just giving so much respect. Hit the TP. Biết rồi, nghe TP rồi. Certainly thinking about it, wasn't he? Yeah, almost expecting it now, and a call's been made here. Sadak, a re-clear into mid. Possibly some util to set this one up with the Prowler. PaperX going to be aware. Nade go Hay yeah, no one to luôn. Kawanzin, Hay luôn. And QCK with a follow through.
Rồi đi móc B, này đi móc B. Móc B đụng má Wescan đéo biết luôn. Wescan chắc chắn là đéo ngờ. Trời gì em ba. Trời ơi, zoom thì zoom con mẹ mày lên đi, mày đặt ngựa. Đủ má mày đặt ngựa. Zoom thì zoom con mẹ mày lên từ đầu đi. Cái dòng mà. Ai hả? Tắt bích đi em. Má nó nhắm thì nhắm từ đầu đi. Đứng cho góc thì trước sau thì chả nhắm mẹ đi. Đợi hết góc xong mới bật lên muộn mẹ nè. Pha này hề xui, Thông Minh đứng mid đông quá. Tụi nó đục vô cái shot của thằng CH này không ngon. CH này nó cầm mấy cái súng nó đứng gần không mà khó chịu quá lồn á. Đéo bỏ được đéo ăn được cái shot của nó đâu. Ây da. Tradition. Classic. As is tradition. Loves to pull it out. Nó cầm cái Z mà sao lại chả cứng em. Nó có Z, nó có Molly, nó có flash từ góc đó là dành cho nó, còn gì nó bắn thủ nó cầm cái đó cũng hợp lý mà. Thì anh nói tụi em rồi á, nếu mà cảm thấy khó khăn quá, thủ cho mình một cây Z, địt mẹ khó sai lắm. Cỡ lồn nào cũng giết được một hết. Trời ơi, đủ má Myfrick nhảy nhá xong đủ má dẹt ra. Trời ơi, coi Myfrick kìa. Lỗi chưa? Thấy rồi, thấy hai mid rồi. CH bây giờ có tỉnh nè, tỉnh không? Check lại. Ôi lộn, Cao Jin không check à? Đéo tỉnh rồi, Cao Jin này đéo tỉnh rồi. A lot of noise on both sides of the map. There's a thrash, and Monyet just making it feel like it could be present over towards any direction. QCK layers down with a volley, but a TP forwards to just. TP vô rồi, nghe tiếng TP rồi, chạy vô bách sai bắn đi. Into the side, but can he follow up with this kill? Rồi, Forsaken bị bắt rồi. Yeah, Forsaken lurking through mid, caught though, and now Monyet becomes the other lurker. 25 seconds left. Rồi, Monyet ỉa. Critical one at that. Even no gaps here. Right in his face and operator as well, the barrel practically in his mouth. Em thấy không? Không sai được. Không bao giờ sai, thấy chưa? Không bao giờ sai luôn, đủ má, khó chịu chưa? Đủ má, khó chịu chưa? Look, Forsaken's got a chance of making something happen there. I don't think Cowancy knows that he's around. And if Monyet is able to win the duel against 2Es, trời ơi, bỏ cái nhắm đi. Tham gì cái nhắm bắn hoài. Lâu lâu lên thôi. Bỏ được thì bỏ đi. Cầm cái bánh đồ vô, thả đồ ra, chạy đi. Cái góc đó cầm, cái góc đó ném con Wingman này nọ vô, check góc được mà, Molly check được mà. Cứ phải bò làm lồn nhá. Lỏ hả? Làm vậy đủ má, khổ đồng đội lắm. Thiệt, làm vậy đồng đội đủ má, nó bò chay mệt lắm. Khó lắm, cầm đủ má đồng đội đủ má bò chay không có đồ, đủ khổ quá lộn team có đúng thằng có flash. Hai bên đều được nói em ơi. It was a very close series the last time those two teams played. So listen, they're going to be looking to try and pave that way to redemption. Bit of revenge maybe on the cards too. And both of these squads had to retool in the off-season after losing a superstar player. You lost Aspas for Loud, you lost Jing for PaperX. Alex was talking about how difficult it's been readjusting to life post Jing. Ôi, năm 3 rồi, bắt đầu những chuyện ngu ngốc tới rồi đó. Đó, bố something rồi đó. Cầm cái nhắm nhiều quá. Góc này mà cái map này cầm nhắm đéo ngon. Thật sự, map này cầm nhắm đéo ngon. Trời ơi, đủ má, bài đẩy mid tới công chuyện luôn. Ôi ôi, bài đẩy B, đủ má cơ bản. Chết mẹ rồi, bài đẩy B cơ bản rồi. Oh shit. Oh shit! A classic great idea from Loud. You come out of your opponent's timeout and run a set play to steal the tempo. Ôi trời ơi, đủ má lồng cao trên này vào tay quá vậy anh em. Absolutely flawless round. Má lồng cao trên này vào tay quá nha. It's a great idea. Your opponent takes a timeout. They clearly want to adjust something. Rồi 5-4. And you say right, well we're just going to khó rồi, đéo có bài chạy. Trời đủ má Monyet nhảy nhá, ác thiệt chứ. Con đĩ mẹ là Monyet nó nhảy nhá, đủ má ra tới giữa đường luôn. What the fuck? Yeah, PaperX players left reeling.
Đụng mới nhảy nhá kiểu gì vậy? Đụng mới ông nhảy nhá ra giữa đường luôn mà, nguyên con luôn mà. Ra hẳn nguyên con luôn. Mày đâu phải nhảy nhá rồi, cái này là tính nhảy xuống mid luôn rồi. Apparently. China gets wild with those. Strange economical purchases still. Prowler setting it up. Disrespect by something. Look at this guy. Rồi đủ má, lét ẩu. Ông lét này ẩu vãi lồn á. Shot finally the second bullet. Dashing in with the satchel. He's upset the aim entirely. Kawazin. Ông lét này ẩu thế nhờ. Còn Molly mà. Lồn như thế, đéo flash, đéo gì ra luôn. Ôi đủ má, hai bố này bắn đủ má, phá không. Phá không à. Chances here. QCK is going to be ulting back in potentially with only an op to work with. Ôi, đồng đội đang bắn cứng hai ông B, tới phá game không. Rồi, tới rồi đó, tới rồi đó. Rồi, tới rồi đó, tới rồi đó. I don't think there's any chances. Listen, surely time is running out, but Rồi, tới rồi đó, tới rồi đó. Cái lồn mà mất hết 3 súng luôn. Fantastic kills to be given in the other direction, but it hay quá trời luôn. We're so close to the end of the half. Yeah. Maybe a 200 IQ player didn't see how close they were to the ultimates, but maybe they're like, okay, let's just feed our life away. 2 years has already got his. Let's try and build up ours. What a way of entering. Right, Monyet skipping, jumping into the site, and the spacing perfect for the trade. That coordination not quite as good there. We'll keep an eye on that. Did him dirty. Oh, you know the camera operators are watching for every one of those Hunting situations. For it. Yeah. Cowanzine set up with the Odin here to spam into B main. Face your fear. Early knife fall. This is an attempt of a fake, but the early knife gives it away. Only one tag. That's going to be onto Forsaken, so the goal of that má phát à ném bài trước luôn kìa. Biết rồi, nó biết rồi. Đào quá, đào quá. Đào quá. Yes, something managed to win his one, at least through the main angle. Alter now with that showstopper, wants to send it and let it rip. Rolling Thunder cannot save you away from that one. It's explosive. High octane action, but an adjustment there. Beautiful by 2 years. Má, tự nhiên bắn ghê vậy. Nhắm lên, tỉnh, Walking right into it, but misses the opportunity. 2 years. Jump spots, gets a bit of additional information. Good patience. Biết rồi, biết rồi, biết rồi. Biết 2A rồi. They have a player advantage to go for the retake. Trời, giao dở, quả giao dở cực. Má, quả giao dở quá. Xong. Xong luôn. Cái lồn má, cá đi một đường, người đi một đường. Con đĩ mà, nó cá một đường, người đi một đường thì sao chơi. Ý, I saw you, motherfucker. I saw you. I saw you. Trời ơi, thua luôn. Very competitive half that we've Cái had so lồn far here. 6-5. Lỗ mẹ luôn rồi. Lỗ mẹ 3 quả ulti luôn. What the fuck? Cute idea from PaperX, like you said, going for that fake play. But the exec wasn't quite coordinated as well as you would hope for. Certainly not compared to the previous round, where Forsaken was right behind Monyet on the entry. Perhaps lacking that fade in terms of the pressure that they put onto B. Final round of the half. Chances to tie this up, but PaperX's economy. Vội quá. Vội quá. Quả đó chạy về nhanh quá, vội quá. Đợi đi chung nhau đổi thằng nhắm là đẹp. Đi lẹ quá. Heavy stack of Loud as well. They can play over towards A because Les has got the pit down. Not being contested. He was assisted with an early fault line of Kawazin. Ủa mày đứng giữa đường à? Quá cướp. He's not worried about it. No, he's not. I mean, they don't. You would be a little cautious in this situation for some pop. Cho hết bóng kìa bố ơi. Ôi ôi Monyet. Thôi. Bỏ đi. Về. To a multitude of players now, and he's got to try and at least put up that wall to try and prevent them from getting past it. 2 years. Lời rồi, có lời rồi. The operator and it's PaperX. Đẹp luôn. Coming up with really any of the appropriate answers. Double smokes out to try and get themselves in position, but it's being spammed to the right for cái đạn. Hay luôn. Chà, 6 đều luôn là một món quà.
5-1 thành 6 đều luôn. Dữ vậy trời. I think it bodes fairly well for Loud that they were able to pick up so many rounds towards the end. Quá đã. It's a game of two halves there. Em Cường đủ má xài đồ đập nay chết con mẹ luôn mà. I think the adjustments looked nice. Too easy with the operator. Không sao, anh tắt 6 đều cũng được. Như vậy, qua thủ mình đỡ, qua thủ mình làm lại từ đầu. Qua thủ mình làm lại từ đầu. Mình thua bằng 13-6 cho nó sợ. Được chưa? Thua hẳn 13-6 cho tụi nó sợ. Sou o Gabriel, mais conhecido como QCK, atualmente duelista da Loud. Não sei muito específico o que eles tiveram de diferente, mas talvez eles tiveram mais momentos dentro do jogo, conseguiram otimizar esses momentos e ganhar rounds chaves que quebravam a economia ou faziam um snowball de ult e aí o jogo ficou um pouco complicado. Falar sobre isso logo depois da derrota é complicado, tô me sentindo triste, sentimento ruim, mas o campeonato ainda não acabou. A gente tem muito para mostrar ainda, então sem muitas delongas, vamos pro próximo jogo. Sendo bem sincero, não importa, perder é perder, independente de round. Perder por um round ou por 14 é a mesma coisa, a derrota do mesmo jeito. Không, 13-0 khó lắm Hưng Lê ơi. Trời ơi khó lắm. 13-0 hơi khó á. Bên Lao này không có bắn hay tới mức mà ăn người ta 13-0 đâu em ơi, đủ má. Quỷ á, quỷ á. Sou um novo jogador do time, o time se tornou um time novo com 13-0 làm quá. Novas composições, então acredito que tô me saindo bem. Não sei se é confiança a palavra, mas traz um conforto por você jogar com pessoas que já lidaram com essas frustrações antes. Então a gente vai lidar da melhor forma possível. A gente já venceu times com esse estilo de jogo, então a gente vai saber lidar com eles. Really interesting insight into QCK and his ideas. You know, he's coming into this team. Obviously, a lot of players saying, fans watching it saying, well, he's replacing Aspas. He has to fill those shoes. But no, he's talking about how they've reinvented the team kind of around him, this new style that they've come forwards with. And there's parity there between them and PaperX. PaperX have had to do the exact same thing, missing Jing, one of their best players. But I feel like Monyet is filling in Jing's shoes a little more. They haven't adjusted that style yet. And that's probably one of the things that had the confidence knocked for PaperX, is that they haven't really figured out what the new team identity is. The deeper they go in this tournament, the more they'll be learning about themselves. Yeah. 6-6 at the half. Both QCK and Monyet playing well individually so far. But Loud's composition is devastatingly effective when it comes to site executes. So I'd expect PaperX to be doing their classic style of trying to disrupt things before allow you to get into an exit. Có gì mới không mọi người? Em mới đi vệ sinh xong, sorry. Monyet was tagged, but he did not care. Still holds his ground. Interesting that PaperX have gone for a defensive wall that allows them to. Thầy rap gì nữa Hoàng, rap giờ đang đủ má, bận chửi rồi tiếng tôi yêu rồi. Giờ em nói tiếng Việt nó không hiểu đâu, em phải nói tiếng Ả Rập á. It's an open site, it's a free site. It seems to be a bit of a read. Look at them, they're just fast on. Bội đủ má, gặp bắn láo, gặp ngay ông tổ bắn gì? Má, gặp ngay ông tổ. Safe though. Safe and sound, able to get that plant down. They need reinforcements quickly. Their PaperX are apt to flood defend. Haven't seen the lessons really far away. Em ơi, anh không đọc được em ơi, cái kênh chat nó có dấu trái tim nó khó đọc quá, không biết đang chat gì á, có gì? Có gì? Có nên đầu tư tiền vào game này không á hả? Here it sends it. Paranoia go flying along with the Dizzy, swarming into the đầu tư tiền là sao? Three plays into hell, anything to clear this one. Game Valorant đó hả? Beautiful smoke. Two users using it to just divide up this site as well. Mua skin thì rẻ mà em, cái này skin rẻ rề. Have on a defuse might make a difference. PaperX mind free going forward, right clicks away. An absolute bundle differential. Something running a mockery straight through me. Trời đủ má, mà Phít nhảy xuống làm 3 luôn kìa. Beautiful, flawless with the execution of that one. What the fuck? I don't know how he's managed to pull that one out. Three players. Mà Phít đủ mới nhảy xuống làm 3 luôn kìa. What the hell? Very clear game plan. Yeah, of course. Yeah, of course it is. Yeah. Look at that thing. It shoots different. Sale numbers up. Get the chart out, Leo. Get the chart out. Ồ, spam đạn nhiều quá. Spam đạn nhiều quá. Don't care. Go cool. It looks cool. Yeah, that's a nasty. Spam đạn nhiều quá. Nothing more to it, really, is there? Loud had a game. Hên đó, phải đó cũng hên. Hên đó chứ. Mấy ông này spam mà đéo ai nhìn hết. Tham quá. Bảo bơm đặt cũng xấu cơ. Bảo bơm đặt cũng xấu bỏ mẹ ra.
Rồi gặp lại con quỷ rồi. Đủ má, tôi đem bài của bạn tôi trả lại cho bạn luôn. Rồi vô đi, ngon thì vào. Ngon thì vào. Rồi, gặp lại tôi nè. Đủ má, tôi trả lại cho bạn luôn. Trả lại cho bạn 3 cái mặt luôn. Rồi, cây cú cầm con mẹ 2 cây luôn mà. Cây cú cầm con mẹ 2 cây luôn. Cây cú ăn lồn xác. Đồ má, mỗi thằng tuổi mình một cây, bơi một cây, ao một cây mà bãi lồn. You know, relatively cleanly. I mean, the economy is flourishing after this. They can come into this bonus looking nice and strong. Just to talk about how Loud got anti-stratted so heavily during kickoff by EG. Part of that was a Cypher, which doesn't exist for PaperX. Part of it was a double Odin buy, which we might see later on in the half, so keep your eyes open for that. And the other part was playing disruptively before Loud could get into XX. I think this is a perfect round to go for that more aggressive, disruptive defense. That's a lot of util, isn't it? It's a lot of util, but it's all a fake. It's to make you feel like they're fighting over A. And PaperX already out there, looking to try to catch. Món này led bắn không hay lắm. Hơi tệ. Decided to slowly contact reclear this area, which is a serious gamble, but they have called the bluff of PaperX perfectly. What a read! Not sure who that is on the team. Give it a Sadak for now. Nade into the corner. Má bắt bài chưa? Bắt bài đà vai chưa? Đủ má, SH này nó khôn. Thấy không? Bây giờ SH này nó khôn vãi lồn. Hay bình thường mình vô tới đó rồi, đa phần là mình sẽ chọn cái cách là mình đặt đóng cửa xong mình nhảy qua đủ bố mình ném cái Molly. Thấy không? Ném mẹ cho Molly luôn. Đấy, rồi spam mình luôn, mày đứng gần mày đéo chạy là mày chết. Rồi ông này bắt đầu làm trò điên khùng rồi. Rồi thôi bố ơi. Bố ơi. Does the work. 3 revealed and suppressed out there. Forsaken is just in their faces now. Still trying to double up into hell. Against the judges. Just pushing them back as well, and it's just random spam and spraying through. PaperX, man, running them through. And still now the sticking on. Broken. Destroyed in the process. Man's there, ready to try and pick up the pieces of this fight, but Carry set the aim in time. Something dropped. Little bit of danger. Pretty decent damage, considering that was a bonus round. But Loud do come out on top. Má, hên quá, lục TZ này nó tỉnh. Hên là súng bé đấy, hên là bên kia súng bé đấy. Không là cũng có chuyện rồi. Hơi xui thôi, hơi xui. Nè trai. Rồi đủ mà. Xong Thiên Linh nhắm mà. Ai chà. Ôi sách trồ gì vậy? Mau đi ép. What the fuck? Sao anh ép sách trồ gì đây? Just takes it to him. That's because Loud, you know, they're waiting for these right timings. And they think that they're ready for it. I mean, they're holding. Ôi ông kia non quá. Xong rồi. But someone just too quick with it, man. Too quick with it. 8 rebounds close to the corner. That's Munyet hoping to catch a player that might have just repositioned there. What I love about Something is he's so good with Gecko's mobility utility, the legs. Yeah, I love the way he presses 3 on the keyboard and pulls out the knife just to run away. Molly. He does it better than anybody. Divide does not have a paranoia to play off here. He's got to rely on the Thrash. Yeah, he's using the Thrash to try to set this up here. Good return on the fire there from Sadak. Gets the trade off at least. Khó rồi, bom đau rồi, sao vô? Them down once more, but 50 seconds left into the round. No prior map control here for Loud. Yeah, they've stacked everything in a fight. Còn nhắm, còn đồn lum hết. Khó nha. Bây giờ đụng á TZ với lại left phải bắn hay lắm luôn á. Placed by less. Trying to use this to get themselves into position. That spam, the spray, few stray bullets, TP forward. Mix of things, but listen, Munyet inside the smoke. Loud paving the way forwards here. It's brute force. It seems to be the name of the game, but only one player will stand. Sadak the IG. Mà vãi lộn kia cầm nhắm chui smoke luôn mà. Hên nha. And this is a very classic round by Loud. They realize that their composition is extremely good at A executes, so they try to dominate A main at the start of these rounds. With 4 or 5 từ bây giờ Viper Red bắn mấy ông lao này độ má mệt mỏi vậy ta. Đúng không? Đáng lẽ cái map này á là phải mượt lắm á, khởi đầu như này là phải thắng người ta, nắc người ta luôn á. Mà không hiểu sao bây giờ bắn độ má khổ vãi luôn.
on their duelist player who has an ult to try to entry. The tempo just at those extremities, man. I mean, it's a clear win con. And, you know, funnily enough, it reminds me of when PaperX played against Gen.G in the regional finals. And Gen.G absolutely counter-stratted the ever-loving sugar out of them. And they were going for the heavy extremity control because the comps operate in very similar manners. They were disrupting that tempo. Yeah. And I think Loud's comp does struggle the more you force it to split through mid and try to take map control, these kind of things. It doesn't have, for example, a Fade or a Sova to be able to use drone utility or a recon to clear out close corners. It's much better at being able to get these big retakes, big execs going. Loud are skilled enough, talented enough to adjust the game plan on the fly, but they're always going to be limited by what is good at versus what it's not good at. I think PaperX has got a nice read here. Thật ra là quả đó đâu có cần thiết thằng đà vai phải đẩy ra ngoài đó đâu. Hơi lỏ. Có flash thì ra được. Em hiểu không? Có flash thì ra được. Có flash đó thì đẩy ra. Nằm ở đó đứng ở đó đẹp. Cho cắn tới xong cả cắn tới xong flash ra tele về giết luôn. Còn giờ không có tự nhiên đổi mất một người lỗ lắm. Không đáng đó, nhưng mà thôi kệ vẫn thắng, nhưng mà nó mất súng nhiều quá, mất nhắm mất cái súng nhiều quá. Mất nhiều súng quá mình yếu tiền đó. Nghèo. But when he has good games, you know, this guy is just unleashed. Yeah, he's phenomenal. Well, they know where he's positioned at the moment, and that's where you should expect the op to play. Many flashes to try to push him off the line. So to try and defend the line as well. Ôi, cái bài duelist này lỏ quá. Bài duelist này lỏ lắm. It's a nice attempt and a nice clear runs, but still, as they're trying to swarm the positions, they're getting absolutely pounded with artillery. Still 1 HP, man. 1 HP. And maybe more than a dream. He's managed to phải lồn 2 đấu 1. Doesn't have the spike though. That was dropped down a little bit. Phải lồn 2 đấu 1. Khó vậy, khó vậy. With a classic in hand. He's seen it. Just ulted up there and he just sees. Rồi 2 đấu 1 bắn kiểu gì vậy? 2 đấu 2 luôn. 2 lồn này 1 máu mà. And he's thinking, how on earth have my team lost this? What's going on? Ôi ơi, giết trước 2 vẫn thua. Không phải. Biết không phải. Rồi lết được. Monet lết được. Monet có này. Monet có này. Cái này là giết 2 luôn. Xách trồ thả xe vô luôn. Làm được. Này. Không. Thắng được. 2 này yếu rồi. 1 máu à. Monet thắng cái chắc. Đứng góc này đụng cái ném này chết mẹ. Bây giờ chạy gì kịp. Quan trọng là tụi nó có dám kẹp chéo hay không thôi. Rồi xong. Ui. Thôi đừng. Đứng chung là đủ mất chết nè. Nè trái này là trái này. Trái này sẽ là trái này đồ má heroic nè. Thắng luôn. Ủa? How did he reposition? Time ticking shortly, getting away from him. He thinks he's behind the boxes. A miscom perhaps away from it. 2 years wins it out in a Mastercard Thrifty. What a wild way to end that round. I'm really unsure how it even got to that point, frankly. But you could just see the mind games between both of those players. The less information there was available. Tìm nó bình cho nó, cái tìm nó bình. Thằng lồn nào đoán là nó đứng sau thùng rồi. Có người binh mà, team binh đó mà, team nó binh đó nghĩ là coi chừng hàng kia nó bò ra sau thùng. Cái thằng nào binh á, thằng lồn nó nghĩ hơi nhiều. Cũng đúng, thật ra là em hiểu tại sao, tại vì nó yếu rồi. Em hiểu không? Nó yếu rồi, nó không có dám nghĩ là thằng này sẽ đứng trong backside, tại góc đó dễ bị đụng á, ép góc lắm. Cho nên là team á, đoán á là 2 thằng kia á là sẽ là đứng kẹp chéo với nhau. Hiểu không? Nghĩ thằng kia là nó bò ra rồi. Lúc cái xe ra là thằng kia nó bò ra rồi. Đấy, cho nên là bắn nó gần luôn. Sợ là 2 thằng nó đứng gần. Thôi cũng khó thôi, chịu thôi, sao vậy? Quả đó thì không quả đó thì nó không trách thằng Monet được. Đồng đội nó xử lý tệ quá. Đồng đội nó xử lý những cái pha đó quá tệ. Không trách nó, không phải lỗi nó. Nó làm hết sức rồi. Nãy trai. Pha đó là 3 đấu 2, 2 thằng 1 máu.
Đúng nghĩa là yếu vãi lồn luôn á, nhưng mà để hiểu sao mấy ông kia, hai ông B chạy ra chết chay hết. Mà sẽ cần nó bắn vãi lồn, nhìn kìa. Anh nhìn thấy nó bắn chưa? Đụ má cầm cây serif bị người ta dí, bị 5 thằng nó dí vô, đụ má mà nó vẫn giết 2. Tính luôn cái quả ulti của con Phoenix đó mà nó vẫn giết 2 đấy. Mẹ đòi hỏi gì nữa, thằng lồn bắn vãi cặt. Bắn quá tính. Má smoke bên quay rồi, coi retake khó chơi chưa? Đỉ mẹ đó, retake tới lồn rồi được. Rồi phá súng thôi. Phá súng thôi, chạy. It is Loud who realize they have to really just barrel their way through this one. They are being penned in here with the guns. Should be favored. Almost nice sort of movement there from Divide, but shut down there. 2 players surviving from. Pha đó là lỗi của hai thằng bên B mà. Hai thằng bên B pha đó đâu có lý do gì phải chạy ra đâu. Sự thật, không có lý do gì để nhảy ra ngoài B bắn nhau cả. Hai thằng đứng mid side là xong. Thằng Monet tự chơi, báo hai thằng yếu là còn gì. Thằng Monet tự chơi là xong. Hai ông cứ bò ra bắn nhau rồi chết con mẹ cả hai, chết nhạt. To go for some serious A main aggression. That puts the pressure on Mindfreak, doesn't it? Yeah, because as soon as Sadak calls that, they're going to be running into the pit, I would imagine. Drop down, knife, spam into the corner. Mindfreak already dropped down to 59. Trời ơi! He's dead. Trời ơi, ao trình. Chết mẹ rồi, ao trình. Con đĩ mẹ nó ao trình rồi mấy gai ơi. Trời ơi, Mindfreak vậy là xong rồi. Mindfreak như vậy là xong rồi. Ulti vô. Tiếc cái gì nữa? Chắc chắn rồi. Barely alive, but does return the fire. Forsaken still. What a spot. Into the site. Yeah, but not going to be clear potentially. Rồi, Forsaken chớ luôn. Forsaken chớ luôn. Storming into the site. It's going to be gained for them with that territory. Loud now, reload. Má, lấy nó khôn. Đó, té xuống liền. Kế lại, đúng rồi. Phá ra. Mù. Mù quá. Taking that lead, 10-9. Talked about it, that danger zone for them, but this is how the comp operates. Mẹ rồi. Má, anh Cường. Trời ơi. Then they would have had an enormous clash in July. Who knows who would have come out on top. Anh nói Mindfreak bắn hết nổi rồi, anh nói thật. Tính ra là thằng chó Demon quanh nó ác. Đủ má nó ác với thằng em Mindfreak. Nó vô địch thì thôi đi, đủ má nó còn để lại nội thương nữa. Đủ má nó bắn vô mặt riết mà từ đó về sau không đủ má gượng dậy nổi luôn mà. Cú sốc tâm lý lớn quá. Hồi xưa thằng Mindfreak này là gọi là con quỷ đó, nó cũng là một con quỷ đó, đi lất đó. Vừa đi lất hay và đi lất cũng hay nữa. Lất là lất, nếu mà cái pha lất của nó là toàn bắn là 1 đấu 2, 1 đấu 3 không đó. Bắn kinh lắm đấy. Má từ rồi gặp đi mình quanh nó bắn vô mặt xong một cái độ má ám ảnh tới giờ chưa tỉnh nữa. Khó quá. Không, Mindfreak lúc đó bắn hay thật mà Hưng Lê. Thật sự Mindfreak này lúc đó bắn hay lắm á. Nó với thằng Forsaken là giống như kiểu là hai thằng độ má gọi là đỡ cái vai luôn á. Vậy sao đạp hai bánh cũng hay nữa. Đó là lúc đó là team Playerduo lúc đó là đủ má mạnh điên luôn. Mạnh con mẹ nó điên luôn á. Thằng lồn nào cũng kinh hết. Thằng lồn nào bắn cũng 1 đấu 2, 1 đấu 3 được hết. Thật sự lúc đầu khởi điểm á là Forsaken với thằng Mindfreak này bắn rất là tốt. Đạp vai từ từ thôi, đạp vai mới dễ sao nó mới binh. Đấy, về sau thì cái form nó vô, tụi nó bắn vô form rồi bắt đầu nó kéo nhau lên đó, thằng nào bắn cũng kinh hết. Bây giờ thì xuống rồi. Giờ một thời gian á khó. Vài lần nhiều lần vô chung kết rồi nhưng mà gãy. Má chạy luôn. Rồi chỉ cần thôi đừng em. Đủ má đó. Tại sao vậy? Why? Em hiểu. Tại sao phải vậy nha, trong khi mình có cho, có đồ tùm lum hết.
Nhảy nhá để làm gì nhờ? Cái chuyện mà em biết có người đó đéo giúp ích gì được cho em hết. Em đéo cầm cái súng có thể chống rết được luôn á. Em lùi về là một sự lựa chọn hợp lý phải lồn luôn. Why? PaperX here. Again, the silver lining would be to apply enough pressure that the ults do get invested. It just doesn't seem likely though. It doesn't. And PaperX's game plan has broadly been... Hello, we'll see. No, there's no danger here. PaperX's game plan has broadly been to try to stack one of the sites and just kind of hope that Loud are going there. One enemy remaining. And the problem with that is, if you gamble incorrectly, Loud have just got into a post-plant situation. Yeah. And not just that, PaperX are not playing the other side for full retake. They're playing it to still anchor with like one player. Má đéo hiểu luôn á. Đéo hiểu luôn á. Or here where Forsaken is trying to challenge B main alone for a cheeky kill. They're on the eco. Cường còn... Em nói thằng Cường nó còn đồ, em thấy không? Forsaken nó còn đồ mà. Nó đâu có cần thiết phải nhảy nó làm vậy đâu. Đồ má ông này cười tươi thế nha. Cười tươi thế nha. Má đồng ty cười tươi dữ trời. Cười tươi vậy. Onto the orb, paranoia, blind, nade, chạy, rebounds, and we'll clear out a few of these players too. He is timely there with a TP. Cười vui đấy. Đồng đội đang chóc lòi lồn. Rồi bú con cặc. Hay. Đồ má qua thích chọi trái Molly đồ má quỷ. Phải về á. Hơi lỗi nè. Quả này vô hơi lỗi nè. Quả này vô hơi lỗi nha. Quả này vô hơi lỗi nha. Về. Phải về á. Phải về. Buộc phải về. Quả này xong mình vô được. Trúng 2. Rồi nó biết rồi, nó biết 2 rồi, biết phát rồi đó. Rồi bây giờ vô bò vô shot lại. Bò vô shot lại. Phải bò vô shot lại, nó đéo ngờ đâu, nó sẽ về bê bớt rồi. Bò vô shot là đẹp. Đó. Đón luôn. Đụng má tôi đọc bài này hay quá. Rồi đừng chết, đụng má đừng có chết lại á, con đĩ mẹ lại đó. Để cho shot vô đi, 26 giây dư tham. Ui ôi, ông kia chui vô quả góc nhìn đụng đĩ mẹ mày nó đừng. Names away from them. What up? He's right behind them. What is that? Kind of play. Đâu phải giỡn hả? Heads are falling and so are the bodies, toppling down. Time. Đâu phải giỡn hả? Hay quá. Phải lồn đâu phải giỡn. That is the most important round though that PaperX could have secured. Phải lồn đụng máu đâu phải này giỡn. They got the read that it was over towards A. They're starting to figure out how Sadak's calling the attack side. Do you remember earlier on in this game, PaperX were throwing huge utility into A main and then rotating away, expecting Loud to pivot. Em thấy lời, em thấy con Viper mạnh không? Để em thấy con Viper mạnh không? Đó. Em thấy con Viper mạnh chưa? Đụng á một trái Molly của nó chống con mẹ nguyên quả ulti con Fitz luôn. Kinh chưa? Đụng á chống nguyên quả ulti con Fitz luôn đó. Khỏe vãi lồn con Viper. Thì nãy giờ tụi nó vẫn đang bắn thoải mái mà Cyber. Nãy giờ tụi nó có thấy có bị gì đâu em. Tụi nó bắn vẫn thoải mái mà. Thôi, bị mắc đừng có ra nữa, đúng rồi, ta le đi. Hợp lý rồi đó, kê lại, rồi, ốc chó chạy ra thì chết. Ui cha, bỏ con mẹ nó cái B rồi. Hay. Hay luôn. Hay luôn nha, pha này hay. Hay luôn. Ok. Vậy được luôn. Được luôn, comeback được luôn. No problem. Bắn này hay quá, bắn này thì đủ quá, mọi thứ thông minh điều chuẩn. Rồi bắt đầu rồi đó. Rồi thấy rồi, thấy rồi. Oh fuck. Oh fuck. Khó quá, khó quá. Lại trai. Tụi này phải bỏ. Tụi này phải bỏ cái bài B đi. Bài B mà đi mid như này khó chơi lắm. Đi thẳng con mẹ nó B luôn rồi. Cứ đi cái chợ thì lúc nào cũng thua á. Tụi nó đi cái chợ này đi không nhanh, gặp cái nhóm sao chơi. If he was a second slower peak in market, he might have died to QCK. If he was a second slower peak in B main, probably dies to Tui's. It's all about those tiny, fine margins. No hesitation.
scratching their heads a little bit here, wondering how they can get that advantage. Now Les takes a load of damage off the rip, 61 health dropped down. Yeah, it's actually one of the first times we've seen Les try to solo take this area, and he's immediately dropped. Yeah, I mean, a bit of a counterplay, I think, as well. Má lại đi nữa hả? From that angle. Something makes it feel like it's the same setup in this round, which broadly speaking it is, by taking that op shot into market. And now it's actually pivot away. They do not want any of that smoke. Crack of an angle. Devi turns away just at the right time. Flash in his face, backs away now, holding the paranoia. Now there is no contact for this kind of play, so he's going to be backing away to the site and gives up control of tree. Bò vô. Đúng rồi, bò vô. With all of this noise, something's getting on more aggressive line, so if they try to go back into a B-split, it's going to be difficult. Clear, just can't quite land the bullets. No way, this is overzealous potentially. Perhaps, maybe over-aggressive, but they're not expecting it still. They've sucked up that space. Đủ má, đào bài bắn láo thiệt chứ. The sole survivor of a position into Đào bài bắn láo vãi lồn mà. Đạp Molly của đồng đội ra chơi nhau luôn mà. Hay quá. Má. Mua Wescan map này không chơi không có được, đi bộ không à. Phoenix nó vậy em ơi, Phoenix mà không bắn nhanh á, đi bộ bò bị mấy bắn nhắm nó bắn vô mặt khó chịu lắm. Are they able to do the same here? The economy is not good. Their game plans through mid have been countered. Bắn chậm đâu có đồ chơi đâu, nó né hết à. Nó này nó bị gì á, bác này bị vấn đề, con Phoenix nó bị vấn đề đó giờ mà. Nữa nè. Đủ má. Đi bộ vô hoài khó chịu à. Đủ má, biết người ta bắn nhắm rồi cứ đi bộ hoài, con mẹ thở đéo nổi. Để chơi, để được chơi game. Nè, nữa nè. Nó cứ đi bộ vậy là thua thôi. Nè trai. Bắn gì hay rồi. Nè trai. For Paper X, all the right adjustments at all the right time, but fuel to the fire just running out for Loud. Chết nữa nè, lại chết nữa nè, lại chết nữa nè. Ý bắn hụt. Wingman is about flying. Quite connect. Kawazin seeking to try and pivot, but he can't break the door in time. Has to reload too on top of this. And already something is there. Following the sound cues, jiggle it out, baits out the op shot at least, but right into the judge now forsaken. Trapped in the corner, but it matters. So 1v5, it would have to be the player 2 years his career to stand even a chance in hell. And for Paper X, the leisurely walk is what it feels like. Happy and secure in the knowledge that they are just setting sail into the sunset. Happy as anything. Map 1 entirely wrapped up. Má hên. Hên đó, địt mẹ hên đấy. Hay quá là 1-0 rồi. And Loud, I think, straying away from what was working for them in previous rounds. Going instead for more of a play through mid, trying to get value out of the Viper wall and connecting so often with the judge or the, I mean, primarily the Odin and the off. Hên thì xin nhẹ không á, được em, có gì đâu em. Bình thường mà. Được mà ráp. Đang bắn với một top 4 rồi bắn với thằng top 3 với top 4 bắn nhau thì đồ mẹ. Sao không được mà ráp? Top 3 bắn top 4 có gì đâu ráp, bình thường mà em. Excuse me, would you mind taking a picture of us? Oh, no problem. Thanks. Ê gì nữa? Top 3 bắn top 4, ê gì nữa? iPhone 15 Pro with tons of storage, so you can take all the pics. Đúng rồi còn gì? Ngày mai thắng đi thì được top 2. Mai thắng đi thì được top 2. Giờ vẫn là top 3, top 4 rồi còn gì nữa? Ôi đủ má, ứng viên du lịch luôn hả? Có khi cũng là ứng cử viên du lịch. Có khi thế. Maybe thôi. Cũng đúng. Chưa hết giải mà, chưa biết ai độ má là nhà du lịch mà. Mọi thứ đều có thể nha. Game esports này mọi thứ đều có thể, không sao hết.
Red Bull gives you wings. Khó rồi, team này vẫn phải cần một thằng bùng nổ em hiểu không? Cầm con Phoenix này phục bùng nổ đéo nổi. Team lao này thiếu duelist mà. Team lao này cần một thằng duelist bay. Cần lắm một thằng duelist bay như là Aspat. Ngày mai là bùng nổ view. Ngày mai mà Sentinels bay bờ là đã luôn. Anh đâu biết đâu đáp. Có khi là tiền. Hiểu không? Có khi là tiền. Có khi là tiền. Team nào trả nhiều tiền hơn thì ra thôi. Hình như gì nữa, qua rồi, hình như gì nữa em. Nó đang ở bên Leviathan đó. Trời ơi mấy ông lao này tưởng thắng được rồi, đủ mẹ nó. Bớt đó hả? Bớt thì phải hỏi đồng đội nó em ơi. Phải hỏi đồng đội nó em ơi. Đồng đội nó bắn cũng không kinh lắm. Đúng lúc là thằng bớt nó bay thì đồng đội nó lại không hay. Khó. Khó. Lúc đồng đội nó chính luôn á, đồng đội nó đang vào tay cực khủng á, thì nó lại đéo bay. Má nó số phận nó đồ má đùa giỡn với nó. Má chỉ cần mà nó bay những lúc đó thôi là đồ mọi thứ nó khác rồi. Bây giờ lúc nó đang bay bổng thì đồng đội nó chịu đéo nổi rồi. Bây giờ đi mẹ hai ông rồi. Một khung nó bây giờ đi hết hai đứa rồi. Mà đi hết hai đứa rồi bây giờ mất slot đi chơi mấy giải luôn. Thay hồi xưa là auto có slot bây giờ là khó. Really close map. I want to know what was the most difficult part about the prep for this match, especially since it's such a high pressure match and you're up against a team that you really only get to play against in events like these. Yeah, I think Loud is one of the most intelligent and most consistent teams on the circuit, right? So they don't, we don't even know what they're gonna pick on the map Vito. They can play almost all 7 maps, probably can. We just have to focus on ourselves this game, I think we haven't had the best run, so we really just want to get this, get ourselves like quite more aligned, if anything. Okay, keeping it humble, but that had us on the edge of our seats. So let's jump into the game for more. Không hiểu. Biết anh bây giờ lại hết công Phoenix vậy. Cái map sunset nó bắn thì được. Map sunset bắn Phoenix thì được. Nhưng mà cái map này á khó. Đây là anh nói là cái map này luôn luôn là một cái map mà cần một cái con mà bay vô trong side rất là lẹ em hiểu không? Thì đéo có. Khó quá. Bây giờ nội mà em nghĩ tới cái chuyện á mà đi bộ vô tới cái cửa để đóng cái cửa thôi là đã khó rồi còn gì. Clean on the attacking side, something's up was dominating defense. It was clear that with time, this team is really starting to figure themselves out. Yeah, exactly. And on the side of Loud, even though they have a lot of experience with this composition, we still see some mistakes, like dry picking when you have a composition that has Phoenix, KO, and Breach. Cowan seen from the defense not finding a moment to even use his ultimate until like the penultimate round and holding them and actually not using the composition to the full of its ability. Yeah, I mean, a lot of people watching this team regionally was kind of bringing
bringing up that some of the combos looked undercooked. I was one of those people, but at this point, it's so well put together, right? The timings they're playing with, using the Fade ult to deny noise, send that heavy presence towards A main, as Monyet just picks the perfect timing. The coordination for the squad is looking on point. Yeah, I think that overall, the way that they were working the map, sometimes at a certain point in their attack, it looked a bit of overcooked. You see that the map looks very different when you don't have a Sentinel in both of the ways. And I also think it has to do a lot with the Viper play, right? Because we saw a lot of very thì anh nói rồi mà. Ngày hôm nay BBD vẫn ăn được mà, lao xuống thì BBD thắng được. Nhưng mà mấy thằng kia xuống thì khó. Nhưng mà vẫn là BBD sẽ qua được tụi lao rồi thôi, không biết bắn như nào thôi. Thấy trận đầu hơi vất vả. About PaperX is that you think that they like when they go for these like wild plays, they look like they're geniuses. But when things vẫn hơi vất vả, vẫn hơi vất vả đấy. Cho nên là nếu mà thắng được luyện tay, rèn tay lại lấy lại được tự tin thì có khi ngày mai gặp BO5 thì lại win. Bây giờ trận nào vất vả giờ này bắn độ mới lõ cặt thiệt chứ. But I think the way that they played it, in particular on this defensive side, was really good. Loud as a comp that relies on getting extremity control with the double flashes and splitting into sites. Something is really good at finding timings around flashes, taking that split-second moment and getting a kill on an extremity. That was utterly shutting down Loud's execute in the first part of their attacking side. I got a stat from Space, shout out from him. Something took 33% of first engagements and won 88% of them. That is crazy. Coming in from a Gecko. And by the way, you know, now that we're going into Sunset, this is not the composition that is played without a duelist, okay? This is his Gecko when there is a duelist also in the composition. Definitely, this is one of the other things that throws everybody so ông Something này độ má. Bởi biết bây giờ lại không? Ông bây giờ chuyển qua tay của Can rồi độ má cầm nhắm đi sao đồng đội luôn rồi. Đéo anh trai nổi. Giờ cầm nhắm đi sao đồng đội, cầm cái nhắm bắn luôn rồi, luyện nhắm luôn rồi. Giải gần đây thấy cầm nhắm nhiều vãi luôn. But they really varied up how they were going for that aggression. Early on, they were going for those extremity fights I was talking about. Then Loud figured it out. They varied it up and went for mid-round aggression instead. And then towards the end, very last round of the game, they go back to the extremity fight, win it. It was a beautiful map from PaperX. Another heartbreaking, close map loss for Loud, which now brings us to Sunset. Exactly. We need to talk about Sunset, about obviously what happened yesterday. A Loud that was running out of time in a lot of instances, that was losing the plot, and how this PaperX is going to be different, right? We're talking about a PaperX that most likely will be playing with the Sage. Again, with no duelist on this map against a Phoenix. Definitely, I'm looking at the Gecko play. I'm looking at that kind of surprise that I think was off for Loud yesterday. Well, I think also too when you pair in with sao em? Ray hả? Ray giờ vẫn là meta mà. Con Ray giờ khỏe hơn con Dịch mà. Ray bây giờ vẫn khỏe hơn con Dịch mà. Dịch bây giờ chơi cũng được, nhưng mà nếu mà chơi Dịch thì nên có thêm một con duelist nữa đi phụ, tại Dịch nó dễ chết quá. Con Ray thì nó ép góc mạnh hơn. Hai con nhảy giống như bắn cái cơm giống tụi Gen.G đấy. Bắn giống tụi Gen.G đấy, bắn cơm hai duelist thì bích con Dịch được. Thì bắn phụ con Dịch thì được. Hai thằng lao vô chung thì được. Còn mà bắn một mình thì bây giờ hơi mệt. Actually, we go back to something that we already saw on Ascent. No Sentinel for this team. So of course we see the Sage, but it is not the same. A Sunset with no Cypher, but both Vipers on both the sides. I'm looking at the Vi and how he's. Thành ra là bây giờ có nhiều tiêu họ cũng không cần tới con duelist lắm. And how Loud is going to read onto those. No matter who's on the team around him, Sodox Loud has an expectation of making it deep in these international runs. They lost to PaperX at Champions. They have a chance to make up for it here if they can push us to a third. Cái mạnh của con Ray là bây giờ cái nhảy của nó tốc độ quá nhanh. Em hiểu không? Con dẹt đáp vô em bắn được. Con dẹt đáp vô em bắn được. Nhưng mà con Ray xách trồ bắn khó. Nó bắt trồ, nó xách trồ lẹ lắm. Và quả ulti của nó cực mạnh. Quả ulti của nó cái độ hên xui nó thấp hơn là độ hên xui của con dẹt. Con dẹt bật quả ulti cũng khó chịu lắm. Đồ quả ulti dễ lỏ lắm. Cho nên là ưu tiên thì vẫn là con Ray thôi. Nếu mà bắn được Ray thì vẫn ok hơn nhiều. We're gonna see immediately take some mid control. The clashing tiles. Yeah, they're just trying to fight them. They're watching for it. Tui's
Đồ má đẩy 3 mét bạc chết ba cháu luôn. What the fuck. Giữ chưa? Giữ dằn. Rồi xong luôn. Thôi về đi, biết nó cuối B rồi. Bắt bài thôi em. Bắt bài thôi. Bắt bài thôi, đơn giản. Nghe chạy cho tê rồi. Thôi đừng bố ơi, đạp nhân 2 qua làm con cặc mẹ đéo hiểu. Lồn bị bệnh vãi lồn á. Nguyên trái Molly nhân 2 qua làm cái lồn. Không có lì vãi lồn, lồn bị lì điên luôn. It's actually very close. Two kills and a death plus the ult. We'll see how that opened up. I mean, yeah, they're just using that deep smoke to hide from a potential deep dart that gets used. Loud. Độ có bao thẳng hàng bảo sao? It's a specific counter-strike pistol. Led phải tỉnh nha, Led độ má, đang thọt quá, trận nãy Led thọt quá. Led mà bay là ngon rồi. Paper stacking towards the A side. Smoking mid in the exact same fashion, hoping that somebody sees it. Just to call, like there could be that presence into mid. Less completely alone here. He's going to get overwhelmed. Má, Led làm cái lồn vậy ta. This was fake pressure early on over towards oh shit. So Salek's got to accelerate. They've got to get into the B site. But you've always got to be worried with Paper X. Is there still one player hanging around this area? It's going to slow them down slightly. That's why they're clearing it. Due diligence. Bom đây. Drone through as well, making sure they're into the back of the site. Players though, deep flash. As long with that, I mean a dizzy, a wingman, everybody collided and phải lồn ông Gen.G này đủ má ngu điên. Má ông Gen.G này ngu vãi lồn. Má ông Gen.G này ngu vãi cặc. Flash con mẹ mày đi với chợ lồn mày nữa. Hả? Chợ lồn mày trời. Mù đấy em ném đồ mà mù đấy em trả đồ thuê cô luôn. Can't get the spam bullets on, spraying through, just needs one to really hit and connect, it's not happening! It's a massacre thrifting! Tệ quá. Mất súng luôn. Gen.G này chơi con này tệ quá. But what a round for Paper X. And that is immediately in round 2 showing you some of the power that Paper X. Nó là thằng duy nhất có khả năng đủ má trả đồ đó chứ mà đéo làm được. Tệ chưa? Flood defending back B is one of the most successful ways you can possibly play this map. Quá trời đồ luôn, bắn cục lửa luôn cũng được. Bắn cục lửa, bắn cái tên làm được nhiều thứ lắm nhưng đủ má quyết định là đéo làm gì hết. Má nó đần. Đần thiệt chứ. Molly giao trúng con mẹ 4 ông rồi. Ngọng mẹ luôn rồi. Hỏi tên này bắn vui đi về em ơi. Tên này bắn vui rồi. Flip the back ahead of Devi. Doesn't. He's in mid though. Two is fast to get into position to make the play. But two players doubled up, Devi and something looking to re-clear. Yeah, good level of awareness. And Forsaken also with pretty decent awareness on the other side, even though that one-way missed. Yeah, into this corner, he's really stuck here. There's no repositioning, they've overwhelmed them. Doesn't matter about the superior weaponry. To be that refight, the re-peek as well, a little bit strangling the beast that is their rifles. Aftershock can't be walking too far into this one. Dodging of the flash, Dizzy up into the air, but Salak, he's taking a fight straight to them, and now frustration really showing. Dodging at the timing, no, the dart just revealed. These man. Tôi cô luôn đỉ mà. Trời ơi đồ má đó. Phải lồn. Trời ơi, bắn cái này đòi thắng Gen.G. Trời ơi. Bắn cái này đòi thắng Gen.G. Cái lồn má, nó bắn cái này mà đòi thắng Gen.G. Trời ơi. Thôi, hành trình kỳ diệu, hạng nhì là đẹp. Vẫn thắng được. Hạng nhì thôi. Rồi bắt đầu tới rồi đó, đủ má tới rồi đó. Tới 4 rồi, đấy 4 Gen.G rồi bắt đầu đủ má đần đần á, có dấu hiệu đần đần rồi đó. Rồi, tới luôn. Ủa đủ má hai chân này hề quá bay ơi. Hai chân này hề quá bay ơi.
alerting the presence. At least they know now that a few Loud players are here. Spike still dropped down, but it's coordinated off, and they've obtained those rifles, and they're using them to great success. Now, having to really just brute force their way through. They've gathered the spike up, but listen, they're just spamming it through. One left to stand, Sadak. You can't overcome it. Thôi đủ má, coi mấy lần này mất thời gian quá à. This is ridiculous. This is so similar to split with Gen.G. Má coi mấy lần này mất thời gian quá anh em. Thề luôn á. The aggression coming out very similar to the pistol round. Trong hai lần này đủ có nhìn nó ngung sao á. Their perspective just for a moment here. They're in an elimination game. The pressure is on them. Má coi khó chịu vãi lồn á. They've only matched up against once and they lost that time. Expectations are mounting for them to try to make a podium finish. You get the pistol. Má coi mấy lần này mất thời gian, hai lần này giờ mai có thắng thì and it disappears out of your hands again. mai có khi đủ mới gặp mấy thằng khác bắn khá khá đi chứ bắn như này cho chó coi hai bên thi nhau thua cô đủ mới lười coi vậy. Má trong lõ thiệt. Đó tới rồi đó, đủ má nữa rồi đó. Rồi nữa rồi đó, đủ má nữa kìa. Đó nữa rồi đó, tới rồi đó. I say worse utility, I scrambled my words. I meant worse weaponry. The utility was fantastic. But that's Cowan's trying to get that deep tiles position, and this time no one quăng cái súng cho thằng kia đây. It's just a game of playing over. Quăng cái banh đồ cho thằng kia vô bú đi. Gambling of where PaperX want to fight. QCK will lead the charge here. Making sure all the areas Ôi ông này đủ má, đéo để cho Molly lại cứu đồng đội ngu. Rồi xong. Two left to stand, two left to fight. PaperX. Rồi đủ má. Bố này chơi đủ má, người chơi solo warrior. Đủ má tự tên tự đưa mình vô góc hẹp để bắn nhau luôn mà. The thing is, their economy is still in a good spot because we've just been sent through the tombola machine. You never know what's coming out the other side, and we're all getting shaken up and down. Backside position though, quickly, Divide is going to be swarmed from this position. Ý, chạy đang biết gặp mày rồi. Xong luôn. Thua con tiếp luôn. Quá đã. Quá đã luôn, mới cười cái thua tiếp luôn. Mẹ nó đừng. Their composition has ults that you need like 7-8 points to be able to get online. You're not supposed to really have access to these big ultimates as soon as the economy starts going for your opponent. But PaperX are one away from being broken. Rồi lên nhắm rồi, Sentinels lên nhắm rồi. Mấy này bò gặp Sentinels lên nhắm rồi. And now Louder pretty close to some big ults. Mắm này góc hẹp, mắm này góc hơi hẹp để mà nhắm. Thật sự. Toàn là góc hẹp quá, nó không có một cái đường dài nhiều như là ở bên kia. Kiểu như nguyên cái B dài này hoặc là nguyên cái đường A-long hay là short này nọ, những góc hẹp nhiều. Ở cái mid đó nó dễ nhắm. Góc này hơi khó nhắm map này. Hơi khó. Quite slow and steady though, cautious. But they have multiple tools for these map control plays, and this time deciding to invest the drone. No tag, so no ult from Sadak. Cường B luôn, cường cái B luôn, cường cái A luôn rồi. If you break it, you give away that there was serious pressure behind that. Pinging up onto the top of it. I mean, Divide loves to play on top of this here. Great flash. Taken, rattles off a few bullets, lets them know his presence. Knife's going to be sent into the opposite direction. Trúng hai. They seek to try and make a go of this one here. Pop Flash plays the Hunter's Fury at his back to set it up, and there were an rồi liều. Anh này anh liều. Tường lên. Themselves now into this site. Will they choose to use any more ultimates? A bit of random spray once more by Divide. It's that Phantom at play, at work. It's a bit of chip damage, but nothing really more to show for it. And here it is. 4 players blinded. There, big one with the dizzy on top. Cứu người đi. Slow to a crawl. Ây da, lần lấy nó giết hai rồi. Cứu một. Ôi ơi, body ép. They just want to barrel over the smoke position. Oh shit. No chance here on the retake, not with the operator. Oh shit. Run. 4-2 rồi. Composition is fantastic on those A. Rồi, Jam Time. Jam Time, hello. The other side unscathed. Mostly, I think, due to the fact that Cowan's had managed to save his ultimate.
They were thinking about investing it. You could see Kawanzin positioned in a spot where he was thinking of ulting. Thôi xài đi, xe cái gì? But they took the gamble, saved it for the post plant. Ai là đi xe ulti phải đó. Quả này là buộc phải thắng. Trời ơi, con đĩ mẹ bố Wescan này bắn vãi con cặc. Cái lồn má, ông thần Wescan này bắn vãi con cặc. Chịu mẹ luôn á. Trời ơi, đủ má, còn bố là bố bắn hàng lồn bắn nhắm mà bố bắn hoài đéo chết luôn mà. Yeah, and now timeout being taken here for PaperX. The trouble is, how do you get a grip in terms of what is replicatable? Because the rounds that you're winning have been seemingly down to just hitting a few straight shots, going for the mid-aggression. Well, you can clearly see that they have an anti-strat prep with regards to Monyak's smoke to try to deny info for Sadak's recon, right? So maybe you try to lean into that a little more and put pressure onto Tiles. That was clearly their game plan coming in, and just because you lost the pistol round doesn't mean that you're always going to lose a fight happening there. But I think the other part of it too is that they just allowed, because of the craziness of how this map began, allowed to start getting some big ults online. And to be honest, in my opinion, that was the biggest problem. Má, cố lên nào, niềm tự hào má, bác. I really think they're favored. Look like it. And it is so important in moments like this to not overcorrect. If you have the right ideas and they're just not working, Gen.G hả? Gen.G giờ ngon rồi mà em. Nói gì nữa? Giờ mà team này mà làm hành trình kỳ diệu đi lên luôn con mạng chung kết là Gen.G bắn với BMD là đẹp luôn. ABC vô địch. Hiểu không? Đủ má vô địch luôn, dominate nguyên giải. Top 1, top 2 đều là ABC hết. Feel like just a coin flip at times here. We could buy 4 PaperX. We'll see if it makes a difference. Được chứ em. Tụi này mà nó vô sâu rồi nó đụng nó bắn kiểu đó cũng được. Nó test bài cho tụi Gen.G cũng được. Tao biết được em, biết đâu đụng má quá chó vô địch thì sao? Đừng nói vậy, vô tới đây rồi. À, cái dòng mà Tiểu Cường đéo chết được nó đụng nó xuống dài lắm. Go for any deep plays over towards mid. Barely going into B main until Đó, just sợ nhớ thằng liều mà em. And he hops away. Did they even really get confirmation there that he has a rifle? I'm not sure. Free position. Always trying to tuck himself up onto the box here. Are they even going to be aware of it through slow orb at their feet? Kawanzin, few random bullets. He might think it's cleared. It's not. Patience played to perfection here by Mindfreak. Might be looking for a few more still. Team này ngộ nha. Team này ngộ nha. Có team này ngộ nha. Độ má đồ rất nhiều nhưng mà địch con mẹ quyết định là sẽ đi bộ chay vào. Khó chịu vậy. CH có cung đế thì bắn luôn. Địch con mẹ vãi lồn. Honed and ready, showcased by PaperX. Now listen, the spike is on Less's side, but he's gonna have no Molly opportunity to really get a free plant off here. Molly down. Running through it, Monyet, and there it is. Round 1, they know it, tucked to the corner, something, recognizing the win conditions. Guess what? Another Massacre Thrifty. Yeah, and also an ace. Just to cap off how absolutely crazy this game has been, we have another Thrifty round, powered by Mindfreak being able to get a Q play in this corner, and Kawanzin not really able to clear it. Divide following up with the rifle, and Les does what he can, but it's not enough. Mà phải lồ ông kia bắn lén hụt. Trời ơi đủ mẹ bắn lén hụt. Oh my goodness, it's PaperX taking a fight straight to them. Yeah, Loud opted into that pace increase. They wanted to try and fight. Má quê là quê luôn á. Ẩu nè. Để hiểu sao lại cương cái góc này. Ẩu vãi đó, em thấy không? Em nhìn thấy ghê không? Em nhìn thấy ghê không? Em nhìn coi đủ má bực bội không? Cái thằng duy nhất có trái flash để cương á, thì con mẹ nó đi bộ ra mid một mình. Em nhìn thấy ghê không? Có phải là đủ má nó cầm trái flash ra nó flash là có phải mọi thứ nó khác rồi không? Nhìn nó bắn này thấy không? Anh nói thằng lục con này đủ má nó sao em ơi, nó có vấn đề á. Thiệt.
Paper này nó có vấn đề. 2 or 3 every time. Hoặc là nếu mà không phải do nó mà do đủ má cái tụi này nó tập là đủ cái bài nó bị câu cậy á. Chả ai cho một thằng mà đi support bồ đi một mình ấy. Má trong cái đần sao. Cầm 2 trái flash với một trái lửa đủ má nó đứng một mình luôn. Có kìa. Thua rau nhạt chưa? There are so many tools though that Paper X have at their disposal with this no duelist composition. If you ignore A main completely, sometimes Divide might just wall it off, and then they can just ignore it. I mean, what are the chances that both teams just decide to fight A main that fast? The flash connections were so perfect. Paper X fight through all of the smoke utility to get the kills. Nó mà đứng sau lưng nó flash cho nó lửa một đường đó là địt mẹ ngon rồi. And that was something that I was a little concerned about going into this game, actually. Loud are going to take a tactic. Lòng mày đi lẻ à. Lòng đi lẻ có tác dụng mẹ gì đâu. Over the course of the rest of this tournament, Loud had more players stepping up with their individual form. Nếu mà muốn kiếm cái A lúc đầu á mà không có con Rich này sao kiếm trời. Bét lắm á nha, bét lắm á là cũng phải để cho nó đứng ngay mid. Đủ má nó stun một phát ngọc đường thẳng thì may ra mới lên được, em hiểu không? Stun một cái đường ngang á là tụi nó đâu có dám đẩy, nhưng mà để hiểu sao không stun rồi ra stun hoặc là stun hụt hay sao đó. Bây giờ phát lửa thì cũng không có, đủ má Sova đi đầu nó khó. Hơi căng. Nhưng mà quả đó thằng Davai Tale quả đó thì cũng láo. Em Moniet chứ, Moniet Tale quả đó cũng láo. Alex has been alluding to as well in these interviews, but mà đúng kiểu là độ 50-50 luôn á. Being so valuable for a team like Paper X when they've been making these adjustments, trying to find that identity, I think. But listen, if it's form that carried them to this point right now, the ideas and time are kind of flourishing. Honestly, they've got good reads, they've got good adaptations, they've got. Bốn đều không sao, vẫn chơi được. They're making it so damn hard right now for Loud to try and deal with. Again, Paper X start 3 players ready to fight over A. Wescan thì khó rồi, ông Wescan này bắn 2 trận thọt quá. Ông này quay về bản chất rồi, ông này quay về đúng bản chất rồi. Ready for any kind of mid aggression. I shot. But not actually taking aggressive map control in B main or market, anything like that. For mid, face wide, doubled up in the high-low, but no casualties or kills. He's making it go. Ui hơn. Độ má trái Molly của Something. Yeah, the Mosh got a kill and Sadak's just sticking the orb right in the middle of all of these guys' faces. Oh, win. Oh, no. Wait. What? What's going on? That's wild. Just hoping that he would find another player involved. Cowanty sprays down 2, but something gets the response. And it's all left to Tui's, who, of course, is not in A main where the fight is happening. No, he wouldn't be. He'd be on the other side of the map, of course. He certainly is, without the Omen ult to be able to make the play happen. Thrash hunting him out. Smells blood in the water, but can't quite get a sniff this time. Trời đất ơi. Misdirection. Thôi team mình đi về, team La này muốn đi về rồi mấy đứa ơi. Bắn đêm muốn thắng rồi. Team này bắn đêm muốn win rồi, giờ sao? That's how the clutch really begins, but he was just aiming in the wrong location. 4 kills in the round for Something. Hỏi lộn, team này bắn đêm muốn thắng rồi. Loud did actually try to. It wasn't early round market control, but QCK started walking into mid after they realized Paper X weren't fighting it. Ông này bắn tệ quá. Bắn có 3 mạng rồi, đủ má chơi bờ gì. No smoke up towards top mid, not enough players in mid to dominate those side lines. And so there's a kerfuffle that happens over there that Paper X come out, I guess, to the good. And Sadak's trying to make it fake like it's happening over towards A, and the Paper X players just peek. The more mess that's involved here, the more I think you start playing towards Paper X's strengths. Fast play again. Deep molly, deep dart, flash into the corner. Yet's here with the judge. No clearance. No clearance. It's starting to get sloppy. It's starting to get sloppy indeed. And guess what? Exactly where a team like Paper X thrives. Mẹ ơi. Chết. They were born and bred in the chaos. Má, lồn này bắn ngu quá hả? Exactly why. Mẹ, lồn này bắn ngu cả. This squad still. Bắn nhanh ra đi ngủ rồi. Coi lồn này bắn Sentinels bẩn mắt quá. Brought into essentially an unwinnable scenario. Another round, another Loud player in a 1vx, completely surrounded. And Paper X, here, they're really not adjusting their defensive setup too much. It's that Loud cannot come up with the answers. We've now seen 4 rounds in a row, roughly following the same kind of trend, where Loud want to take control of A and push Paper X back, and they can't figure out how.
the judge, the paranoia, the swings from both sides. Just getting pulled into the maw of PaperX. I saw smiles on the faces of the PaperX players. Of course it would be. Yeah, not the coach. Never, Alex. It's scary when he smiles, actually. You don't expect it. This is the first time PaperX decide not to fight over towards... Nữa hả? Lại nữa hả? I see a very different round here. Loud are actually being given this space. PaperX anticipating that they would change it up. Surely they don't go A main again after we've just been beating them. Độ má ông Phoenix coi à. Ông Phoenix kìa, độ má đi sau lưng đồng đội thí à, địt con má. Sao đấy đưa ulti cho thằng Gen.G nhỉ? Gen.G ulti ngon hơn chứ. Started to use that now towards the site. Munyet, his position is vulnerable here. It's a pop flash play to set him up with a bit of supportive utility. He wants to disengage now with a smoke dropped down. No command, feeling the heat, feeling the pressure. That's a weird one actually, because it looks like they're playing for retake, but they've popped the null command. And Loud think that they're anchoring the site, so they haven't committed. This is a strange standoff. Line in the sand has been drawn. Deep TP into mid here, 2 years. I believe just sticking that one, so he's given himself a deep position to mid. Probably won't matter too much. Munyet might be for a challenge. Here, how's your reaction time? Sun flashes on flashes. Paranoia to meet their match. And a deep dart as well. That's not going to be accounted for. Hunter Squirrel tucks into it, gets the connection, gets the collision course straight into these players. And Munyet does a decent job of just avoiding it. Dodging, ducking, weaving, but not enough there. And a repeat with the Outlaw. Something has something to say. On a reload online. Shock darts though. Jumping around the punish. And they're out wide and open. Ready for the taking. Even when Loud are given control of elbow. Để ulti cho Sova lỗi rồi. Ai để ulti cho Sova? After a very back and forth beginning, when no team could really get a TA như vậy á, đúng ra là phải để qua ulti thằng lồng Gen.G. Nó đẩy một đường dễ chơi hơn nhiều. Ai để qua ulti cho con Sova? Sova check góc sâu hết. Check góc gì hết nổi. Surely Loud are going to change things up. Lỗi quá trời lỗi. Their attacking setup, sorry, does look slightly different. PaperX have already anticipated it though. Tiles flash for mid. One is here already. Forwards in the approach, and he is set up with that util. Run it back, dealt with. Thôi. Immediately, these ults just. Ông Wescan này hết giết nổi người rồi, không bắn được một ai luôn á. Phải lồn, Duelist phải lồn thiệt. Hôm nay bên Lao chắc kích mạng này đổi người khác bắn ấy, giải bắn rụng nó lo quá. Hai, ulti ra luôn, ulti luôn. Gains now for less, going to be calling for the rotate and the pivot. Smokes. He could drop a pit. Rồi đi cái đường này độ má, lồng kia nó bắn phát ra, nó bắn vô mặt nè. Dẫn chết. Đủ mẹ nó dẫn chết. Lồng PCK này bắn kiểu gì cũng chết vậy. Nghe té rồi. Hello má, bắn kiểu lùn cũng chết vậy. Freak's been good at catching 2Es in all of these previous rounds, but finally 2Es gets his value on the lurk. Trận trước hình như thằng WCK này bắn không được 10 mạng. Nếu anh nhớ không lầm. Trận này ông WCK này chắc cũng trời ơi, ông bắn có 3 xác. Địt con mẹ. Anybody's game. Ôi ông bắn có 3 xác nè, địt con mẹ nó đua lỏ. Đua liệt mẹ rồi. Đồng đội chán lắm rồi đó. Đồng đội chán lắm rồi đó. Hello guys, I'm Jason, aka Forsaken, and I play for team PaperX. Against Gen.G, we lost, but I don't feel anything and I don't have any regrets. I mean, I can tell that we're gonna lose because, I mean, they play well, but at the same time, I would say we just want to go lower bracket, you know, because I know that they're good, and also we're not in the good shape. I mean, like, we have like shaky map, shaky roster. Bắt 15 kill hả? We're not doing as great as last time, so I didn't like... Má, chồng cũng lọ điên nữa chứ. A little bit more. He's done some damage, and there's the follow-up. A shot right to Texture's temple. That's going to put us in a 4v2 with PaperX. Definitely favored to take this pistol now. Forsaken fallen. A little bit more of a chance. Something, though, delivers. Okay, he's up top and not spotted. Easy peasy. If we meet Loud, I mean, I'm just going to go all in, and I hope you guys enjoy our W gaming, you know. Actually, I feel like we shouldn't have been in the playoff. We should have been like lost
like long time ago, maybe against TH or KC, because I felt like lucky, I would say last time, but you know, like I said, when we go lower bracket and every time we already played the match, finished the match, no matter we win or lose, we will like improve very fast, and hopefully in lower bracket, we will show you guys on our improvement. Không bắn được. Forsaken just handling, you know, that pressure like water off a duck's Lọ lắm, anh em lọ lắm em ơi. Entire tournament, just with the lowest of expectations, and now they're just improving at a meteoric pace, looking to really. Đồ má, Duelit meta là bắn không được con nào luôn đấy. Duelit meta bắn không được con nào luôn, tệ lắm. Thật tệ quá luôn. Đồ má, bắn con dẹp gặp tụi phân đất Phoenix. Đồ má, nó bắn con dẹp gặp tụi phân đất Phoenix vô đủ má, bắn thua cả thằng Lai nữa. Chơi bời lùn. Cái trận mà nó bay duy nhất là trận gặp EDG. Đúng là tính là EDG xui gặp ngay đúng ngày nó quá điên hết trơn. Quá điên bắn toàn mặt. Đồ má. Không sao, mọi thứ vẫn ổn. Trời ơi, móc quanh quay kìa, trời ơi. My God, nó né luôn, nó nạp vô rồi, chạy, cứu tôi với bộ ơi, cứu tôi. Off-angle approach now with the paranoia sent flying onto the left-hand side. 2 years, so not accounted for. QCK just trying to back him up as well as bail him out, and they are just collecting all sorts of kills with the damage done through the wall. Not enough to collect the kill amongst the buy. Em thấy nó ngu không? Đúng má, nhìn nó ngu chưa? Má, nhìn ngu, đủ má ngu điên luôn á. Rồi, về nước thôi. Bắn như này chơi bời mẹ. Bắn ngu vãi luôn. Chán rồi, nhìn thằng lùng rác này chán lắm rồi. Lùng rác này là chán lắm rồi đó. Man in his face, follow through with the bullets. No kill collected, but he does have too much to do. Already the time's getting away from him. Look at PaperX. Stands up, holding their chán rồi không? Bắn gì nổi nữa. Đủ má, ông chỉ cần nhá ông bắn thôi, ông cũng đủ má, ông đạp tới, ông đi tới, ông check người ta góc up angle. Có ngu không? Có kìa. Con mẹ, ông chạy lên, ông đập lên băng, sao ông bắn người ta lúc ở góc up angle sao bán, góc đó sao bán. Góc đó đã chạy tới thì mẹ nó bết cho cái chuột phải vô mặt. Vẫn là chỉ giết có 3 mày. Holy shit. But they are really good at being able to combo those together to apply a lot of pressure to their opponents. And frankly, PaperX move fast enough that bắn hết nổi rồi. Tay bé quá. Rồi, lét bắn láo luôn. Lét đéo khe nữa rồi. Lét bắn B, lét bắn láo luôn. I don't care. Zone presents itself for a team like Loud as well, because yeah, you've lost a pistol round. PaperX on our attack side again. Very ult generation. Tối đủ má, xác bắn cái cung con mẹ nó ra ngoài đường luôn rồi. Thôi xong rồi, team này hết. Tên này hết cứu anh em ơi. Tên này hết cứu rồi. Flash peek into backside as well. Whoa! Picking up 2. Still got that wall, but 2 is on the flank. Yeah. Peppered here, holding the util. Good adjustment. Sunday! Hai trai. A decent opportunity actually to turn that away. And send us down the spiraling path of thrifty after thrifty. But it was not to be. And as you were saying, Brett, building up something's ultimate here is really devastating. Má, team này mà để lại một Duelit là thôi á, team La này mạnh lắm nhưng mà khó. QCK này thua. Đặt quá tên á là nhanh. Đặt quá tên là nhanh, nhưng mà bắn thì đủ má chậm rì. Ồ má, đặt quá tên nhanh nhưng mà mẹ đó. Nhại chậm quá. Chậm rì luôn á. Used to set up here out towards A. But a fake in terms of where the pressure is actually coming from. Yeah, I mean, he did have the spike on him, but the rest of his team now working into mid. Pop flash, wall up. Hearing all this noise, hearing all these sounds, but you can't survive it past the box. A call is made though. Loud want to commit into this fight. I'm going to commit heavily out wide. Miscommunication, perhaps. There's something drops down as well, forced into the spectator's seat with the spike drop down. It's a favored situation for Loud now. They have spike. Bóc lại, rồi đẹp. If Monia gets another smoke online, which he does, he just sneaks in, sneaks out, and now all of Loud are in a pretty rough spot.
They don't have any map control or information. Yeah. Could be worried about some lurking. Mất cái bơm luôn. So just like that, suddenly there's a lot of doubt in the heads of this Brazilian team. Daylight robbery from Monyet. You'd expect the spam to be coming through as soon as the smoke gets deployed. It wasn't there though, and now, because Loud was so heavily stacked up around that spike position, as you were saying, they've lost all map control. Yeah. They're having to triple up and reclear everything together just in case. And they're slow to do it as well. What you see from PaperX is Súng that bé, throwing that có đâu súng bé tên. Bài đó súng bé mà. I was praising Sadak in the games that I've been Bài đó thì bài map này đâu này bắn như nãy đúng rồi. Súng bé quá. Xui thôi. Súng bé phải buộc phải bắn nhau những cự ly gần như này á, tường một bên rồi bắn nhau thôi. Thật ra là tường bên trái nó sẽ an toàn hơn. Cho nên là chạy qua bên phải giết được người rồi mà, nhưng mà bị thằng kia tay nó súng nó to quá, nó bắn ngược lại thôi. Bài này mà súng to hơn, tụi nó ngang súng là thắng được mà. Lá trái. Left alone to his devices, only the Spectre in his hand. Chết đi mấy bố ơi. Have to be mistakes to be made. Less though, hot on his heels as well to really collect up that kill and get that trade online. So that was a bonus round for PaperX. The two players surviving for Loud. Em nhìn thấy thằng Sentinels này, nhìn thấy thằng này đéo bao giờ xài đồ. Thấy không? Còn chết bằng tay không này ha. Đó, nhìn đây, đây, hai chấp lá. Bắn nhau đủ má nhiều điên. Đây, còn tên nè. Đó, còn tên, còn phá luôn. Đéo bắn là đéo bắn mà. Này đéo bắn là đéo bắn mà. Tiết kiệm vậy. Giờ có cái gì đó bắn nhẹ cái là check cũng được. Cái đầu bắn phải không? Phát phải ra check cái. Mấy thằng này bắn nhìn em nhìn cái thằng Gen.G này bắn ngứa mắt lắm. Em nói thật, anh nói thật tụi em nhìn nó là biết à. Nhìn nó thằng Gen.G này nó bắn tệ á, nhìn nó không có phải là một con mà đụng má bắn cái thằng mà bắn cái con này hay, em hiểu không? Cái thằng mà bắn con này hay nó phát những cái góc đụng má khó chịu lắm kìa. Nó phát ra một cái nó bắn vô mặt người ta không. Nhìn thằng này bắn tệ, đa phần là thằng này kiểu team thiếu gì thì cầm chơi thôi, tên chơi, cầm súng bắn nhiều, bắn là chủ yếu. Không phải là mẫu player bắn support. Ít khi mà nó có những góc flash đẹp. Đấy, lại ra bắn nhau nữa này. Đấy, thấy không? Nó lại ra bắn nhau nữa kìa, thấy chưa? Đồng đội flash cái lại nó ra nó bắn nhau, đó đi về. Rồi giữ cái flash. Đấy, lại cầm hai cái flash, lát nữa đồng đội vô bắn nhau. Thì nó bắn nhau cái đéo còn flash, lúc nào cũng còn flash trên người. Thật ra là có mấy góc nó flash phụ cho đồng đội nó cũng được mà nó đéo làm hết chứ. Nó để lại lúc sau người ta bắn thì nó vô. Bắn như vậy cũng được thôi, nhưng mà nếu mà tay nó không to hay nó bắn hay lỗi là dễ thua. Better mid đéo ai check. Ôi ôi. Quick on it with the trigger. Now we see it players lit up like a beacon. Something only the one instant trade. Something Forsaken just trying to play in tandem with each other, but they are overwhelming them. Mindfree towards the back. Less is dodging and weaving. Khó rồi. Finds it now, leaving it to Divine. Khó rồi. Đào bài xuống bé quá. Xuống này băm xa hơi lỏ. What is the call here? Tapping again, this time less sticking, not making the same mistake as the Prime. Thấy chưa? Để em nhìn thấy chưa? Khi mà còn có một thằng như thế này nè là luôn luôn là mình phải smoke cái gì? Smoke chơi bơm. Nhớ đó. Hãy smoke chơi bơm. Smoke chơi bơm như vậy nó muốn ra nó bắn nhau nhìn là biết liền à. Đồng đội kê bắn được. Đừng bao giờ móc che nó lại hết, che nó lại chỉ để cho nó đục mình thôi. Bắn sốc phải bắn khôn lên. I'm surprised at how much the PaperX economy was hurting there. They came into that round with a Stinger and a Spectre, even though má hú hồn hết chứ. Không phải lúc nào không phải là cứ là bình thường là cứ smoke ở bên ngoài là thắng đâu, không có đâu. Tùy đao thôi, tùy chỗ thôi, tùy lúc thôi. Rồi, lép bắn lỗi nữa nè. Đó, lép nè, lép lỗi thấy không? Đủ má ông lép này bắn vãi lồn mà. Lép này chùm bắn kiểu đó luôn á, ông lép này bắn coi kìa. Nhìn bắn được mẹ kiểu gì ấy. Phải không cặt? Trả mẹ nó cái độc đi. Thì đã sao? So game plan here for PaperX, making sure that they can absorb up all the orbs around the map. PaperX now defaulting back over towards B main.
Nó chán lắm rồi đó Vinh ơi, thằng này giờ cũng chán lắm rồi. Nhìn nó bắn muốn quại bố mẹ đó. Trông đéo muốn thắng lắm luôn rồi đó chứ. Trong đồng đội bắn thì mẹ kiểu lô gì cũng thua. Chơi làm đéo. Phải lồ coi hai ông bỏ con mẹ nó bê ra bắn chợ rồi đó. Đủ má chơi khó chưa. Địt con mẹ nó đơi cô mà làm khó bản thân nhau vãi. Tụi nó phọt bay luôn rồi. Side by side wants to play together now. Him. Rồi ra chơi sát cho này đi. Ôi ơi nhà quê. From the back feeling really the heat and the pressure, but Kawazin seeks to relieve it, and now back into the action and the fight. Rolling front, committed. You're getting their way. Trời ơi đủ má, Phoenix mà ulti ném lát 2 lần luôn con đĩ mẹ. Trời ơi. Bạn phải thắng luôn nè. Dropping down, knows they're not on it. Peeking through, another tap will force Mindfreak out into the open. Kawazin really seeking to deny this one, not have! Running him down! Mindfreak performs magic before our bloody eyes! What a ridiculous round for PaperX to get. That was them on basically an eco round as well. Thắng chứ. Gonna be labeled as a Red Bull clutch. Nhìn đừng lắm, nhìn thằng này đừng lắm, anh nói rồi mà. Their economy was not good. It all came down to Mindfreak. And Lau could not find a safe position. Chán lắm rồi, anh nói mày chán lắm rồi. Stick it and trust that they could potentially just hold down the angle. The Kawazin in that spot. I mean, it's super reminiscent, honestly, of the other day. It's very how to play in Sen. John QT's playing the clutch. They can't decide who's sticking, a bit of miscommunication, maybe getting frantic. It's very tough Đéo hiểu luôn. Đéo hiểu luôn á. Anh thấy không, bây giờ cái chuyện mà đơn giản thôi là 4 đấu 1, chỉ cần đợi vô ngồi gỡ rồi đứng ở ngoài bắn nhau thôi là xong rồi. Hai ông chạy một đường vô thì con mẹ nó chán. Bây giờ đã vô chung đúng không? Vô con mẹ hết luôn. Vô hết con mẹ mày luôn. Địt mẹ với nó xong ra, thằng thứ ba ra gỡ, thằng thứ cuối cùng đứng ở dưới, đứng ở trong nó vô gỡ. Ba thằng ào ra, đủ mới bắn hai bên cho mà nó bắn kịp. Ngu. Rồi ông này bụ má Phoenix bật ulti mà địt con mẹ còn phải flash nữa. Mấy cái lồn phải làm mấy con cặc gì? Mày bật ulti mà mày flash làm gì? Hả? Hả? Mày bật ulti mà mày flash làm luôn cái lồn gì? Ngu. Chán. Mấy ông này chán lắm em ơi. địt mẹ mà ulti mà còn sợ chết. They can do that against other teams, but not against the ladder running. They're gonna get obliterated. Chịu được. Lồ má nó nhạt. Thôi mời bắn như này thà đừng có cho tụi lao này vô, anh nói thiệt, thôi cho tụi lao này thua đi, cho Playerduo vô mình có hứng mình coi tiếp. Nói thiệt. Playerduo vô bắn nhiều khi mình coi mình thắng. Mấy pha thắng thì cũng thắng kiểu highlight á, coi highlight rồi coi đủ mấy màn thâu của tụi nó cho có cảm xúc tí. Mấy thằng lao này chán lắm rồi, thôi đừng cho mấy này vô, mấy này thua là xứng đáng rồi em ơi. Slow beginning though for PaperX, nice and cautious off the rip, trying to see if Loud will overplay their hands initially. Lots of ults really to work with for PaperX on top of that, so nó chỉ có đéo ngờ là tụi EDG độ má đéo hiểu sao thua được mấy thằng này chứ. Thiệt, đéo nghĩ luôn, anh đéo ngờ được tụi EDG thua tụi này mà đủ má thua bạc ngược luôn. 13-3, 13-2 đủ má nó chán điên luôn. Trận đó có nghĩa là trận nhạt nhất cái giải lồn này. Nói thật luôn. Trận đó hay là trận nhạt nhất luôn á. Đéo nghĩ luôn. Một cái team mà độ nó thắng Playerduo xong á, bây giờ EDG bây giờ nhìn mới buồn nè. Thấy chưa? Nhìn những cái thằng mà mình loại á, bây giờ độ nó thắng những cái thằng này mới chán nè. Sticking around to find out with this one. Hunter's Fury to try and deny this one. Plant will be disrupted. Flash up into the air. It's actually a nasty one as well. Connected onto a multitude of players. Now the plant and the pit all lay it down onto the site. This does make it difficult. Ông đội thọt quá, Vinh à. Ông đội thọt quá. Ông đội thọt quá. Nó mà bắn nhắm, nó mà lì á, nó mà ngôi sao quá, nó bắn nhắm hoài á. Team nó toàn mấy thằng bắn chậm thôi, không có được như mấy team khác, cho nên là nó bắn con đó nó vô nó bắn đuôi lít nó bắn nó cương như đồng đội, cho đồng đội nó nhiều lắm. Thôi gì chết đi, thua đi, nhanh đi, bố mày đi ngủ. Hay lắm, thua đi.
In fact, the total investment. Correction from me, Loud. They didn't put everything into that one. It was weaker because it was a force. They were coming Thôi được rồi, chơi vui rồi, ông kia nãy giờ bắn thêm được có 2 mạng. Đừng. Đủ nhanh đi. Bắn đồ mẹ, bắn nhìn tệ. Trời ơi, anh nói với tụi em nghe nha. Thằng WCK này có khi đủ má, bây giờ mà vô răng gặp cái thằng Rimmy rồi sáng mình coi cái thằng Rimmy rồi sáng mình coi highlight của nó, đủ má cho nó nát hàng đầu này ra bả. Anh nói thiệt. Đủ má nói thiệt luôn á. They do it again, very reminiscent of when they first brought out the Sage Comp on Pearl. Bait out the fights here from QCK and thôi về nhà đi, đẹp rồi. Chán chưa? Thằng Lầu Lét bắn đéo nổi nữa kìa không? Chán lắm rồi. To series point, match point, Loud on the verge of being eliminated. Mai Phích đó hả? Ôi anh nói rồi mà Lâm Dương, Mai Phích bắn map này là sẽ bay, auto bay, tin anh. Mai Phích bắn map này cảm giác nó tốt map này lắm. They know that the dizzy has been broken in many rounds, so they know that somebody is top mid, waiting to break that piece of Gecko utility. They boost up, get the punish, and all of that in a round where Loud were just going for the eco anyway, trying to play for overtime. Thằng này là duelist yếu nhất giải mà the force in round 19. Round 18, I should say. Để hiểu sao đủ má vậy đó mà nó nắc đường can đéo hiểu. Nó nắc nguyên cái team EDG đủ má ngọt xớt luôn. Rồi, bắt đầu rồi đó, bắt đầu giỡn rồi đó, bắt đầu mấy anh giỡn, đó, đủ má đó, mấy anh này bắt đầu tới rồi đó, bây giờ đã tới rồi đó, đó đang thắng cái tự nhiên mấy anh giỡn, rồi xong mấy anh giỡn tới luôn. Something drops him though, no ace to be really look for something. Ôi đủ má, Led lỗi. Ông Led này chán lắm rồi nè, đây là dấu hiệu của sự chán nản. Rồi thắng rồi. Thả Molly lại. It takes such heroics from Loud to just put the first of 5 necessary rounds on the board. Đủ má, Monet giỡn. Cowanzine was slowed up, top A link. Had to take out 2 players where the trade, it looked like the spacing was good. And he'd already shut down that play from Monyet. Deletes 2 players as they come around the corner there, Mind Freak and Divide both falling. And it still came down to a 1v1. Oh. Thắng nhanh đéo chịu, đủ má, nó thắng nhanh đéo chịu đâu mấy thằng lồn này. Mẹ đéo chịu. Bắn láo xong thắng cái để hình về móc cho đồng đội, flash cái là vô mẹ win rồi còn cắt gì nữa. Má nó. Giải này có độc mà đôi tay. Nhìn mà, em nhìn em thấy mà. Tụi này nó cứ bắn vậy em ơi. Cái kiểu nó bắn vậy á. We have seen, you know, when Loud's back is up against the wall, Les tends to take matters into his own hands. Mind Freak taken out. It's not the res line for this one, but Divine with him falling. Đồ má, nó bố WCK này địt mẹ, nó bắn đéo nổi rồi. Cứu tôi với. Ông đứng giữa đường, tôi bắn hụt hết luôn. Má, nó chán lắm rồi. Drops it, 3 versus 3 now. The knife attack, info gathered, at least that they know that Les is going to be there, but he's already playing now. High-low setup. Thả cho Molly lại đi. Something going for the peak, catches it in the perfect time. Thả cho Molly lại đi. Down and deleted. 2 left standing, Les. Again, heroics are necessary, and it has to be coming out swinging, traded. 1 to stand, 2 years to do the most. Thắng rồi. Paranoia evaded and dodged and juked, but the crossfire setup is too strong. It's too damn strong. And Paper X seal it away. Loud, drop it out. See you later. Sent to the airport. And something closing out sunset. Lầu mẹ nó. What a time. Má, lầu kia nó tệ dữ trời. Nhi đâu rồi ta? Trời ơi, Nhi bỏ cuộc luôn mà đội tuyển tôi yêu thắng không mà Nhi không gáy luôn.
What a way to have this rivalry Má yếu điên. over a team that Thiệt, loves đủ má đéo ngờ. loves playing against the Hay quá vậy ơi. Tính ra anh nói em á, bây giờ á khổ là khổ mấy thằng EDG nè. Đủ má ngồi ở nhà thua địch con mẹ nó cay vãi lồn. Má nó mấy thằng EDG bây giờ cái gọi là cay vãi lồn nè. Mẹ nó mấy thằng lồn nó bắn ngu như vậy đó mà nó thắng nó mà nó nắc mình. Kind of caused them to have to plug gaps constantly without that sentinel. They had to be mobile, they had to be aggressive, and they're playing against a team that wrote the book on playing an aggressive mobile. Khổ một cái là bị thằng WCK nó nắc mới đau. Đúng, nhìn mà nhớ là bị ai nắc? Bị là WCK nó nắc. Trời ơi đủ con mẹ nó giận. Cây đủ nó lỏ giái luôn. Trời ơi, Can bây giờ mất ngủ là cái chắc. Can bây giờ mất ngủ là cái chắc. Coming into this series, a lot of people were just flat out giving it to Loud, but today is the day belongs to W Gaming. This team is inexplicable. Anytime you think they will not perform, Cái tụi cái team Loud này em biết phải tuyển thằng nào về không? Mấy đứa biết tuyển ai về không? Phải kích thằng lồn WCK này đi, tuyển thằng lồn DG Team về. Tuyển lồn nó về. Thằng lồn nó bắn mấy con mà tốc độ cao được. Thằng lồn nó bắn con Neon cháy luôn. Nó tuyển thằng lồn nó về. But you know what though, I gotta say I'm liking the ideas that I'm seeing there, even though sometimes they look a little bit rough. Khó em ơi, thằng lồn nó giờ tốc độ chậm rồi. Wants to get out there. He'll send Wingman to go and handle business and give him a little bit of more information. He's using the kid in a way khó luôn á. Working for him. Yeah, we really didn't know what this team's style was going to be without Jing. Đại Cute hả? Đại Cute sáng mới thua map iBox xong BD đéo chơi nữa mà. Đáp em quên à. They've hit that flow state again, it seems. Yeah, and that is very scary for anyone else that they will go up against. Đại Cute sáng mới thua map iBox xong BD đéo chơi nữa mà. Hello Trung Việt game này hả? Honkai Star Rail em ơi. And I say this with full respect. It was like a boring game to a certain extent. PaperX were kind of just doing their thing. They were drilled. They had moments where they just looked very well put together. They weren't trying to go for anything too wonky, but when they did, it looked like they had a plan. It looked like thằng Đại cũng bắn duelist mà mấy đứa. It was honestly a joy to see this team. Thằng Đại xưa bắn duelist mà mấy đứa. Xe nó nhanh lắm. Xe nó nhanh hơn cả thằng Forsaken luôn á. Mà bây giờ anh xuống 0.20, anh xuống quả xe chậm bắn rồi. Incredibly well, the guy has improved to an unbelievable degree along with his team. I think we've really seen this evolution, this next step of PaperX, and I just thôi đừng có nói nữa, lát nữa ảnh dậy vô anh nói tụi mình nói xấu ảnh á. Anh này ảnh gì đó thôi siêu sao rồi 2BD. I am here with the Vi. First of all, congratulations on the win. Now I have a very first important question. Your team wears the banner W Gaming. Can you explain to me? Ủa vậy là ngày mai mình sẽ tìm coi ai là đội tuyển hạng nhì hả mọi người? À ngày mai mình sẽ coi ai là đội tuyển hạng nhì à? Ái chà. Ái chà. On Ascent, you do have a duelist there. I don't know. Thôi được Nhi, B3 mình Nhi. Đâu anh xem nào. I mean, as long as it's working out, should be fine, you know. Ok, le he preguntado que cómo puede ser posible que en un equipo que le gusta ir tan a la cara funcione también un gecko con el operator. Không đợi em ơi, ngày mai một trận BO5 lúc 10 giờ. Và ngày mốt sẽ là một trận BO5 nữa. Rồi, ngày mai sẽ là ngày view cao kỷ lục luôn. Ngày mai sẽ là ngày view cao kỷ lục luôn. Tại vì sao? BO5 hai team gần như là hai team có lượng fan đông nhất của mẹ này luôn cái giới Valorant này rồi. Hả? Hai team đủ má fanboy đông vãi con cạch luôn. Cực kỳ đông luôn. Ngày mai là xua kèo là view sẽ cao hơn chung kết tổng luôn, anh hứa. BO5. And I think our strat is probably just counter less, you know. I mean, he's been giving us a lot of trouble. Ngày mai khổ nhất là không phải là bé Nhi đâu, mà là thằng Bình. Nhìn thấy hai đội tuyển tôi yêu đủ má đơm nhau, ai thua cũng buồn. Cái chuyện mà đau đớn nhất là fan của cả hai luôn, cũng đỉ mẹ. Ngày mai thằng nào thua cũng buồn.
Má nó đào đớn. Nhìn thấy hai đội tuyển tôi yêu đấm nhau thành sạch. Má nó buồn đó, nó buồn nha. Cái này là buồn lắm luôn á. And there's only one remaining team from Americas. How do you think that is going to be different? Because you say you do have the experience with Loud, but you do not have it. Well, off-season tournaments, yes. Yeah, I mean, technically we played Sentinel before, and they kind of like beat us to it. And I think this time is a good time for us to prove ourselves again. And I think it's gonna. Nhưng mà nếu mà gọi là bắn thì anh nghĩ là nên để Playerduo vào thì hay hơn. Nhiều khi cái lối bắn điên của tụi này á thì lại chơi lại được cái đám Gen.G. Nếu mà một ngày đẹp trời á, năm thằng của tụi nó tay đều to thì được. Một ngày đẹp trời nha, một ngày đẹp trời Playerduo này đủ má vào tay hết thì có khi lại counter được đám Gen.G đấy. Còn đám Sentinels này thì khó. Địt mẹ, cái khoảng trống mà anh Sassy để lại đủ má như cái quả tóc của ảnh vậy đó. Không thể lấp đầy. Không thể lấp đầy. Khó quá. Khó quá. Khó. Khó quá. Đúng rồi, anh nói mà Vinh. Nè, bây giờ bắt đầu là độ má BDS bắt đầu phải là hành trình sức mạnh tình bạn đây nè. Đó, bắt đầu hành trình kỳ diệu bắt đầu rồi đó. Hành trình kỳ diệu của Playerduo bắt đầu từ lúc này rồi nè, từ lúc này rồi đó. First, before though, we do have to say goodbye to Loud, a team that we all know and love. It was a tough Myfix đó hả? Hôm nay MVP là something đó em ơi. Chứ Myfix thì cũng bình thường thôi. Sự thật. Hôm nay MVP là something. Anh có thể chửi nó ngu, nhưng mà nếu mà nó cầm cái nhóm nó bắn được như này thì không ngu. Ok. Cầm cái nhóm bắn được như này thì không ngu. Ngày hôm nay nó bắn cái nhóm đéo hụt. Vậy thì không ngu nữa. Ok nha. Cầm cái nhóm bắn như này thì không hề ngu. Bắn cái nhóm tham minh bắn tín quá còn gì nữa. Thôi ngủ mọi người ơi. Mình phải dưỡng sức. Hết rồi. Ai lại hết rồi, nghỉ ơi. Mai gặp lại. Ngủ nha, ngủ đủ nha. Ngày mai 10 giờ mình lại bắt đầu làm một kèo BO5 căng đấy. Ngủ mấy đứa. Rồi, chúc mừng fan BDS nha. Má, đội tuyển tôi yêu mà. Đợi fan tôi fan BDS mà mọi người. BDS chưa đến. Phải vậy chứ.